Tại một vùng đất không có người đặt chân đến quanh năm suốt tháng đều có tuyết rơi, nơi này hoàn toàn không có người sinh sống, thế mà hai vị thủ lĩnh kia vẫn tiến bước trong màu trắng của tuyết. Đường quay đầu đã không còn, cứ thế quân lính lần lượt gục ngã vì thời tiết và đói khát. Chỉ còn lại hai người sống sót thì một ánh hào quang rực rỡ đã chiếu rọi xuống. Trước mắt của họ giờ liệu có phải là bậc thang bước đến thiên đường hay là một ngôi đền trong huyền thoại? Thanh niên này đang sống mà như không sống vì lúc nào cũng phải nằm trên giường vì một căn bệnh lạ. Trong lúc hôn mê bất tỉnh nhân sự vô tình xuyên không về thời cổ đại, mở mắt tỉnh dậy lại trở thành một đứa bé nằm trong giỏ trúc. Trong đầu còn giữ mọi ký ức về thời hiện đại nhưng lại bị sát thủ cổ trang bao vây truy sát. Đang trong lúc nghi ngờ nhân sinh thì một thế giới hoàn toàn mới đã mở ra. Người đàn ông mù này tên Ngũ Trúc, là nô bộc của người mẹ đã mất của đứa bé nằm trong giỏ. Nhiệm vụ của Ngũ Trúc là bảo vệ cho đứa bé và chăm sóc cho đến khi đứa bé này trưởng thành. Nhưng thay vì đưa đứa bé về kinh đô để chăm sóc, Ngũ Trúc quyết định đưa đứa bé về Đạm Châu, ở cùng lão phu nhân là bà nội của đứa bé, để tránh sự truy đuổi của đám sát thủ, và tên của đứa bé này là Phạm Nhàn. 6 năm sau khi Phạm Nhàn và em gái Nhược Nhược đi chơi về, vô tình bắt gặp quản gia đang đánh đập nha hoàn. Vì sơ ý để hai người trốn ra ngoài chơi, sau một hồi nói lý lẽ không lại với quản gia, Phạm Nhàn vào nhà lấy một chiếc ghế đứng lên và gọi quản gia đến. Cậu căn chỉnh góc độ chuẩn chỉ xong liền tặng cho quản gia một cú tát trời giáng kèm theo combo dấu ấn trên mặt, và bonus thêm đó là một chiếc răng. Sau khi lão phu nhân biết chuyện liền yêu cầu quản gia thay tất cả nha hoàn trong phủ, và yêu cầu Nhược Nhược sau khi ăn cơm xong phải quay trở về kinh đô, còn Phạm Nhàn ở lại Đạm Châu. Hai anh em cứ thế mà lại chia tay trong nước mắt mà không biết khi nào gặp lại. Đêm đến khi Phạm Nhàn đang ngủ, bỗng một bóng đen bước vào. Cậu cố gắng bình tĩnh để đánh lạc hướng ông ta. Nhân lúc ông ta không để ý, Phạm Nhàn lập tức nhảy lên và đập một phát là say đắm, hai phát là ngất ngây khiến ông ta không kịp chăn chối. Nghĩ rằng mình đã kinh người, cậu vội chạy đi tìm Ngũ Trúc. Ông ta chưa chớt Ngũ Trúc chưa kịp nói hết câu, Phạm Nhàn đã tặng vội cho ông ta một phát ác ôn vùng nông thôn nữa, khiến ông câm nín luôn. Sau khi biết ông ta là phí giới người của giám sát viện do cha cậu điều đến để dạy học cho cậu, không còn cách nào khác cậu đành phải đổ tội cho Ngũ Trúc. Ngày hôm sau, phí giới dẫn Phạm Nhàn đến gặp lão phu nhân để diện kiến. Vì sợ Phạm Nhàn sau này không làm mà đòi có ăn nên phí giới quyết định dạy cho cậu món bốc thuốc dạo để tự thân mưu sinh là kiếm sống. Tối đến ông ta dẫn Phạm Nhàn đi đào mộ. Để thực tế hơn, ông ta yêu cầu Phạm Nhàn mở nắp quan tài, sau đó đưa cho cậu một con dao và yêu cầu mổ tử thi khiến cậu chịu không được phải nôn ra hết. Về nhà, Ngũ Trúc liền làm cho cậu món củ cải trắng để tẩm bổ, sau đó dẫn cậu đi luyện môn võ có tên là Bá Đạo Chân Khí. Bài học đầu tiên là đừng tin, không là mèo vờn chuột, Ngũ Trúc sẽ đuổi và cậu sẽ phải chạy. Sáng hôm sau trong bữa ăn cùng phí giới và lão phu nhân, Phạm Nhàn đột nhiên ngã gục xuống đất. Phí giới vội vàng giải thích là do cậu học hành vất vả nên ngủ gật. Sau khi tỉnh dậy, phí giới liền hỏi cậu có biết tại sao bị hạ độc không và bảo cậu hãy tự tìm thuốc giải cho mình. Khi tự kiểm tra, Phạm Nhàn lấy viên thuốc trong lọ màu nâu và uống nhưng đời không như mơ, đen là thôi còn đỏ là red. Sáng hôm sau, Ngũ Trúc đến sớm đợi sẵn ở cửa để tiếp tục dạy võ công cho cậu. Sau một hồi luyện tập võ mồm, Ngũ Trúc dẫn Phạm Nhàn đến bên vách núi thể thị Phạm, nói vội vài câu xà lơ sau đó liền nhảy xuống vực. Phạm Nhàn đứng chớt lặng mà chưa kịp hiểu chuyện gì. Ngày chia ly của cặp thầy trò sau đó cũng đến. Phí giới phải quay trở lại kinh đô. Lúc chia tay, phí giới tặng cho cậu một chiếc lệnh bài của giám sát viện. Cậu cũng tặng cho phí giới một đôi găng tay của thời hiện đại, để sau này có đi đào mộ thì đeo vào cho thanh lịch. Sau khi về nhà biết cậu đang buồn, lão phu nhân liền an ủi cậu và giải thích rằng phí giới không thể ở Đạm Châu được nữa. Khi nào Hồng Kỵ Sĩ xuất hiện sẽ làm thay đổi cuộc đời của cậu. Từ hôm đó, Phạm Nhàn luôn ngồi ở cửa để đợi Hồng Kỵ Sĩ. Thời gian thấm thoát thoi đưa, mới đó mà cậu đã đợi hơn 10 cái mùa xuân. Cuối cùng ngày ấy cũng đến, Hồng Kỵ Sĩ xuất hiện oai phong lẫm liệt nhưng lại phải quỳ trước cửa để đợi. Thì ra là do cha cậu phái đến để đưa cậu về kinh đô, nhưng lão phu nhân không muốn để cậu đi vì kinh đô rất nguy hiểm và mẹ cậu đã phải bỏ mạng ở đó. Phạm Nhàn đến chỗ của Ngũ Trúc muốn xin anh ta một lời khuyên tâm đắc, vì trong lòng cậu đang đắn đo không biết có nên đến kinh đô không. Ngũ Trúc bản tính lạnh như băng nên câu trả lời cậu nhận được là một thái độ thờ ơ và lạnh nhạt của Ngũ Trúc. Phạm Nhàn trở về phủ ăn cơm cùng lão phu nhân. Sau khi quan sát đồ ăn trên bàn, cậu nhanh tay cầm lấy đĩa măng tây và ăn hết. Ăn xong thì lặng lẽ rời đi. Vừa ra đến cửa, cậu liền nôn hết ra ngoài. Đúng như cậu suy đoán, món măng tây này quả nhiên đã bị bỏ độc. Sau khi cho đầy tớ uống sữa bò để giải độc, Phạm Nhàn vội chạy đến nhà của người giao đồ ăn để kiểm tra. Vừa bước vào cửa liền phát hiện người đàn ông này đang bị trói. Chưa kịp hiểu chuyện gì thì một loạt dao phóng tới, may mà cậu phản xạ nhanh không thì toang cụ rồi ông giáo ạ. Sau khi cả hai đi đường quyền ác liệt cùng gã áo đen, cuối cùng cậu bị trúng một dao của gã áo đen. Gã áo đen cứ nghĩ cậu đã bị trúng độc nên hắn ta đã đắc ý, hổ không gầm cho tưởng làm chủ khu rừng. Người bị trúng độc không phải Phạm Nhàn mà chính là hắn ta. Vì từ nhỏ cậu đã tiếp xúc với độc dược nên cơ thể đã miễn nhiễm từ lâu rồi. Sau khi biết được gã áo đen này tên Đằng Tử Kinh là người của viện giám sát nhận lệnh đến để ám sát cậu, chính tên quản gia là người đã thông đồng với hắn để hãm hại cậu. Lão phu nhân đã quyết định đánh gãy chân của quản gia và đuổi khỏi phủ. Phạm Nhàn vốn bản tính thù dai nên cậu quyết định xin lão phu nhân cho cậu đến kinh đô để điều tra xem ai là kẻ ra lệnh ám sát cậu. Phạm Nhàn gặp Đằng Tử Kinh trên cầu để bàn về chuyện cùng nhau về kinh đô, nhưng không hiểu vì lý do gì mà Đằng Tử Kinh lại nhờ cậu xiên hắn ta. Sau đó Phạm Nhàn đến chỗ của Ngũ Trúc để thông báo về việc cậu sẽ về kinh đô. Trước khi đi, cậu khuyên Ngũ Trúc hãy sống vì chính mình,
và tìm được những việc mà mình muốn làm. Sau một hồi suy ngẫm cuối cùng cũng nghĩ ra việc mà mình muốn làm. Ngũ Trúc liền đi tìm Phạm Nhàn và nói ta muốn mở nó ra. Chiếc hộp này chính là kỷ vật mà mẹ cậu đã để lại sau khi qua đời. Tìm đủ mọi cách mà không mở được, Ngũ Trúc Thúc quyết định đến kinh đô để tìm chìa khóa. Sáng hôm sau Phạm Nhàn chuẩn bị rời đi. Trước khi đi cậu chạy đến chỗ lão phu nhân để từ biệt, sau đó bắt đầu cuộc hành trình của cuộc đời mình. Trong lúc nghỉ ngơi cậu lại phát hiện Đằng Tử Kinh đã trà trộn vào đám tùy tùng của mình để lẻn vào kinh đô. Vì trước đó Đằng Tử Kinh đã nhờ cậu xiên hắn ta nên hắn ta không thể đường chính chính mà vào kinh đô được. Trên đường đi Phạm Nhàn vô tình gặp được Phí Giới sư phụ của cậu. Phí Giới đang trên đường áp tải Ngôn Băng Vân sang Bắc Tề để làm mật thám. Vì Đằng Tử Kinh là thuộc hạ của Ngôn Băng Vân mà Đằng Tử Kinh lại đi ám sát Phạm Nhàn, nên Ngôn Băng Vân cũng phải chịu trách nhiệm. Trước khi chia tay Phí Giới dặn dò cậu có chuyện gì quan trọng phải chờ ta về, không được vội vàng hành sự. Trên đường trở về đoàn Phạm Nhàn bị Ngôn Băng Vân mai phục. Hắn ta muốn trả thù cho Đằng Tử Kinh nhưng hắn ta lại không thể xuống xe vì đang chịu sự quản thúc của Phí Giới. Biết không thể làm gì được Phạm Nhàn nên Ngôn Băng Vân quyết định từ bỏ. Trước khi đi hắn ta có nói Phạm Nhàn chúng ta sẽ còn gặp lại. Mấy phút sau đoàn xe của Phạm Nhàn đã đến cổng kinh đô. Ở đây Phạm Nhàn gặp được Dương Khải Niên, ông ta cũng là người của giám sát viện. Vừa mới đến kinh đô thành phố Hoa Lệ chưa ăn uống được gì đã bị lừa mất 2 lượng bạc. Vì tấm bản đồ đã quá hạn sử dụng, buồn vui lẫn lộn, Phạm Nhàn và Đằng Tử Kinh từ biệt nhau. Sau đó cậu bắt đầu thưởng thức những đặc sản đường phố của kinh đô. Bỗng một người đàn ông xuất hiện đưa cho Hồng Kỵ Sĩ một mật chỉ. Hồng Kỵ Sĩ liền rời đi, sau đó ông ta nói sẽ hộ tống Phạm Nhàn về phủ. Trên đường về ông ta chở Phạm Nhàn đến trước cổng thần miếu để đi tiểu. Biết đợi chờ không phải là hạnh phúc nên Phạm Nhàn đã đi vào bên trong để tham quan. Chính ở đây cậu đã được vị thần tình ái ban ân, đúng là uống một ánh mắt mà đã say cả cuộc đời. Một cô nương đẹp như tiên dáng trần xuất hiện, trên tay cầm một cái đùi gà đang cắn dở. Đưa bàn tay đây nào, cứ tưởng câu tiếp theo sẽ là mãi bên nhau bạn nhé. Ai có mà dè cô lại tặng cậu cái đùi gà cắn dở của mình. Sau đó tiên nữ dáng trần ấy ngại ngùng chạy đi. Phạm Nhàn bất giác tỉnh ngộ thì mới nhớ mình chưa xin in tư của cô nương ấy nên vội vàng đuổi theo. Khi chạy ra đến cổng cũng vừa kịp lúc cô nương ấy rời đi. Có một người đàn ông quay lại và nhìn cậu. Người đàn ông vừa gặp Phạm Nhàn ở cổng thần miếu này. Tên cung điển là vệ sĩ của hoàng gia, còn người ngồi trên xe ngựa này cũng chính là hoàng thượng của nước Nam Khánh. Trở về đến phủ Phạm gia, Phạm Nhàn được tỷ nữ dẫn vào trong. Trên đường đi cậu gặp Phạm Tư Triệt, người em cùng cha khác mẹ của cậu. Phạm Tư Triệt bản tính nóng như kem nhưng lại là một trấn bé đủ. Hắn ta bị Phạm Nhàn rất mũi mà không hay. Phạm Nhàn nói có mấy câu mà nghĩ mãi vẫn không ra, cuối cùng phải chạy theo để bắt Phạm Nhàn giải thích. Nếu ngươi không chịu giải thích rõ ràng ta sẽ đập cho ngươi một trận. Lời còn chưa nói hết thì cô em gái Nhược Nhược của Phạm Nhàn xuất hiện. Nhược Nhược liền bắt Phạm Tư Triệt quỳ xuống, nếu mà hư thì em sẽ được phạt vì tội hỗn láo với huynh trưởng. Phạm Tư Triệt vốn sợ chị từ nhỏ, không biết phải làm gì nên vội chạy đi mách mẹ. Bà cô quý phái này tên Nhị Nương là mẹ của Phạm Tư Triệt, đồng thời cũng là vợ chính thất của Phạm Kiến, Phạm đại lão gia. Khi biết được cậu con quý tử của mình bị đánh, Nhị Nương vô cùng tức giận, nhưng tạm thời chưa nghĩ ra cách gì để đối phó với Phạm Nhàn. Bỗng Phạm Tư Triệt thông minh đột xuất liền đưa ra kế sách, ngày mai mời Phạm Nhàn ra ngoài ăn cơm, sau đó thuê đám đầu đường xó chợ để dằn mặt Phạm Nhàn. Phía bên này, Phạm Nhàn đến phòng riêng của Nhược Nhược. Sau khi xem xét các đồ vật trong phòng, Phạm Nhàn lấy một chiếc hộp nhỏ sang xịn mịn rồi bỏ đùi gà ăn dở của cô nương vào trong, rồi cậu đưa cho Nhược Nhược nhờ giữ hộ. Sau xuôi thì cậu mới an tâm đi đến phòng để bái kiến phụ thân đại nhân. Cứ nghĩ sẽ có một cảnh cảm động đến rơi nước mắt giữa tình cha con, nhưng sau khi mở cửa đi vào trong, Phạm Kiến lại bắt cậu đừng im, chờ ông ta làm nốt bài tập về nhà sau rồi nói gì nói. Phạm Kiến hiện đang giữ chức hộ bộ thị lang trong triều đình, đồng thời cũng là cánh tay đắc lực của hoàng thượng. Chính vì thế Phạm Kiến cũng rất nghiêm khắc với con trai của mình. Cậu cũng không dám cãi lời cha nên Phạm Nhàn phải đứng chờ mãi đến khi trời tối thì cuối cùng cũng xong. Phạm Kiến hỏi con trai còn biết làm gì. Phạm Nhàn vội khoe những sản phẩm mà mình có thể làm được, nhưng nụ cười vừa chớm nở trên môi đã vội tắt vì tất cả những thứ cậu kể ra cha cậu đều có. Tất cả những đồ vật này đều do mẹ cậu lúc sinh thời đã tạo ra. Cuối cùng Phạm Nhàn cũng phải chịu thua, chỉ biết than trách phận bèo giặt mây trôi, mình đã tài mẹ còn tài hơn. Sau đó Phạm Kiến thông báo cho Phạm Nhàn về mục đích lần này, triệu cậu về kinh là vì một hôn ước do hoàng thượng sắp đặt. Vị hôn thê của cậu tên là Lâm Uyển Nhi, con gái của trưởng công chúa Lý Vân Duệ. Uyển tại trưởng công chúa đang cai quản nội khố của triều đình nhưng hoàng thượng đã hạ chỉ, ai cưới Lâm Uyển Nhi làm vợ thì sẽ được thừa kế và tiếp quản nội khố. Chính vì thế hôn sự này mới được sắp đặt. Phía bên này cả nhà đang ngồi chờ hai cha con đến để ăn cơm cùng. Vừa dứt lời hai cha con bước vào. Trong bữa ăn, Phạm Kiến có nhắc đến chuyện quản gia đã hạ độc Phạm Nhàn ở Đạm Châu. Biết âm mưu đã bị bại lộ, Nhị Nương vội thú nhận và xin Phạm Nhàn tha thứ. Quản gia là do ta phái đến để giám sát con nhưng chuyện hạ độc ta thực sự không biết. Nhược Nhược và Phạm Kiến cũng nói đỡ nên Phạm Nhàn cũng tạm tin. Sau đó cả nhà ăn cơm vui vẻ. Phạm Tư Triệt ngồi bên không hiểu tại sao họ có thể diễn kịch giỏi như vậy. Cùng lúc đó trưởng công chúa Lý Vân Duệ khi nghe tin Phạm Nhàn về kinh đô liền đi tìm Thái hậu. Mục đích của Lý Vân Duệ là muốn hủy hôn vì không muốn con gái mình thành thân với một tên nhà quê. Thái hậu vô cùng tức giận khi nghe những lời đó liền sai thái giám ban lộc ban phước cho cô một cái tát. Không ai có thể thay đổi chuyện hôn sự này, ngoại trừ hoàng thượng. Nghe vậy Lý Vân Duệ đi tìm hoàng thượng để xin hủy hôn. Đúng lúc đó thái tử cũng chạy vào để nói giúp nhưng vừa nghe xong, hoàng thượng không những không đồng ý mà còn vô cùng tức giận.
Lý Vân Duệ và thái tử đành ngậm ngùi ra về. Sau khi ăn cơm xong, hai cha con tiếp tục nói về chuyện tranh giành nội khố. Bởi vốn dĩ nội khố này là do mẹ của cậu tên Diệp Khinh Mi tạo dựng lên, nên Phạm Kiến muốn bằng mọi cách giành lại gia sản này về cho cậu. Nhưng Phạm Nhàn lại không muốn thành thân với Lâm Uyển Nhi, bởi lẽ cậu đã trúng tiếng sét ái tình với cô nương đùi gà tại Khánh Miếu hôm trước. Sau một hồi tranh luận không có hồi kết, Phạm Nhàn quyết định đi tắm. Cùng lúc đó Đằng Tử Kinh lẻn vào Phạm phủ để tìm Phạm Nhàn. Đời bất công nên cọng lông không bao giờ thẳng, vừa bước vào cửa thì Phạm Tư Triệt tới. Hết cách Đằng Tử Kinh nhảy vội lên giường để chơi trốn tìm. Đi đu đưa đi, xui thay con dao bị rơi xuống đất nên đã bị Phạm Tư Triệt phát hiện ra. Mục đích của Phạm Tư Triệt tới đây để mời Phạm Nhàn ngày mai ra ngoài ăn sáng. Theo kế hoạch trước đó đã bàn với nhị nương, không hề biết người trên giường không phải là Phạm Nhàn nên nói xong Phạm Tư Triệt liền rời đi. Đằng Tử Kinh nhảy vội xuống để tìm con dao. Ôi thật bất ngờ, Phạm Tư Triệt quay lại. Phạm Nhàn đành nói dối đây là vệ sĩ đã hộ tống cậu về kinh đô. Sau đó Phạm Nhàn lấy trong quả bí đỏ ra một tờ giấy đưa cho Đằng Tử Kinh. Nội dung trong đó ghi rõ tội danh của Đằng Tử Kinh. Trước đây vì thích sát mệnh quan triều đình nên bị truy nã. Biết Phạm Nhàn có trong tay lệnh bài đề ti của viện giám sát, Đằng Tử Kinh quỳ xuống xin Phạm Nhàn vào viện giám sát để điều tra chân tướng sự việc giúp mình. Đổi lại Đằng Tử Kinh nguyện giao tính mạng cho Phạm Nhàn. Đằng Tử Kinh không những bị oan mà đáng giận hơn nữa, vợ và đứa con trong bụng của anh ấy, dù không có tội tình gì mà cũng bị truy sát đến chết. Mọi chuyện đều do Quách Bảo Khôn, con trai của Quách Du Chi là lễ bộ thượng thư đương triều gây ra. Mục đích Đằng Tử Kinh giả chết cũng vì muốn về kinh để điều tra chuyện này. Sau khi nghe hết câu chuyện, Phạm Nhàn quyết định sẽ giúp Đằng Tử Kinh mà không cần điều kiện gì. Chuyển cảnh cô nương đùi gà này tên thật là Lâm Uyển Nhi, cũng chính là vị hôn thê của Phạm Nhàn. Uyển Nhi mắc bệnh lao nên mỗi sáng thức dậy cô đều phải uống thuốc, cả ngày chỉ quanh quẩn trong phòng không được ra ngoài vì mỗi khi gặp gió bệnh của Uyển Nhi sẽ lại nặng thêm. Đúng lúc đó Diệp Linh Nhi đến thăm, biết được Uyển Nhi không muốn phó mặc số phận cuộc đời mình vào cuộc hôn nhân đầy toan tính này, Diệp Linh Nhi quyết định dẫn Uyển Nhi đến gặp Phạm Nhàn để thoái hôn. Cùng lúc đó Phạm Tư Triệt mời Phạm Nhàn đi ăn sáng để thực hiện kế hoạch trước đó, nhưng không ngờ Nhược Nhược và Đằng Tử Kinh cũng đi theo. Bỗng xe ngựa dừng lại, một đám người chặn xe gây rối. Thì ra bọn chúng là người của Phạm Tư Triệt thuê để dằn mặt Phạm Nhàn. Phạm Tư Triệt ngồi trên xe như bị kiến đốt vào đít, còn Phạm Nhàn thì tỏ thái độ như đã biết hết mọi chuyện. Sau khi xuống xe thì bọn chúng đã bị Đằng Tử Kinh đánh cho tơi bời. Sau đó cả ba đến trước một tử lầu thượng hạng của kinh thành. Bỗng một người phụ nữ cầm một cuốn sách đến để giao bán. Phạm Nhàn tò mò cầm cuốn sách lên xem thì ra đây là cuốn Hồng Lâu do chính Phạm Nhàn viết và gửi cho Nhược Nhược. Thật không ngờ bây giờ nó lại hot như vậy. Phạm Nhàn tỏ ý muốn mua giá xỉ nên đi theo người phụ nữ vào một con hẻm nhỏ. Sau đó Phạm Nhàn đi vào trong liền phát hiện người bán xỉ số lượng thì ra là Dương Khải Niên, nhưng vừa quay đầu lại Dương Khải Niên đã chạy mất hút. Phạm Tư Triệt khi biết Phạm Nhàn chính là tác giả của cuốn Hồng Lâu, trong đầu liền nảy ra một ý tưởng kinh doanh táo bạo. Hắn ta ngồi phân tích rành mạch, chi tiết như một cái máy khiến Phạm Nhàn và những người khác cực kỳ bất ngờ, đúng là đụng đến tiền là cái đầu nhảy số nhanh ngay. Lúc này bên dưới có một đám người đang làm loạn thì ra là Quách Bảo Khôn cùng đồng bọn. Mục đích của hắn tới đây là để khiêu khích Phạm Nhàn, sau đó hắn ném cuốn sách xuống đất, mắt hướng về phía Phạm Nhàn, ý muốn khiêu khích. Phạm Tư Triệt sau khi thấy Quách Bảo Khôn muốn phá hoại mối làm ăn của mình liền chạy xuống để ngăn cản. Quách Bảo Khôn không những không nghe mà còn sai thuộc hạ ra tay đánh Phạm Tư Triệt. Cũng may Phạm Nhàn xuống kịp dùng môn võ bá đạo chân khí đánh cho tên thuộc hạ bay xa mấy 10 mét. Sau đó Phạm Nhàn và Quách Bảo Khôn dùng võ mồm để giao đấu. Đúng lúc đó Tịnh Vương Thái tử xuất hiện, hắn tỏ ý muốn mời Phạm Nhàn ngày mai cùng tham gia hội thơ kinh đô để phân tài cao thấp. Phạm Nhàn không chút do dự mà đồng ý vì biết đâu ở đó lại có thể gặp được cô nương đùi gà trong mộng của mình. Trên đường về Phạm Nhàn quyết định xuống xe đi đến viện giám sát để giúp Đằng Tử Kinh điều tra văn kiện vụ án. Cùng lúc đó Uyển Nhi và Diệp Linh Nhi đến Phạm phủ tìm Phạm Nhàn. Sau khi hỏi thăm biết Phạm Nhàn đã đến tử lầu nên cả hai đành quay về. Thật trùng hợp xe ngựa của Uyển Nhi và Nhược Nhược gặp nhau. Diệp liền xuống xe đòi gặp Phạm Nhàn để nói chuyện. Không còn cách nào khác, Phạm Tư Triệt phải giả danh lên tiếng ta vừa đi uống rượu về. Trên xe còn có một cô nương xinh đẹp nên không tiện để nói chuyện. Diệp Linh Nhi nghe xong máu dồn lên não muốn đến để đập cho hắn ta một trận, nhưng bị Đằng Tử Kinh chặn lại nên không thể làm gì. Phía bên này Phạm Nhàn cũng đã đến viện giám sát. Sau khi hỏi thăm một hồi nhưng không ai thèm ngó ngàng, cuối cùng phải dùng đến lệnh bài đề tư mới có người chịu chỉ đường. Sau khi mở cửa vào bên trong, không ngờ người ở bên trong lại là Dương Khải Niên. Đúng là oan ra ngõ hẹp mà. Nhìn thấy Phạm Nhàn đến trong tay còn cầm cả lệnh bài đề tư khiến Dương Khải Niên vô cùng lo lắng. Trong một phút mất bình tĩnh, Dương Khải Niên đã khai ra hết mọi chuyện mình làm. Từ bán bản đồ giả đến bán sách đều là lo cho cuộc sống gia đình, vì hoàn cảnh gia đình khó khăn nên bất đắc dĩ mới phải làm mấy việc đó. Nghe Dương Khải Niên khóc nhiều quá nên Phạm Nhàn cũng quyết định bỏ qua, nhưng yêu cầu Dương Khải Niên phải đích thân đưa văn kiện của Đằng Tử Kinh đến nhà cho mình. Bên phía Hoàng cung lão công công báo cáo về việc Phạm Nhàn đến viện giám sát điều tra văn kiện, nhưng dường như tất cả mọi chuyện hoàng thượng đều đã biết trước. Một lát sau Lâm tướng cha của Lâm Uyển Nhi cũng vào cung để trình văn kiện. Sau khi trình xong Lâm tướng không về luôn mà muốn ở lại uống nước. Hoàng thượng vì không muốn tốn mấy lạng chè khô nên đã mời Lâm tướng ngồi bên cạnh lò sưởi để uống nước. Sau đó lệnh cho công công ra sức tăng gió để cho lửa to hơn. Cuối cùng vì nóng quá không chịu được nữa nên Lâm tướng đành cáo lui ra về. Sau khi về nhà, Phạm Nhàn lấy chiếc đùi gà ra cho Nhược Nhược xem và nói tuy nó đã bị thiêu nhưng đây là tín vật định tình với cô nương đùi gà. Mục đích Phạm Nhàn đồng ý tham gia hội thơ cũng là vì muốn gặp lại vị cô nương ấy.
uống một ánh mắt say cả cuộc đời. Cũng vì say quá nên đã bỏ lỡ cơ hội xin in tư. Cô nương ấy mải nói chuyện về tẩu tẩu đùi gà nên Nhược Nhược Quyên không nói cho Phạm Nhàn biết. Đằng Tử Kinh đã bị Phạm Kiến bắt nhốt lại, còn Phạm Tư Triệt thì bị phạt quỳ trước cửa từ sáng đến giờ. Nghe xong Phạm Nhàn vội chạy đi tìm phụ thân đại nhân. Vừa đến cửa đã thấy Phạm Tư Triệt đang quỳ. Phạm Nhàn kêu Phạm Tư Triệt chờ một chút, sau đó đi vào phòng gặp cha mình. Hai cha con nói chuyện một hồi lâu, sau đó Phạm Nhàn yêu cầu cha mình phải xin lỗi Phạm Tư Triệt và thả Đằng Tử Kinh ra vì chưa có bằng chứng gì mà đã phạt Phạm Tư Triệt quỳ lâu như vậy. Phạm Tư Triệt tuy không thông minh bằng người khác nhưng lại có khả năng tính toán thiên bẩm. Sau khi nghe Quách Bảo Khôn nói xấu cha mình, hắn đã không sợ mà lao vào đánh nhau. Trong lòng Phạm Tư Triệt luôn xem cha mình là thần tượng. Phạm Kiến suy nghĩ một hồi thấy cũng hợp lý, nên quyết định ra để xin lỗi Phạm Tư Triệt. Tiếp theo nhà cùng nhau đánh bài ăn tiền, đánh từ sáng đến tối. Cuối cùng tất cả số tiền trên bàn đều bị Phạm Tư Triệt ăn hết. Phạm Kiến tức tối đứng dậy rời đi, còn Phạm Tư Triệt thì đắc chí cười khì. Tối đến, Đằng Tử Kinh và Phạm Nhàn quyết định đi ra ngoài để điều tra manh mối. Nhược Nhược hiếu kỳ nên cũng đi theo đến trước cửa tiệm bán tin. Phạm Nhàn một mình đi vào bên trong, tên phục vụ nhìn thấy bộ đồ trên người Phạm Nhàn nghĩ là người trong ngành nên quyết định bán thông tin cho Phạm Nhàn. Sau khi giao dịch xong, Phạm Nhàn ra về nhưng vừa đi vừa cảm thấy có gì đó sai nên quyết định quay lại kiểm tra. Tất cả đã biến mất. Phạm Nhàn nghi ngờ tiệm bán tin này là do viện giám sát dựng lên, nhưng sự thật đó là thử thách mà Hoàng thượng đặt ra cho Phạm Nhàn chứ không phải viện giám sát. Sáng hôm sau, Phạm Nhàn đến tham gia hội thơ theo lịch hẹn. Hôm trước vì quên không đặt báo thức nên đến trễ. Sau khi đi vào bên trong thì đã thấy mọi người đến đông đủ hết rồi. Hội thơ ngày hôm nay được chia làm hai bên, một bên nam giới và một bên nữ giới, ngăn cách với nhau bằng một tấm vải mỏng có như không có mà thôi. Nhưng vì nóng lòng gặp mặt cô nương đùi gà, Phạm Nhàn đành vứt hết liêm sỉ sang một bên, quyết định đi sang bên nữ giới để tìm người. Nhìn đi nhìn lại, nhìn trái nhìn phải vẫn không thấy người mình muốn tìm đâu. Sau một lượt tìm kiếm mà không có kết quả, Phạm Nhàn chán nản ngồi xuống. Đúng là cây muốn lặng mà gió chẳng ngừng. Quách Bảo Khôn nhân cơ hội đó dùng những lời lẽ để khiêu khích Phạm Nhàn, mà Phạm Nhàn bật chế độ im lặng không quan tâm, viết lời lẽ không đủ để làm khó Phạm Nhàn. Sau đó Quách Bảo Khôn bước lên đọc bài thơ mình vừa mới viết. Đọc xong tất cả mọi người đều vỗ tay khen ngợi, nhưng với Phạm Nhàn nó chỉ là một bài thơ con vịt không tính tiền. Sau đó Phạm Nhàn đứng lên vẻ mặt bất chấp, pha chút lạnh lùng rồi lại ngồi xuống, rồi cậu viết một bài thơ thất ngôn. Đúng là văn thơ lai láng đầy hai hàng thơ, viết đến đâu chất đến đó. Tất cả mọi người đều thán phục vì bài thơ này. Sau khi viết xong, Phạm Nhàn đứng lên vẻ mặt có chút ngông vì hắn ta biết hắn ta giỏi. Dõng dạc nói các ngươi cứ từ từ mà viết, ta đi tiểu tiện đây. Không biết đi đứng kiểu gì, Phạm Nhàn lại vô tình đụng mặt với hậu vệ của nhị hoàng tử. Nhị hoàng tử và thái tử vốn là hai phe phái trong cung luôn đối đầu nhau để tranh giành quyền lực. Hôm nay nhị hoàng tử cố tình đến theo dõi hội thơ, mục đích chính là để lôi kéo Phạm Nhàn về phe mình. Sau một hồi dọa dẫm các kiểu nhưng Phạm Nhàn vẫn không chịu khuất phục. Cuối cùng nhị hoàng tử đành phải xuống nước. Hắn lân la đến chỗ Phạm Nhàn để bắt chuyện. Về phía Phạm Nhàn tuy có chút hoảng sợ nhưng cuối cùng cũng vượt qua cửa ải đầu tiên của nhị hoàng tử. Cùng lúc đó bài thơ của Phạm Nhàn cũng đã lan truyền tới hoàng cung. Hoàng thượng vô cùng bất ngờ về bài thơ của Phạm Nhàn. Trưởng công chúa cũng cảm thấy đây không phải là một thiếu niên tầm thường. Sau đó trưởng công chúa đưa bài thơ của Phạm Nhàn cho thái tử xem. Đọc xong thái tử cũng phải cúi đầu trước bài thơ này, dù anti nhưng vẫn hết lời khen ngợi tài năng của Phạm Nhàn. Phạm Nhàn quả là một người rất có tài, nếu Uyển Nhi nạp thân với hắn ta cũng không hẳn là thiệt thòi. Phía bên này nhị hoàng tử cũng liên tục ca ngợi về tài năng của Phạm Nhàn. Mục đích cuối cùng của hắn ta chính là muốn lôi kéo Phạm Nhàn về phe của mình. Hay là để ta kể cho ngài nghe một câu chuyện, đó là một cơ duyên định mệnh mà vị thần tình yêu đã cố tình sắp đặt. Người đã sắp đặt cho ta gặp được cô nương đùi gà tại Thánh Miếu. Nàng đẹp như ngôi sao sáng soi trên trời, nụ cười xinh tươi sáng như hoa hướng dương. Dù chỉ gặp nhau một lần nhưng có lẽ cả đời này ta sẽ không thể nào quên được nàng ấy. Sau khi kể xong, Phạm Nhàn hỏi nhị hoàng tử có hiểu gì. Nhị hoàng tử nghe xong méo mặt không hiểu kiểu gì, chán chả buồn nói nữa. Phạm Nhàn chào từ biệt nhị hoàng tử để quay trở lại hội thơ. Đúng là xa tận chân trời gần ngay trước mắt, cái cơ duyên định mệnh lại một lần nữa cho hai người gặp nhau. Phạm Nhàn vội nắm tay cô nương ấy chạy vào một góc. Sao vội vàng quá vậy? Phạm Nhàn liên tục hỏi thăm về thân phận của cô nương đùi gà. Câu trả lời có đôi chút xã giao, đó là ta là nha hoàn của phủ này. Phạm Nhàn vì quá si mê cô nương ấy nên thời điểm này không phân biệt được thật giả nữa rồi. Cậu ta vẫn không hề biết thân phận thật sự của cô nương đùi gà này chính là Lâm Uyển Nhi, con gái của trưởng công chúa, cũng chính là vị hôn thê của Phạm Nhàn. Thuận thế đẩy thuyền, Phạm Nhàn cũng tiện mồm nói mình là thư đồng của Quách Bảo Khôn cùng đến tham gia hội thơ. Một người là nha hoàn, một người là thư đồng, quả là môn đăng hộ đối mà. Phạm Nhàn liên tục thả thính nhưng ta chả chịu dính. Lâm Uyển Nhi cũng không hề biết người đang đứng trước mặt mình chính là Phạm Nhàn nên đã ngỏ ý muốn đi gặp Phạm Nhàn ở trong hội thơ. Phạm Nhàn liền chớp cơ hội mà nắm tay người đẹp kéo đi. Sau khi đến nơi, Phạm Nhàn lại chỉ về phía Đằng Tử Kinh và nói đó chính là Phạm Nhàn. Sau đó quay sang phía Uyển Nhi hỏi cô nương tên gì. Chưa kịp nghe được câu trả lời, Uyển Nhi lại quay người chạy đi mất. Chuyển cảnh, Dương Khải Niên đến Phạm phủ đưa văn thư mà hôm trước Phạm Nhàn yêu cầu. Sau khi xong việc, ông ta tiện tay nhặt vội vài cái bánh ngọt rồi ra về. Sau khi Dương Khải Niên ra về, Đằng Tử Kinh liền xuất hiện để đòi lại văn thư. Đọc xong vẻ mặt của Đằng Tử Kinh liền biến sắc. Thì ra nội dung bên trong văn thư nói về vụ án của Đằng Tử Kinh. Đằng Tử Kinh giả chớt thì người nhà của Đằng Tử Kinh cũng bị Quách Bảo Khôn đuổi cùng diệt tận. Đằng Tử Kinh quyết định xiên Quách Bảo Khôn để trả thù cho vợ con mình, nhưng vì không muốn làm liên lụy đến Phạm Nhàn nên Đằng Tử Kinh cố tình gây hấn rồi quay người bỏ đi.
Phạm Nhàn vốn bản tính nhiều chuyện, sao có thể khoanh tay đứng nhìn mọi chuyện như vậy? Phạm Nhàn hỏi Nhược Nhược về địa điểm mà Quách Bảo Khôn thường lui tới vào buổi tối. Thật trùng hợp nhị hoàng tử và tam hoàng tử cũng hẹn gặp Phạm Nhàn. Tối đến Phạm Nhàn đến địa điểm ven sông Lưu Tinh có tên là Thanh Lâu để gặp nhị hoàng tử. Phạm Nhàn còn đang tưởng mình bị cho leo cây, thì tam hoàng tử xuất hiện dẫn Phạm Nhàn đi thưởng lãm những đặc sản nơi đây. Sau khi tham quan một vòng, tam hoàng tử dẫn Phạm Nhàn đi gặp Tư Lý Lý, một tuyệt sắc giai nhân của kinh đô này. Tư Lý Lý không thường xuyên tiếp khách, chỉ những người đặc biệt mới được Tư Lý Lý phục vụ. Trong nghe không bằng mắt thấy, quả thật là một mỹ nhân kiều diễm. Vừa gặp mặt Tư Lý Lý đã có ý bày tỏ lòng ngưỡng mộ của mình đối với tài năng viết thơ của Phạm Nhàn. Sau đó bày tỏ nhãn ý muốn cùng Phạm Nhàn đêm nay hút một điếu. Rồi hai người về phòng riêng của Tư Lý Lý. Vào phòng, Phạm Nhàn hạ mê Tư Lý Lý. Rồi anh nhẹ nhàng bế cô nương ấy lên giường, từ từ cởi hết xiêm y của cô nương ấy ra. Nhưng Phạm Nhàn lại không có ý định đồi bại với cô nương ấy mà lại quay người bỏ đi. Thật sự rất khó hiểu. Một lát sau, Tư Lý Lý tỉnh dậy, trong lòng luôn thắc mắc tại sao Phạm Nhàn lại cư xử như vậy. Chẳng có nhẽ mình không đủ hấp dẫn hay hắn ta là homo? Bên phía Phạm Nhàn, sau khi rời khỏi Thanh Lâu, Phạm Nhàn quyết định đi gặp Quách Bảo Khôn. Vô tình gặp Đằng Tử Kinh cũng đang có ý định ra tay trả thù. Sau một hồi thương lượng, Đằng Tử Kinh quyết định nghe theo sự sắp xếp của Phạm Nhàn. Kiệu của Quách Bảo Khôn bỗng dừng lại, cứ tưởng đã tới nơi. Quách Bảo Khôn liền ra ngoài nhưng lại hốt hoảng, vì đám nô bộc đã chạy đi đâu hết rồi. Đang lúc hoang mang thì bị Phạm Nhàn chụp cái bao vào đầu. Phạm Nhàn vừa đánh vừa đọc thơ cho Quách Bảo Khôn nghe, hỏi lý do tại sao muốn tiêu diệt người nhà của Đằng Tử Kinh. Nhưng Quách Bảo Khôn thực sự không biết chuyện gì, cho dù Phạm Nhàn có đánh hắn ta đến chết thì hắn ta cũng thật sự không biết chuyện gì. Sau một hồi thẩm vấn và dùng vũ lực mà vẫn không có kết quả, Phạm Nhàn và Đằng Tử Kinh quyết định đi tìm Dương Khải Niên để hỏi cho ra lẽ. Vì Dương Khải Niên chính là người quản lý văn thư của giám sát viện. Nhắc tiền nhắc bạc chưa có, chứ nhắc đến Tào Tháo là Tào Tháo xuất hiện. Thì ra Dương Khải Niên sớm đã đi theo họ từ lâu. Sau khi biết mình bị phát hiện, Dương Khải Niên vội vàng chạy đến để chào hỏi. Vừa gặp Dương Khải Niên, Đằng Tử Kinh liền hỏi cả nhà ta có phải do Quách Bảo Khôn hãm hại không? Dương Khải Niên vội giải thích chuyện này không liên quan gì đến Quách Bảo Khôn. Phu nhân với Uyển Điệp của ngươi không sao cả. Chính ta là người đã sửa cuốn văn thư để bảo vệ cho vợ con ngươi. Nghe xong, Đằng Tử Kinh vừa mừng vừa lo, không dám tin đó là sự thật. Sau đó Dương Khải Niên dẫn hai người đi gặp người nhà của Đằng Tử Kinh. Đằng Tử Kinh bồi hồi xúc động một mình đi vào gõ cửa. Là ta đây, ta đã về rồi. Vừa nghe thấy giọng của chồng mình, vợ của Đằng Tử Kinh liền ra mở cửa. Cảnh tượng gia đình tề tựu sau bao ngày tháng trông ngóng đợi chờ. Cả hai vợ chồng ôm nhau mà khóc trong hạnh phúc. Đằng Tử Kinh vào trong nhà gặp con trai, cậu bé đang ngủ. Ở bên ngoài, Dương Khải Niên và Phạm Nhàn vẫn đang nói chuyện. Nghĩ đi nghĩ lại, Phạm Nhàn vẫn không hiểu tại sao Dương Khải Niên lại bảo vệ người nhà của Đằng Tử Kinh. Dương Khải Niên vốn bản tính hám tiền nhưng cũng là người biết trước biết sau. Trong thời gian làm việc cùng nhau, Dương Khải Niên vẫn luôn nể phục và hâm mộ bản tính cương trực thẳng thắn và con người thật thà của Đằng Tử Kinh. Chính vì lý do đó mà Dương Khải Niên đã tự mình quyết định sẽ chăm sóc cho vợ con của Đằng Tử Kinh. Dương Khải Niên chợt nhớ ra chuyện lúc nãy liền hỏi Phạm Nhàn, trong lúc ngài đánh Quách Bảo Khôn tại sao ngài lại xưng tên của mình làm gì? Quách Bảo Khôn vốn là thuộc hạ của thái tử, một khi động vào sẽ rất rắc rối. Ngài làm như vậy có phải tự mình tìm con đường thiêu thân rồi không? Phạm Nhàn hồn nhiên trả lời là ta cố tình cho hắn biết tên của ta, còn lý do là gì hồi sau ngươi sẽ rõ. Ngay sau đó Đằng Tử Kinh từ trong nhà bước ra hỏi Phạm Nhàn sao lại giúp ta, ta hỏi người sao lại giúp ta. Đằng Tử Kinh liên tục hỏi Phạm Nhàn. Phạm Nhàn thản nhiên đáp vì ta coi huynh là bằng hữu, chỉ đơn giản như vậy thôi. Nhưng Đằng Tử Kinh không biết một điều, chính hai từ bằng hữu đó sau này đã làm cho anh gặp cái kết đắng. Sau khi giải quyết xong chuyện của Đằng Tử Kinh, Phạm Nhàn quay trở lại Thanh Lâu. Vừa bước đến cửa, Phạm Nhàn liền phát hiện cánh cửa đã được mở ra. Vì trước khi đi Phạm Nhàn đã dùng tay để đánh dấu. Sau khi vào bên trong, Phạm Nhàn đến bên giường cầm tay của Tư Lý Lý tưởng vuốt ve âu yếm gì. Ai ngờ lại bắt mạch khám bệnh. Bắt mạch và biết Tư Lý Lý đã tỉnh từ lâu. Phạm Nhàn bình tĩnh phân tích khiến Tư Lý Lý không thể diễn kịch thêm được nữa. Cuối cùng cả hai đành phải đánh bài ngửa với nhau. Dù biết Tư Lý Lý không phải người bình thường, vì người bình thường một khi trúng thuốc mê của Phạm Nhàn thì không thể nào tỉnh nhanh như vậy được. Mặc dù biết là như vậy nhưng Phạm Nhàn cũng không mấy bận tâm, vì mục đích chính của Phạm Nhàn cũng đã đạt được, đó chính là tẩn cho Quách Bảo Khôn một trận. Và Tư Lý Lý chính là bằng chứng ngoại phạm tốt nhất. Sáng hôm sau, người của nha môn đến Phạm phủ để bắt người. Nhị nương bất ngờ bật ngửa, không biết các người có đi lộn nhà không vậy? Đây là phủ của hộ bộ thị lang Phạm Kiến ấy, không phải các ngươi thích làm gì thì làm đâu. Chưa kịp nghe đám người của nha môn giải thích, nhị nương liền đuổi chúng về. Đúng lúc đó Phạm Nhàn xuất hiện, đám người của nha môn định lao tới để bắt Phạm Nhàn thì bị Phạm Tư Triệt ngăn lại. Đây là đất của ta, các ngươi muốn làm loạn hả? Sau đó Phạm Tư Triệt cầm chổi lên và biểu diễn môn võ đập ruồi. Hồi múa may quay cuồng, Phạm Tư Triệt gọi đám gia binh trong nhà ra lấy đông hiếp yếu ngay. Biết không thể làm gì nên đám người của nha môn đành phải cụp đuôi đi về. Phía bên này Quách Bảo Khôn sau khi bị Phạm Nhàn đánh phải dưỡng thương cứ như là xác ướp thời Hy Lạp, chỉ chừa ra duy nhất hai cái lỗ mắt và một cái lỗ mồm để mút sữa. Đã thế người của nha môn còn thông báo Phạm Nhàn yêu cầu Quách Bảo Khôn đến để đối chất. Đúng thật là mối hận lấn át nỗi đau, Quách Bảo Khôn đành cố nhịn cơn đau để đi đến nha môn đối chất cùng Phạm Nhàn. Phía bên Phạm phủ đám người của nha môn lại tiếp tục đến để bắt Phạm Nhàn. Lúc này nhị nương mới biết chuyện tối qua Phạm Nhàn đã đánh Quách Bảo Khôn. Nhị nương quay sang hỏi Phạm Nhàn, con có đánh thật không? Tất nhiên câu trả lời là có.
Bởi với IQ như Shinichi Kudo của Phạm Nhàn thì tất cả mọi chuyện đã nằm trong sự tính toán của cậu ấy. Sau đó Phạm Nhàn bị đám người của nha môn áp tải đi. Tới cửa nha môn, Phạm Nhàn giống như ngôi sao hạng A được sân đón liên tục chào hỏi mọi người. Khi vào trong, Quách Bảo Khôn cùng đồng bọn đã đợi từ lâu. Phạm Nhàn dáng vẻ cao ngạo pha chút thảo mai, dù đã biết người đang quấn băng chính là Quách Bảo Khôn, nhưng lại tỏ ra ngây thơ không biết gì, liên tục mỉa mai châm chọc. Đây là cái thứ gì vậy, có phải con người không? Nghe xong Quách Bảo Khôn tức lắm đó nha, anh hay lắm đó nha, nhưng lại lực bất đồng tâm không phản bác được gì. Sau khi Hồi đại nhân đưa cáo trạng cho Phạm Nhàn xem, nhìn biểu cảm của Phạm Nhàn không những không lo lắng và còn tỏ ra như chưa hề biết chuyện gì. Phạm Nhàn vốn thông minh nên liên tục dùng lời lẽ của mình để đổi trắng thay đen. Quách Bảo Khôn nằm bên cạnh vô cùng tức giận, sau khi nói một hồi mà không ai chịu tin, Phạm Nhàn đành phải dùng đến chiêu cuối của mình. Tam thái tử và Tư Lý Lý được triệu vào nha môn để làm nhân chứng đối chất. Tất cả chuyện này đều đã được Phạm Nhàn tính trước. Đây cũng chính là lý do mà khi đánh Quách Bảo Khôn, Phạm Nhàn đã vỗ ngực xưng tên của mình cho hắn ta biết. Sau một hồi tra hỏi, quả nhiên Tam thái tử và Tư Lý Lý đều khẳng định tối hôm qua Phạm Nhàn qua đêm tại Thanh Lâu, và hai người cũng đã cùng nhau trải qua một đêm thăng hoa vào tối hôm qua. Nhân chứng vật chứng đã rõ ràng, Hồi đại nhân quyết định tuyên án cho Phạm Nhàn vô tội. Chưa nói hết câu bỗng thái tử xuất hiện. Thái tử vẻ uy phong đi cùng đoàn tùy tùng não bê tông đi vào bên trong. Khi vào bên trong, thái tử liên tục dùng những chiêu trò và địa vị của mình gây sức ép cho Hồi đại nhân, mục đích chính để bắt Phạm Nhàn nhận tội. Hồi đại nhân tuy lớn tuổi nhưng lại nhỏ chức quyền nên không còn cách nào khác, đành phải dùng cực hình với Tư Lý Lý, muốn đánh đến khi Tư Lý Lý chịu khai mới thôi. Phạm Nhàn đứng cạnh thấy mỹ nhân bị hành hạ, bản lĩnh nam nhi trỗi dậy, đang định nhận tội để cứu người đẹp, bỗng nhị hoàng tử xuất hiện cứu Phạm Nhàn một bàn thua trông thấy. Lần này thì lại có kịch hay để xem rồi đây. Nhị hoàng tử vẻ mặt xảo trá bước vào trong, sau khi bái kiến thái tử, nhị hoàng tử lấy một chiếc ghế và ngồi bên cạnh Hồi đại nhân. Hồi đại nhân sợ xón hết cả mồ hôi, trái cũng không được, phải cũng không xong, hai bên đều là thái tử, bây giờ xử như nào cũng không được, nhưng vẫn phải quyết định. Hồi đại nhân ra lệnh tiếp tục dùng hình. Hai hoàng tử ngồi bên nhưng cũng không thể làm gì, chỉ biết dùng chút tài nghệ võ mồm để giao đấu. Tốn nhiều thời gian tra hỏi vẫn không có kết quả. Thái tử quyết định tung chiêu cuối cho người áp tải Đằng Tử Kinh vào. Phạm Nhàn vẻ mặt đầy hoài nghi và lo lắng. Đằng Tử Kinh là người của viện giám sát do hoàng thượng trực tiếp quản lý. Trước đó được thông báo là đã đăng xuất nhưng bây giờ lại xuất hiện ở kinh đô. Người nhà còn được kẻ khác lén lút cứu đưa ra ngoại thành để sinh sống. Chỉ riêng chuyện này thôi Phạm Nhàn đã phạm tội khi quân phạm thượng rồi. Thái tử vừa nói vừa nhìn về phía Hồi đại nhân khiến ông vã hết cả mồ hôi đến thở mạnh cũng không dám, muốn đập bàn một cái cũng không xong. Đang lúc tất cả mọi người còn đang căng thẳng thì lão công công xuất hiện. Hoàng thượng hạ chỉ tất cả mọi chuyện liên quan đến Đằng Tử Kinh đều nằm trong sự sắp xếp của hoàng thượng, nên chuyện Đằng Tử Kinh giả chất không phải là tội khi quân, chuyện điều tra thẩm vấn là trách nhiệm của nha môn. Tất cả con cháu hoàng thất ai về nhà nấy, không được phép can dự thêm sau khánh chỉ của hoàng thượng. Thái tử và nhị hoàng tử không dám kháng chỉ, đành phải quay về. Hồi đại nhân cũng được triệu vào cung để gặp mặt hoàng thượng. Phạm Nhàn và Đằng Tử Kinh thì coi như vô tội. Sau đó cả hai cũng đi về, chỉ còn lại Quách Bảo Khôn cùng đồng bọn ở lại. Quả thực là lực bất tòng tâm. Vừa ra đến ngoài, Phạm Nhàn và Đằng Tử Kinh đều thắc mắc tại sao hoàng thượng lại biết chuyện này. Phạm Nhàn mới vào kinh có mấy ngày, đến gặp mặt hoàng thượng còn chưa có cơ hội, sao hoàng thượng lại ra tay giải nguy cho Phạm Nhàn? Một câu hỏi to đùng chưa có lời giải. Sau đó Đằng Tử Kinh từ biệt Phạm Nhàn ra về, có thời gian rảnh đến nhà ta chơi. Phạm Nhàn cũng chỉ chờ có thế, vốn dĩ không có việc gì làm, lúc nào cũng rảnh nên Phạm Nhàn quyết định đến nhà Đằng Tử Kinh luôn. Vừa tới cổng thì gặp con trai của Đằng Tử Kinh đang chơi xích đu, trên tay còn cầm một cây kẹo hồ lô, đúng món tủ của Phạm Nhàn. Phạm Nhàn tiến đến giả vờ mượn cây kẹo hồ lô xem. Cậu bé còn chưa kịp đồng ý thì Phạm Nhàn liền giật lấy và ăn ngon lành. Cậu bé tức tối đòi lại mà không được, đành dùng tuyệt kỹ chạy về mách mẹ. Khi ăn xong, Phạm Nhàn đi vào trong gặp Đằng Tử Kinh đang ngồi làm đồ chơi cho con trai. Hai người tiếp tục câu chuyện đang dở. Nhờ thánh chỉ của hoàng thượng mà bây giờ Đằng Tử Kinh đã danh chính ngôn thuận để sống, không còn phải giả chớt như trước nữa. Sau một hồi nói chuyện, Đằng Tử Kinh dẫn Phạm Nhàn đi gặp nương tử để chào hỏi. Cậu con trai thấy nhà có khách cũng chạy về để hóng hớt. Cậu bé liền mách cha mình chính thúc ấy đã cướp kẹo hồ lô của con. Phạm Nhàn mặt đơ như cây cơ, không biết giải thích kiểu gì. Bên phía hoàng cung lúc này, Hồi đại nhân được hầu công công dẫn vào hoàng cung để diện kiến hoàng thượng. Hồi đại nhân dáng vẻ lo lắng, vừa đi vừa sợ, dường như đã biết trước có chuyện chẳng lành. Sau khi đi vào bên trong, hoàng thượng kêu Hồi đại nhân ngồi xuống. Hồi đại nhân lại tỏ ra lo sợ không dám ngồi, nhưng cung kính không bằng tuân lệnh, dù muốn hay không vẫn phải ngồi. Sau đó hoàng thượng kêu người đem nước thánh lên cho Hồi đại nhân uống. Lúc đầu ta gặp ngươi thật thà chất phác, nhưng xem ra bây giờ đầu đã hai thứ tóc, giao cho ngươi nhiều công việc vất vả cho người rồi. Mỗi câu của hoàng thượng nói ra ẩn ý sâu xa. Hồi đại nhân nghe xong mà toát cả mồ hôi, miệng liên tục lắp bắp nói chẳng nên lời. Chắc có nhẽ vì chuyện phán xử Phạm Nhàn trước công đường mà vô tình Hồi đại nhân đã chọc giận hoàng thượng. Không dừng ở đó, hoàng thượng liên tục tuôn ra những lời lẽ sắc bén đầy uy lực của mình, khiến Hồi đại nhân vô cùng hoảng sợ. Khi hoàng thượng nhắc đến đông cung của thái tử, Hồi đại nhân liền cúi đầu nhận tội. Thì ra Hồi đại nhân và phía đông cung của thái tử đã cấu kết với nhau từ lâu. Hoàng thượng lo sợ thế lực của thái tử quá lớn nên muốn diệt trừ để ngừa hậu họa, và Phạm Nhàn cũng chỉ là cái cớ cho chuyện này mà thôi. Niệm tình Hồi đại nhân là lão thần từ khi lập quốc nên hoàng thượng sẽ không trừng phạt, và cũng không phải thăng thiên, mà chỉ cần Hồi đại nhân sau khi về phủ viết đơn từ chức cáo lão hồi hương. Cứ như thế cả đời sau sẽ được bình an,
Nghe xong khẩu dụ của hoàng thượng, Hồi đại nhân liền hiểu ra mọi chuyện, cáo từ hoàng thượng để ra về. Một lát sau hoàng thượng sai hầu công công cho người theo sát Hồi đại nhân, sau đó trên đường đi ngụy tạo thành một vụ xiên người cướp của là được. Hoàng thượng thật đúng là hiểm ác và thâm độc. Phía bên này trưởng công chúa đi gặp thái hậu để mách lẻo về chuyện hôm nay của Phạm Nhàn. Trưởng công chúa liên tục dùng những lời lẽ xấu xa để nhận xét về Phạm Nhàn, tưởng rằng nghe xong thái hậu sẽ tức giận mà yêu cầu hủy hôn, nhưng chẳng cần nói thì thái hậu cũng biết mục đích chính của trưởng công chúa đến đây để làm gì. Mặc dù như thế nhưng thái hậu chẳng mấy quan tâm đến ý kiến của trưởng công chúa, nên đã đuổi khéo trưởng công chúa về. Chuyển cảnh Phạm Kiến đang tra hỏi Phạm Nhàn về sự việc ngày hôm nay, từ chuyện đánh người đến chuyện hút một điếu với Tư Lý Lý ở Thanh Lâu. Đến bây giờ Phạm Kiến vẫn không hiểu nổi, Phạm Nhàn làm tất cả chuyện này để nhằm mục đích gì? Con không muốn cưới Lâm Uyển Nhi, người con thương là cô nương đùi gà. Thực ra Phạm Kiến vẫn luôn muốn Phạm Nhàn cưới Lâm Uyển Nhi để giành lại nội khố, vì đấy là một gia sản khổng lồ không thể kiểm đếm hết được. Nếu tiếp quản nội khố thì 3 đời sau nhà họ Phạm không cần phải lo đến cơm ăn áo mặc. Phía bên này Đằng Tử Kinh đang đắn đo suy nghĩ về những câu nói của Phạm Nhàn, không biết nên đi hay ở. Sau một hồi suy nghĩ, Đằng Tử Kinh quyết định kêu vợ mình thu dọn hành lý, sáng ngày mai xuất phát, rồi đi gặp Phạm Nhàn. Vừa gặp Phạm Nhàn, Đằng Tử Kinh liền hỏi sao đệ lại cướp kẹo hồ lô của con ta. Hết cách Phạm Nhàn đành phải nói dối là ta biết trong đó có độc. Tại sao có độc đệ còn ăn rồi lăn ra chớt, ta lấy tiền đâu mà đền. Đằng Tử Kinh liên tục la mắng Phạm Nhàn về những việc đã làm trong thời gian qua. Những lời mắng yêu của anh giống như đang dạy dỗ em trai của mình vậy. Nói một hồi mệt quá, Đằng Tử Kinh ngồi xuống và nói tiếp: ngày mai ta không đi nữa, đệ ngốc như vậy ở lại kinh đô một mình sẽ không sống nổi đâu. Câu nói nghe có phần giả tạo nhưng lại là thật lòng, vì sâu trong tâm Đằng Tử Kinh đã coi Phạm Nhàn như huynh đệ nên muốn ở lại kinh đô để bảo vệ cho Phạm Nhàn, nhưng cũng không quên đưa ra điều kiện mỗi tháng phải trả 7 cây vàng và 7 miếng đất ở trung tâm thành phố, và phải có cả một đàn trâu không được phép thương lượng. Đồng tiền chi phối con người, có tiền thì làm việc nó mới năng suất. Cùng lúc đấy, người của trưởng công chúa đến gặp Lâm Uyển Nhi để thông báo về việc muốn hủy hôn. Trưởng công chúa đang bày mưu tính kế bằng mọi cách phải ngăn chặn cuộc hôn nhân này. Chỉ cần Lâm Uyển Nhi thích thì dù lấy ai thân phận như thế nào cũng được, miễn không phải là Phạm Nhàn. Biết được ý định của mẫu thân đại nhân, Lâm Uyển Nhi cảm thấy vô cùng vui sướng, vì trong lòng của cô công chúa vẫn luôn suy nghĩ Phạm Nhàn là một kẻ ngang ngược, ăn chơi sa đọa, đàn đúng. Nếu thoát được hôn sự này thật sự quá tốt. Phía bên hoàng cung, hoàng thượng và hầu công công đang bàn về chuyện của thái tử và nhị hoàng tử. Cả hai người đều là con trai của hoàng thượng và chuyện tranh giành quyền lực hoàng thượng cũng đã biết từ lâu. Ngay cả chuyện hai hoàng tử cố tình gặp Phạm Nhàn để lôi kéo về phe mình cũng không qua mắt được hoàng thượng. Dường như hoàng thượng có tai mắt ở khắp nơi, một vở kịch hay thì phải có nhiều cung bậc cảm xúc, hãy chờ mà xem. Sáng hôm sau, người của trưởng công chúa đến Đông cung gặp thái tử, thông báo về việc Hồi đại nhân cáo bệnh về quê nhưng trên đường về bị đạo tặc xiên. Trưởng công chúa nghi ngờ là do hoàng thượng hạ lệnh. Nghe xong thái tử vô cùng sửng sốt, tự trách bản thân đã quá nóng vội nên đã là hại đến Hồi đại nhân. Cùng lúc đó Phạm Kiến đang nói với Phạm Nhàn về chuyện hôn sự. Hoàng thượng đã quyết định mọi chuyện vẫn không thay đổi. Phạm Nhàn nghe xong vẫn không hiểu tại sao con ăn chơi sa đọa, bắn thuốc lào, đàn đúng với gái như thế mà vẫn không chịu hủy hôn. Có phải đầu óc hoàng thượng có vấn đề rồi không? Phạm Kiến vô cùng tức giận về suy nghĩ của con trai, sau đó bảo Phạm Nhàn hãy quên cái cô nương đùi gà gì đó đi. Phạm Nhàn bất lực rời đi. Sau khi ra đến cửa, Phạm Nhàn bảo Phạm Tư Triệt gọi thêm cả Nhược Nhược nữa để đi cướp dâu. Trên xe cả ba đang bàn với nhau về kế hoạch cướp cô dâu. Nhưng cô dâu là ai? Chính là cô nương đùi gà. Lần trước cô nương ấy có nói là nha hoàn của Tịnh Vương phủ, nên Phạm Nhàn quyết định đến Tịnh Vương phủ để tìm người. Sau khi vào trong, Phạm Nhàn bày tỏ nhã ý muốn gặp tất cả nha hoàn trong phủ của Tam thái tử. Tuy không hiểu chuyện gì nhưng Tam thái tử vẫn đồng ý. Sau đó tất cả nha hoàn trong phủ được gọi tới. Phạm Tư Triệt chịu trách nhiệm điều hành nhân sự, còn Phạm Nhàn đứng bên cạnh. Tiết mục kén chọn và bắt dâu bắt đầu. Hàng thứ nhất, sau đó đến hàng thứ hai, rồi hàng thứ ba. Hết rồi sao? Tất cả đều ở đây, cả mười mấy cô nương như thế mà không chọn được cô nào. Phạm Nhàn đứng ngơ ngác, vẫn không hiểu ngần này tuổi đầu rồi chẳng có nhẽ còn bị lừa. Sau khi cả phủ của Tam thái tử lên diện kiến nhưng vẫn không tìm được người. Trong lúc cay cú, ba anh em quyết định đến biệt viện hoàng gia nơi Lâm Uyển Nhi đang ở để quậy phá. Sau khi đến nơi, Phạm Nhàn và Nhược Nhược vào trong, còn Phạm Tư Triệt và Đằng Tử Kinh chờ ở ngoài. Một lát sau, Lâm Cùng, anh trai cùng cha khác mẹ của Lâm Uyển Nhi cũng đến. Lâm Cùng vốn hết mực yêu thương em gái nên không đồng ý cho ai làm phiền đến Lâm Uyển Nhi, đặc biệt là Phạm Nhàn. Vì tiếng xấu của Phạm Nhàn mấy ngày hôm nay đã đồn khắp kinh đô rồi. Phạm Nhàn vốn sở hữu IQ 1000 nhanh trí nói mình chính là thầy thuốc đến để chữa trị bệnh lao cho Lâm Uyển Nhi. Để lấy được lòng tin của Lâm Cùng, Phạm Nhàn đành phải chơi chiêu hạ độc anh ta, sau đó giả làm người tốt chạy đến để giải độc. Chiêu này quá là cao siêu rồi. Lâm Cùng liền phục sát đất về tài năng chữa bệnh của Phạm Nhàn. Ngay sau đó, Lâm Cùng dẫn Phạm Nhàn và Nhược Nhược đến phòng của Uyển Nhi. Sau khi vào trong, Phạm Nhàn đến bên cạnh giường ngồi xuống và bắt mạch cho Uyển Nhi. Bỗng nhiên một giọng nói vang lên, ký ức của Phạm Nhàn bỗng ùa về. Là cô nương ấy, đúng là cô nương ấy rồi. Uyển Nhi dường như cũng cảm nhận được mối lương duyên này. Cô liền ngồi dậy kéo rèm ra, hai mắt nhìn nhau tóe ánh lửa tình. Dường như trong lòng hai người đều cảm thấy rất vui về sự cố này. Sau một hồi luyên thuyên phán bệnh, thế mà nói câu nào trúng câu đó. Phạm Nhàn nói với Lâm Cùng, nhà các ngươi làm như này là đang hại cô nương ấy. Bệnh lao phải được hưởng không khí trong lành, ăn nhiều đùi gà thì mới có sức mà khỏe lại. Trước khi về, Phạm Nhàn không quên nhắc khéo Uyển Nhi, ý nói tối nay sẽ đột nhập cửa sổ để vào.
Sau đó Nhược Nhược và Phạm Nhàn ra về. Trước khi đi Lâm cùng nói với hai người Uyển Nhi đã có ý trung nhân rồi. Người đó chính là Quách Bảo Khôn. Nghe xong hai anh em bất ngờ bật ngửa. Trên đường về Phạm Nhàn không biết mình nên buồn hay vui đây. Cuối cùng cũng tìm được cô nương đùi gà nhưng lại vừa bị Lâm cùng tạt một gáo nước lạnh vào mặt. Phạm Nhàn bắt đầu cảm thấy ân hận về những hành động lúc trước đã làm. Sau khi về nhà, nhị nương thông báo cho Phạm Nhàn một tin vui, chuyện hủy hôn của Phạm Nhàn đã được Phạm Kiến đồng ý. Phạm Kiến sẽ vào cung để trình lên hoàng thượng ý kiến này, xin được thoái hôn cùng Lâm Uyển Nhi. Đúng là cái định mệnh trớ trêu thật chứ, nếu là mấy ngày trước thì cậu đã sung sướng lắm, nhưng bây giờ cậu đã ở cương vị khác. Phạm Nhàn không thể nào vui được nữa vì sau lần gặp mặt hôm nay Phạm Nhàn đã biết được cô nương đùi gà ấy lại chính là Lâm Uyển Nhi. Sau vài giây suy nghĩ, Phạm Nhàn ấp úng nói hay đừng thoái hôn nữa. Phạm Kiến ở trong nhà nghe thấy thế liền nhảy dựng lên quát, người muốn thoái hôn là con, đột nhiên không muốn thoái hôn nữa cũng là con. Phạm Nhàn luống cuống không biết giải thích như nào, đành kiếm cớ để đánh cái bài chuồn. Tối đến Phạm Nhàn bịt mặt lẻn vào biệt viện thư phòng để gặp Uyển Nhi hỏi cho ra lẽ. Sau khi vào bên trong, Phạm Nhàn không quên mang theo 2 chiếc đùi gà, món ăn tạo nên thương hiệu của cô nương ấy. Duyên phận thường biết trêu đùa, Uyển Nhi vừa mới lom rom đi tắm cho thơm tho để gặp trai thì Phạm Nhàn tới, và người ở trong phòng lúc này là Diệp Linh Nhi. Bất ngờ chưa bà già. Phạm Nhàn nói mình là shipper đến để giao đồ ăn đêm, nhưng Diệp Linh Nhi bản tính hung hăng không thích nghe trai lẽo mép, chủ động lao vào tấn công ngay. Sau đó là một màn giao hữu vô cùng đẹp mắt, không biết đang đánh nhau hay múa đương đại nữa. Diệp Linh Nhi đang đánh hang say thì dẫm phải đùi gà, trượt chân đá vào cậu nhỏ của Phạm Nhàn. Phạm Nhàn thì đấm vào mũi Diệp Linh Nhi một cú ngất ngây. Lúc này Uyển Nhi quay lại lấy đồ tắm, vô tình bắt gặp cảnh này. Đến lúc này Diệp Linh Nhi mới biết hai người đó đã có hẹn với nhau từ trước, quả thật xấu hổ quá đi mà. Diệp Linh Nhi đành ngượng ngùng rời đi. Phạm Nhàn vốn mồm mép cộng thêm có chút ngũ quan sắc sảo liên tục sắc thính, không những không dính mà còn phản tác dụng. Bỗng Uyển Nhi tiến lại chìa dao hăm dọa. Phạm Nhàn liên tục nói những lời đàm tiếu qua loa linh tinh, nên Uyển Nhi tự kề dao về phía mình để hăm dọa. Chĩa vào anh không sợ vậy thì để tôi chớt cho anh xem. Rốt cuộc ngươi là ai, tại sao lại đối xử với ta như vậy? Đây cũng chính là quả báo dành cho Phạm Nhàn. Ai bảo lúc trước gây ra đủ thứ chuyện để người ta hiểu nhầm, bây giờ thì phải nghĩ đủ mọi cách để xin lỗi, đúng là luật hoa quả không chừa một ai. Sau một hồi Uyển Nhi nghĩ ra một cách. Cô lấy giấy bút yêu cầu Phạm Nhàn viết lại bài thơ của mình rồi đối chiếu với bài thơ lúc trước Phạm Nhàn viết. Xem xong thì bỗng Uyển Nhi bật cười vô tri, vì chữ viết xấu như này thì không lẫn đi đâu được. Đây đích thị là Phạm Nhàn. Đúng lúc đó nhà hoàn của trưởng công chúa cài cắm trong phủ đến kiểm tra. Sau một tiếng mà không phát hiện được gì, chỉ thấy Uyển Nhi đang ngủ nên nha hoàn đành rời đi. Diệp Linh Nhi quay vào giường hỏi Uyển Nhi người đâu. Quát súp bất ngờ chưa bà già. Phạm Nhàn chui ra từ trong chăn của Uyển Nhi, trong cái khó lại ló cái ăn may. Diệp Linh Nhi cảm thấy ngượng thay cho hai người này, đành quay người bỏ đi. Lúc này Phạm Nhàn nhân cơ hội tranh thủ nằm bên cạnh để cảm nhận hơi ấm của Uyển Nhi. Một lát sau Phạm Nhàn ngồi dậy, bắt đầu thủ thỉ với Uyển Nhi. Trong mỗi câu nói của Phạm Nhàn đều kèm theo những lời đường mật ngọt ngào, khiến cho bất cứ cô gái nào nghe thấy cũng phải si mê. Cứ như thế hai người cuốn vào những câu chuyện của nhau, cảm giác gần gũi và ấm áp đến lạ thường, giống như những cặp tình nhân đã yêu nhau từ lâu. Thật may mắn khi đó là muội và cũng thật may mắn khi đó là huynh. Phạm Nhàn chỉ chịu rời đi sau khi Uyển Nhi đã đi ngủ, mà hình như vị cô nương này có hiếu với trai quá nên quên cả việc đi tắm luôn rồi. Ở bên ngoài Diệp Linh Nhi đợi mãi mà hai người chưa nói chuyện xong. Sáng hôm sau Uyển Nhi thức dậy và thấy trên bàn có một lời nhắn do Phạm Nhàn để lại, không biết trong đấy viết gì mà khiến Uyển Nhi cảm thấy vui như vậy. Uyển Nhi mở cửa ra để đón ánh nắng ban mai chiếu lung linh muôn hoa vàng, sương sớm, trong một tâm trạng vô cùng thoải mái và hồn nhiên. Bỗng Diệp Linh Nhi bước vào, giọng làm nũng trách cứ Uyển Nhi, vì có hiếu với trai mà để mặc Diệp Linh Nhi tối qua phải ngủ ngoài cửa. Uyển Nhi chỉ biết xin lỗi cô bạn tốt, sau đó gọi nha hoàn bốc cho Diệp Linh Nhi ít thuốc bổ mang về uống cho khỏe. Mãi đến lúc này Uyển Nhi mới nói cho Diệp Linh Nhi biết, người tối hôm qua không phải đại phu mà chính là Phạm Nhàn. Diệp Linh Nhi nghe xong chỉ biết há hốc mồm vì không hiểu kiểu gì, nhưng vẫn quyết định đi tìm Tư Lý Lý để xác minh xem Phạm Nhàn có đúng là đã cùng với gái đẹp Lý Lý kia một đêm say như lời đồn không. Diệp Linh Nhi vừa rời đi thì nha hoàn của trưởng công chúa đi vào. Trưởng công chúa muốn gặp Uyển Nhi, sau đó Uyển Nhi đi theo nha hoàn vào cung để gặp trưởng công chúa. Sau khi vào trong, Uyển Nhi đến bên cạnh mẫu thân để chải tóc cho người, luyên thuyên vài câu xã giao. Trưởng công chúa thông báo hôn ước của Uyển Nhi và Phạm Nhàn sắp được hủy bỏ. Nghe xong Uyển Nhi bỗng nhiên cảm thấy khó xử, vì lúc trước Uyển Nhi cũng có nói muốn hủy hôn, nhưng bây giờ thì lại khác, cả ảnh và ả đều đang tiếc hùi hụi. Mọi chuyện bỗng trở nên rắc rối vô cùng, không biết phải giải thích như nào cho mẫu thân đại nhân hiểu, và càng không dám nói mình đã từng gặp Phạm Nhàn. Cảm nhận được sự khác thường của con gái, trưởng công chúa cũng không muốn hỏi thêm gì nữa. Chuyện hôn sự cứ tạm để như vậy đi. Phía bên này Diệp Linh Nhi đã đến Túy Tiên Cư để tìm gặp Tư Lý Lý. Vừa đến nơi đã thấy xác người nằm la liệt trên thuyền, tất cả đều đã thăng thiên. Diệp Linh Nhi đi vào bên trong, phát hiện trong phòng có người đang trao đổi lệnh bài gì đó. Bỗng hắt xì bị phát hiện nên Diệp Linh Nhi chạy ra ngoài, nhảy vội xuống nước để tẩu thoát. Cùng lúc đó Phạm Nhàn và Đằng Tử Kinh đang làm bánh mì hamburger. Vừa lúc làm xong thì Tam Thái Tử đến. Tam Thái Tử đến để truyền tin ngày mai nhị hoàng tử muốn gặp mặt Phạm Nhàn vẫn chỗ cũ Túy Tiên Cư, nơi ở và làm việc của Tư Lý Lý. Tối đến Phạm Nhàn nhờ Đằng Tử Kinh sắc thuốc, không nói thì ai cũng biết, để đem đến cho cờ rút rồi. Phạm Nhàn lấy túi hương Dior sau vắt giơ lên cao đập đập để hương vị của túi thơm lan tỏa khắp cơ thể. Nhưng túi thơm vốn dĩ để đeo bên mình chứ đâu có ai dùng như vậy bao giờ.
Đến Đằng Tử Kinh cũng phải bó tay với những hành vi kỳ quặc của Phạm Nhàn. Trông cũng bảnh trai thơm tho rồi nên Phạm Nhàn đến phủ của Uyển Nhi. Vừa mới xoay lộn 2 vòng đã vào trong vừa đáp đất thì thấy Uyển Nhi đã ngồi chờ sẵn từ chiều. Phạm Nhàn cảm thấy bất ngờ, sau đó Uyển Nhi bắt đầu lên lớp dạy Phạm Nhàn. Ý nói Phạm Nhàn mỗi tối trèo cửa sổ vào để trêu ghẹo. Đó là hành vi của những kẻ không đàng hoàng. Nếu muốn liên lạc có thể viết thư mang đến chứ không nhất thiết phải lén lút vào buổi tối như vậy. Nhưng Phạm Nhàn vốn bản tính thông minh nên mấy lời này sao có thể ngăn được cậu ấy. Phạm Nhàn lấy trong người ra một lọ thuốc và giải thích, không phải ta không đàng hoàng, ta không đến để trêu ghẹo nàng, ta đến để mang thuốc chữa bệnh cho nàng. Uyển Nhi bên ngoài tỏ ra mạnh mẽ cứng rắn nhưng khi được Phạm Nhàn quan tâm bỗng cảm thấy rất ưng quá chừng. Sau khi uống xong Uyển Nhi đột nhiên cảm thấy buồn ngủ, không biết có phải Phạm Nhàn muốn giở trò gì không đây. Anh ân cần đưa Uyển Nhi lên giường. Phạm Nhàn không làm gì cả, chỉ ngồi bên kể chuyện cho Uyển Nhi nghe. Phạm Nhàn tiết lộ mình đến từ một thế giới khác vốn đang nằm hấp hối chờ sinh mệnh mất đi. Đột nhiên khi tỉnh dậy lại xuất hiện ở đây. Tuy không nhớ đến từ đâu nhưng tất cả những ký ức ấy vẫn luôn tồn tại trong đầu. Nhiều lúc cảm thấy cô đơn nhưng lại không biết tâm sự cùng ai. Sau khi rời đi tâm trạng của Phạm Nhàn bỗng thay đổi, cảm giác vui vẻ và nhẹ nhõm hơn trước rất nhiều. Sáng hôm sau Phạm Nhàn và Đằng Tử Kinh đi gặp nhị hoàng tử. Trên đường đi hai người nói vô số chuyện trên đời về cuộc sống. Đằng Tử Kinh nói mạng của ta là thuộc về người nhà ta nên khi đệ có chuyện ta sẽ chạy trước. Phạm Nhàn không ngờ mình lại có một người anh em như vậy. Trong cùng lúc đó tại một trang viên lạ có hai người phụ nữ che mặt đang mở những sợi dây xích trong chiếc hộp bí ẩn ra. Bỗng chiếc hòm chuyển động hất văng hai người phụ nữ sang một bên. Sau đó hắn ta điên cuồng lao về phía hai người phụ nữ để giao đấu. Mãi đến khi người phụ nữ đưa ra một tấm lệnh bài, lúc đó mới có thể khống chế sự điên cuồng của người đàn ông lực lưỡng kia. Bên này Phạm Nhàn và Đằng Tử Kinh trên đường đi họ vẫn nói chuyện vui vẻ. Bỗng có hai nữ thích khách bịt mặt xuất hiện, trên tay không đeo dây bảo hộ mà chạy như bay trên tường. Sau đó hai nữ thích khách đồng loạt nhảy lên dương cung và bắn. 1 2 3 4 anh có đánh rơi nhịp nào không? Đằng Tử Kinh mải né tên nên không đếm được. Tiếp đến Đằng Tử Kinh nhảy lên xoay compa, một loạt dao giấu trong áo phi ra găm thẳng vào người nữ thích khách. Phạm Nhàn cũng không thua kém, sau một hồi nhào lộn các kiểu con đà điểu thì chui vào trong xe. Phi tên khiến cho nữ thích khách trực tiếp đăng xuất khỏi thế giới. Chưa dừng lại ở đó, sau khi xe ngựa đang chạy vô tình đạp phải bẫy phục kích, một loạt tên siêu to siêu khổng lồ bay ra. Phạm Nhàn nhảy vội khỏi xe để thoát thân. Bỗng một bàn tay khổng lồ trong tường thò ra túm lấy Phạm Nhàn kéo và ném văng vào bên trong. Đằng Tử Kinh thấy thế chạy vội đến, vừa nhìn thấy Đằng Tử Kinh đã biết gã khổng lồ này là Trình Cự Thụ, cao thủ bát phẩm của Bắc Tề. Sau đó cả hai lao vào đánh nhau. Đằng Tử Kinh nhảy lên phóng một loạt dao găm vào người hắn ta nhưng hắn ta đã lên giáp dai nên chẳng hề hấn gì. Sau một hồi đánh đấm cả hai đều bị Trình Cự Thụ đánh cho lên bờ xuống ruộng. Dường như cả Đằng Tử Kinh và Phạm Nhàn đều không phải là đối thủ của hắn ta, nhưng cả hai người đều cố chấp không ai chịu bỏ chạy. Cả hai vẫn tiếp tục lao vào chiến đấu đến cuối cùng. Đằng Tử Kinh bị hắn ta giáng cho một đòn chí mạng ném sang một bên và tử trận ngay tại chỗ. Chứng kiến người anh em của mình bị đăng xuất ngay trước mắt, Phạm Nhàn cảm thấy uất hận vô cùng. Cơn thịnh nộ dâng trào khiến cho chân khí trong cơ thể bộc phát. Phạm Nhàn dùng hết sức bình sinh lao vào liên tục dùng quyền cước đánh hắn ta khiến hắn ta gục luôn tại chỗ. Phạm Nhàn cũng gục ngã ngay sau đó vì kiệt sức. Mở mắt tỉnh dậy đã thấy Dương Khải Niên quay sang bên cạnh Đằng Tử Kinh đã nằm yên bất động. Phạm Nhàn liền đi đến để kiểm tra. Không phải huynh đã nói mạng của huynh thuộc về gia đình sao, nói lời tại sao lại không giữ? Nhìn người huynh đệ vì mình mà bỏ mạng. Quay sang tên khốn kia vẫn chưa chết. Phạm Nhàn đứng dậy nhặt con dao tính sang kin hắn ta để trả thù nhưng bị Dương Khải Niên ngăn lại. Bởi lẽ hắn ta còn sống thì mới có cơ hội điều tra hung thủ là ai. Phạm Nhàn đành quay mặt rời đi. Trên đường đi Phạm Nhàn gặp Nhược Nhược nhờ chuyển lời đến nhị hoàng tử trên đường đi gặp nạn nên không thể tới. Thông tin ngay lập tức được chuyển đến bên phía nhị hoàng tử và người đáng nghi ngờ nhất lúc này chính là nhị hoàng tử. Bởi lẽ chính nhị hoàng tử đã hẹn gặp Phạm Nhàn hôm nay. Sau khi về nhà, Phạm Nhàn ngồi đờ đẫn một mình suy tư, không khóc cũng không quậy phá. Dường như những suy tư đang bị đè nén trong lòng. Phạm Nhàn đứng dậy đi ăn cơm, cảm giác ăn rất ngon lành nhưng biểu cảm lại như đang muốn khóc. Nhưng cậu không thể khóc được. Ăn uống no Phạm Nhàn đứng dậy rời đi. Phạm Nhàn đến gặp Uyển Nhi. Người đàn ông dù có mạnh mẽ bao nhiêu khi đứng trước người phụ nữ cũng giống như một đứa trẻ. Đứng trước cô gái mình yêu, Phạm Nhàn bật khóc trong nỗi uất ức và xen lẫn sự tuyệt vọng. Cùng lúc đó hoàng thượng đang tra hỏi hai vị hoàng tử ai là người đã ra tay làm chuyện này. Sau một hồi tra hỏi không ai nhận tội. Ngay sau đó Hầu Công Công đến báo tin giám sát viện muốn thả Trình Cự Thụ. Hoàng thượng liền sai Hầu Công Công báo tin cho Phạm Nhàn. Sáng hôm sau Phạm Nhàn tỉnh dậy trong phòng của Uyển Nhi. Ngay lúc đó Nhược Nhược bước vào báo tin giám sát viện muốn thả Trình Cự Thụ. Nghe tin Phạm Nhàn liền tới giám sát viện để hỏi cho ra lẽ. Chính Chu đại nhân là người ra quyết định thả Trình Cự Thụ nhưng ông ta lại nói lý do thả người chính vì đại cục. Nó liên quan trực tiếp đến quân tình giữa Khánh Quốc và Bắc Tề. Đằng Tử Kinh chỉ là một hộ vệ không đáng để đánh đổi vì đại sự quốc gia. Nghe đến đây Phạm Nhàn vô cùng tức giận. Một hộ vệ không phải con người sao? Họ cũng có vợ con và gia đình của mình. Những lời cần nói Phạm Nhàn cũng đã nói hết nhưng dường như không thay đổi được gì. Phạm Nhàn rời đi trong sự bất lực. Sau khi ra ngoài, Phạm Nhàn nhờ Dương Khải Niên kiểm tra thời gian chính xác thả Trình Cự Thụ rồi rời đi. Một lát sau Dương Khải Niên đến Phạm phủ báo tin nửa canh giờ nữa sẽ thả Trình Cự Thụ. Thời gian đã đến, Trình Cự Thụ được thả ra nhưng vừa ra đến cửa Phạm Nhàn đã đợi sẵn từ chiều. Sau khi nhấp một ngụm rượu, Phạm Nhàn bước ra tuyên bố ta đến đây chính là để thịt hắn. Quốc pháp không xử được hắn thì để ta xử. Vừa nghe Nhàn nói thế, Trình Cự Thụ vẻ mặt phấn khích hất văng hai tên thị vệ.
rồi hai người lao vào nhau đánh sáp lá cả. Chỉ với một chiêu duy nhất, Phạm Nhàn nhảy lên và đâm một nhát chí mạng vào phía sau gáy Trình Cự Thụ. Bị dính đòn này, hắn ta lảo đảo bước đi rồi quỳ gục xuống. Đột nhiên con trai của Đằng Tử Kinh xuất hiện, chạy lại bên cạnh Trình Cự Thụ để chào hỏi. Phạm Nhàn lo sợ hắn ta sẽ làm hại cậu bé nên ra điều kiện: ta có thể thả ngươi đi, chỉ cần ngươi không làm hại đến thằng bé. Nghe xong, Trình Cự Thụ lập tức lao về phía Phạm Nhàn. Sau đó là một nhát dao chí mạng thứ hai trực tiếp đã kết thúc vai diễn của Trình Cự Thụ. Ngay lập tức Phạm Nhàn yêu cầu cậu bé quay mặt đi nhìn phía trước mà tiến, không được ngoảnh lại. Cậu bé hồn nhiên không biết chuyện gì, liên tục hỏi thăm về cha mình nhưng nó không biết chính gã khổng lồ vừa rồi chính là người đã xiên chất cha mình. Ngay sau đó Phạm Nhàn bị người của giám sát viện bắt lại. Khi vào bên trong, Phạm Nhàn lại tỏ ra bình tĩnh như chưa hề có cuộc chia ly, khiến Chu đại nhân vô cùng tức giận. Ngay sau đó Chu đại nhân hạ lệnh áp tải Phạm Nhàn vào đại lao. Trên đường đi bỗng một người đàn ông mặc áo tím xuất hiện. Ông ta chính là Ngô Nhược Hải, phụ thân của Ngôn Băng Vân. Chính là Ngôn Băng Vân, người mà Phạm Nhàn gặp trên đường vào kinh đô. Ngô Nhược Hải đến để truyền mật chỉ của hoàng thượng. Vì lười đọc nên ông ta nói luôn, trong đấy có ghi chính là thả Phạm Nhàn ra. Chu đại nhân đành phải bất lực thả người. Trên đường về, Phạm Nhàn nói cho Dương Khải Nhiên nghe lý do tại sao lại kin tên Trình Cự Thụ đó ngay trước cửa giám sát viện mà lại bình an vô sự. Ý nói Trình Cự Thụ là cao thủ của Bắc Tề nhưng lại đến Khánh Quốc để thanh lý người. Phạm Nhàn xiên Trình Cự Thụ giữa phố chính là vì trả thù cho huynh đệ của mình. Nếu xử tội Phạm Nhàn, bách tính của Khánh Quốc sẽ không để yên chuyện này. Sau đó Phạm Nhàn đưa cho Dương Khải Niên mấy tờ ngân phiếu nhờ điều tra thân thế của hai nữ thích khách. Cùng lúc đó Tư Lý Lý đốt thuyền hoa của mình rồi cưỡi ngựa về phía cửa đông để rời khỏi kinh đô. Khi ra khỏi thành liền có một đám người ăn mặc giống nhau, chia làm nhiều hướng khác nhau để đi, giống như đang muốn đánh lạc hướng để chạy trốn. Bên phía Phạm Nhàn, sau khi từ giám sát viện trở về, Phạm Nhàn kéo theo quan tài của Đằng Tử Kinh đến nhà để báo tin. Vừa đến cửa đã gặp con trai của Đằng Tử Kinh. Sau đó cậu bé dẫn Phạm Nhàn đi gặp mẫu thân. Vào trong, Phạm Nhàn ấp úng không nói nên lời. Chính là trên đường Ngưu Lang, Phạm Nhàn và Đằng Tử Kinh bị ám sát và Đằng Tử Kinh đã bỏ mạng ở đó. Nghe xong, vợ của Đằng Tử Kinh không kìm được mà phun ra máu. Không biết phải làm sao, Phạm Nhàn chỉ biết quỳ xuống để xin lỗi. Trước khi bỏ mạng, Đằng Tử Kinh có nói từ lâu đã coi Phạm Nhàn là đệ đệ nên đã tự nguyện ở lại. Sau này dù kết cục có như thế nào cũng không ân hận. Đó cũng chính là con đường Đằng Tử Kinh đã chọn. Phạm Nhàn chân thành cúi đầu rời đi. Khi vào thành, Phạm Nhàn gặp Dương Khải Niên. Từ chỗ của Dương Khải Niên biết được, hai nữ thích khách đó chính là đệ tử của Tứ Cố Kiếm Thành Đông Di thuộc lãnh thổ của Bắc Tề. Nhưng Tứ Cố Kiếm là đại tông sư, cấp bậc cao nhất trong giang hồ, không bao giờ ra tay làm những chuyện như thế này. Phạm Nhàn cùng Dương Khải Niên đến một trang viên nơi mà trước đó giam giữ Trình Cự Thụ. Ở đó hai người phát hiện một chiếc lệnh bài. Khi nhìn thấy Dương Khải Niên liền nhớ ra hình như đã nhìn thấy một lần trong bức mật báo từ Bắc Tề gửi về, nhưng hiện tại mật báo đang nằm trong tay của Chu đại nhân Chu Tước. Sau một hồi bàn bạc, Dương Khải Niên quyết định tự mình sẽ đi trộm mật thư đó để kiểm tra. Tối đến, Dương Khải Niên một mình lẻn vào phòng của Chu Tước tìm kiếm một lúc, cuối cùng cũng tìm ra. Nhưng khi đi ra ngoài lại bị Chu Tước phát hiện, biết mình bị lộ. Dương Khải Niên đành dùng môn võ gia truyền khinh công leo tường để chạy trối rồi chạy đi tìm Phạm Nhàn. Hồi lâu phân tích loại trừ tất cả các khả năng, chỉ còn lại một người đáng nghi nhất, đó chính là Tư Lý Lý. Vì sau khi nghĩ lại, Phạm Nhàn cảm thấy cô nương này không phải một người bình thường. Hơn nữa, việc nhị hoàng tử hẹn gặp Phạm Nhàn, Tư Lý Lý cũng đã biết trước. Để xác minh sự thật, Phạm Nhàn cùng Dương Khải Niên đến Túy Tiên Cư. Nhưng vừa đến cửa, đám gia đình đã thông báo thuyền hoa của Tư Lý Lý bị đốt cháy. Còn Tư Lý Lý đã sớm rời khỏi kinh đô. Từ đó suy ra ta rất có khả năng là mật thám của Bắc Tề và cũng là người liên quan trực tiếp đến vụ ám sát Phạm Nhàn. Để điều tra chân tướng sự việc, cách duy nhất là tìm được Tư Lý Lý. Nhưng thiên hạ rộng lớn, để tìm người chẳng khác nào mò kim đáy bể. Tất cả mọi chuyện đều có cách giải quyết của nó, và còn một điều Phạm Nhàn chưa biết, Dương Khải Niên chính là thám tử lừng danh trong việc truy tìm dấu vết. Ngay sau đó Dương Khải Niên về nhà xin phép vợ tiện thể lấy đồ nghề để cùng Phạm Nhàn lên đường. Một lát sau, Dương Khải Niên đi ra, bỗng nhiên trên mặt có thêm một dấu ấn. Người gây ra chuyện này không ai khác chính là bà vợ có biệt danh Sư Tử Hà Đông. Trước khi đi, Phạm Nhàn không quên đến gặp Uyển Nhi để vớt vát chút nhớ thương. Vẫn như mọi lần, Phạm Nhàn lộn vòng qua cửa sổ vào trong. Lúc này Uyển Nhi cũng đang rất lo cho Phạm Nhàn nên đã ngồi chờ sẵn. Sau khi nói vội một vài câu để từ biệt, Phạm Nhàn đứng dậy nắm lấy tay Uyển Nhi và muốn ôm Uyển Nhi một cái trước khi đi nhưng bị từ chối. Bởi sở thích của Uyển Nhi là ôm từ phía sau cơ, khoái khoái chảy nước miếng. Phạm Nhàn quay lại hôn lên tay Uyển Nhi một cái rồi lướt đi. Trong màn đêm tĩnh lặng, sáng hôm sau Phạm Nhàn và Dương Khải Niên lên đường, nhưng vừa đi được mấy bước đã bị người của Chu Tước chặn lại. Chu Tước đến để bắt Dương Khải Niên, đang chuẩn bị ra tay thì Hồng Kỵ Sĩ xuất hiện. Người ngồi trên kiệu không ai khác chính là Phạm Kiến, cha của Phạm Nhàn. Biết mình không lực bằng, không thể làm gì được nữa, Chu Tước đành rời đi. Ngay sau đó Phạm Nhàn cũng từ biệt cha mình để lên đường. Phía bên hoàng cung, hoàng thượng triệu Phạm Kiến vào cung để hỏi tội. Tại sao dám dùng Hồng Kỵ Sĩ hoàng thượng cho mượn để ngăn cản giám sát viện hành sự? Phạm Kiến vốn hoạt ngôn, cộng thêm quãng thời gian ở bên cạnh hoàng thượng nên nắm rõ tâm ý của hoàng thượng. Dường như mọi toan tính của hoàng thượng Phạm Kiến đều có thể đoán được. Từ chuyện thông báo cho Phạm Nhàn biết giám sát viện thả Trình Cự Thụ đến việc hạ thánh chỉ thả Phạm Nhàn, nên chắc hẳn lần này hoàng thượng cũng muốn để Phạm Nhàn tự tay đi bắt Tư Lý Lý. Và đây cũng là thử thách của hoàng thượng trước khi trao quyền quản lý nội khố cho Phạm Nhàn. Nhưng người đời có câu làm bạn với vua như đùa với hổ. Phía bên này Phạm Nhàn và Dương Khải Nhiên đang đi bắn chim là để lấy thông tin của giám sát viện. Quả thật không sai, Tư Lý Lý đã rời khỏi kinh đô.
rồi cùng đồng bọn chia thành 6 hướng để thoát thân, mục đích nhằm đánh lạc hướng và che giấu hành tung của bản thân. Nhưng giám sát viện cũng đang cho người đuổi theo để bắt Tư Lý Lý. Cuộc đi săn chính thức bắt đầu, một người rồi hai người nhưng vẫn không phải. Lúc này Dương Khải Niên mở ra một tấm bản đồ do mình tự vẽ. Phạm Nhàn đến xem mà chẳng hiểu gì. Sau đó Dương Khải Niên phân tích đường đi nước bước của Tư Lý Lý. Nhưng Dương Khải Niên nghĩ ra được thì chắc chắn Chu Tước cũng có thể nghĩ ra được. Hai người nhanh chóng lên đường, vừa mới chạy được vài mét Phạm Nhàn đột nhiên dừng lại. Hình như Phạm Nhàn nhớ ra điều gì đó quan trọng. Sau một hồi hai người tiếp tục phân tích, Phạm Nhàn biết chắc chắn Tư Lý Lý sẽ chọn lối đi riêng để thoát thân. Cả hai nhanh chóng lên đường phía bên kia. Khi Tư Lý Lý trao đổi thân phận với đồng bọn, thay đổi y phục quay lại kinh đô và rời đi bằng hướng cửa đông, thành công ra khỏi thành, Tư Lý Lý cưỡi trên một con chiến mã và rời đi. Lúc này Phạm Nhàn và Dương Khải Niên cũng đang đuổi theo, nhưng là chạy bộ. Tư Lý Lý vừa đến trạm dừng chân thì ngay sau đó Phạm Nhàn và Dương Khải Niên cũng đến. Dương Khải Niên dường như phát hiện ra điều gì đó, cố tình đến gõ cửa để do thám. Một lát sau Tiểu Nhị đưa đồ ăn lên nhưng chưa kịp ăn, Phạm Nhàn đã phát hiện trong đồ ăn có độc. Rồi người cùng diễn một màn kịch gọi Tiểu Nhị đến để tra hỏi. Khi thấy Dương Khải Niên nằm bất động, Tiểu Nhị hoảng hốt khai ra đồ ăn trước khi đưa lên đã bị một cô gái xem qua. Nghe thấy thế Phạm Nhàn liền hiểu ngay mọi chuyện. Khải Niên cũng ngồi bật dậy chạy vội ra ngoài để kiểm tra. Sang đến nơi thì Tư Lý Lý đã đi mất rồi. Một lượt tìm kiếm khắp phòng, Dương Khải Niên cũng tìm ra manh mối với chiếc mũi rất thính, nên ngửi ghế thôi cũng đã biết đây là mùi của trầm quang. Trầm quang là một loại trầm hương mà người của Túy Tiên Cư thường dùng. Tại sao ngươi biết? Câu hỏi của Phạm Nhàn làm Dương Khải Niên ấp úng không biết trả lời sao nữa. Dương Khải Niên vẫn phải nhận đã từng hút một điếu ở Túy Tiên Cư. Nghe đến đây Phạm Nhàn dường như cũng đã chắc chắn người vừa ngồi trên chiếc ghế đó chính là Tư Lý Lý. Ngay sau đó hai người lên đường đuổi theo. Sau một hồi truy đuổi, Dương Khải Niên nhìn thấy phía trước có một đống phân ngựa, ngay lập tức kéo ngựa dừng lại xuống ngựa, mở hộp đồ nghề, lấy một đôi đũa rồi liên tục chấm chấm mút mút. Ngay cả Phạm Nhàn cũng thắc mắc, ngươi vừa ăn thứ gì đó? Dương Khải Niên ấp úng trả lời, ta không hề ăn, ta chỉ kiểm tra xem có đúng là phân ngựa của Tư Lý Lý không thôi. Sau hồi suy nghĩ Phạm Nhàn thấy có gì đó sai sai, chẳng nhẽ mọi chuyện lại dễ dàng như vậy? Chẳng lẽ Tư Lý Lý cố ý để lại dấu vết để dụ chúng ta đuổi theo? Dương Khải Niên thì lại nghĩ vì vội quá nên Tư Lý Lý để lộ sơ hở. Hai người tiếp tục đuổi theo vì dù sao khi đuổi kịp rồi sẽ biết rõ mọi chuyện. Quả nhiên vừa chạy thêm một đoạn hai người đã nhìn thấy Tư Lý Lý đang chờ người nơi ấy. Hỏi thăm vài câu xã giao, Tư Lý Lý liền đi thẳng vào vấn đề. Có thể thả ta đi được không? Đứng trước cám dỗ của mẹ thiên nhiên nhưng Phạm Nhàn vẫn cứng rắn trả lời không thể. Tư Lý Lý cũng không muốn diễn kịch nữa. Ta vỗ tay gọi đàn em, bọn chúng đều là mật thám Bắc Tề đã đợi sẵn ở đây để yểm hộ cho Tư Lý Lý. Ngay sau đó Tư Lý Lý lên ngựa rời đi. Dương Khải Niên bình tĩnh mở hộp đồ nghề ra, lấy một cái ô siêu to khổng lồ đưa cho Phạm Nhàn vì nghe dự báo thời tiết trời sắp mưa. Bỗng mặt đất rung chuyển, chẳng có nhẽ dự báo thời tiết lại sai. Bỗng phía trước có một đội quân bịt mặt xuất hiện ép Tư Lý Lý quay lại. Thì ra đây là đội quân Hắc Kỵ. Hắc Kỵ là đội quân mạnh nhất của kinh đô, chịu sự quản lý trực tiếp của viện trưởng. Chỉ với 1 phút 30 giây đã xử gọn đám mật thám. Ảnh Tử đại nhân chỉ huy trưởng của Hắc Kỵ đến nói với Phạm Nhàn tất cả mọi chuyện viện trưởng đều đã biết. Dù trời có sập đã có ngài ấy đứng ra che chở. Phạm Nhàn nghe xong mắt chữ A mồm chữ O, ông ấy là ai? Tại sao lại giúp ta? Ảnh Tử không nói thêm gì nữa, ngay sau đó dẫn Hắc Kỵ rời đi. Ngày hôm sau Phạm Nhàn cùng Dương Khải Niên áp tải Tư Lý Lý về kinh đô. Trên tay Dương Khải Niên còn giơ cao biểu ngữ Đạm Châu. Phạm Nhàn áp tải mật thám Bắc Tề về kinh đô. Mục đích của Phạm Nhàn chính là cho cả thiên hạ biết thông tin này, từ đó không kẻ nào dám ra tay. Trên đường áp tải Tư Lý Lý hồi kinh, sau khi dừng chân tại một khách điếm, liên tục các phái đoàn đến để đòi người. Phạm Nhàn nhân cơ hội đến giả vờ bắt mạch để sờ tay Tư Lý Lý, mục đích dùng lời nói và hành động để điều tra thông tin từ Tư Lý Lý. Vì Phạm Nhàn biết nếu ngày mai vào thành nhất định giám sát viện sẽ đến đòi người, lúc đó việc điều tra sẽ rất khó khăn. Sau một hồi dùng chiêu trò dụ dỗ không được, Phạm Nhàn tức giận rời đi. Khi ra ngoài hai người tiếp tục bàn cách để tra khảo Tư Lý Lý, vì sau ngày hôm nay sẽ không còn cơ hội nào khác. Sáng hôm sau vừa vào đến cổng thành, đoàn người của hộ bộ đã chờ sẵn để đòi người. Phạm Nhàn đưa lệnh bài của giám sát viện ra nhưng bọn chúng cũng không chịu nghe. Ngay lập tức Ngô Nhược Hải xuất hiện trên tay cầm thánh chỉ của hoàng thượng đến để dẫn người đi. Kẻ nào thích cứ nhảy vào mà cướp. Sau khi qua được cổng thành, Ngô Nhược Hải ngay lập tức trở mặt. Ta đích thân tới đây, ngươi không thể giữ, ngươi có công bắt người triều đình sẽ trọng thưởng. Không còn cách nào khác, Phạm Nhàn đành ngậm ngùi rời đi. Sau khi suy nghĩ thì Phạm Nhàn quyết định đến gặp Uyển Nhi để thông báo bình an. Vừa vào thấy bát cháo trên bàn đang ăn dở, Phạm Nhàn liền cầm lên và ăn lấy ăn để liêm sĩ gì tầm này nữa. Luyên thuyên một lúc thì Phạm Nhàn biết được Diệp Linh Nhi đã từng đến Túy Tiên Cư để gặp Tư Lý Lý. Biết đâu cô ấy biết chuyện gì, đang dở mồm bỗng Lâm cùng đạp cửa vào, chẳng nói chẳng rằng vung kiếm lên liên tục chém về phía Phạm Nhàn. Cũng may Phạm Nhàn biết chút khinh công nên đã nhanh chóng tẩu thoát. Sáng hôm sau Phạm Nhàn đến phủ tìm Diệp Linh Nhi bằng cách nắm bắt tâm lý tội phạm và sử dụng kỹ năng mềm để tra hỏi, nhưng Diệp Linh Nhi vẫn không chịu khai gì cả. Thực ra Nhi sợ phải nói ra vì người này có thế lực rất lớn nên một khi nói ra cả gia tộc nhà họ Diệp sẽ bị liên lụy. Ngay sau đó Phạm Nhàn về phủ, thật trùng hợp Dương Khải Niên cũng đến. Như đã hứa lúc trước, Phạm Nhàn đưa Dương Khải Niên 50 lượng trước, còn nhà và châu sẽ trả góp từ từ. Từ nay Dương Khải Niên sẽ là người dưới trướng của Phạm Nhàn. Phạm Nhàn hỏi Dương Khải Niên về đường vào nhà lao của giám sát viện, nơi đang giam giữ Tư Lý Lý. Sau đó Phạm Nhàn yêu cầu Dương Khải Niên vẽ một tấm bản đồ lối ra vào của giám sát viện.
cũng như tình hình canh giữ của các vị trí. Cùng lúc đó Nhược Nhược đến tìm Phạm Nhàn. Sáng nay Nhược Nhược đã đến tìm thái tử lấy lý do là giúp thái tử giám sát Phạm Nhàn. Mục đích chính là để giúp Phạm Nhàn nắm rõ nhất cử nhất động của thái tử, để đề phòng bởi Nhược Nhược đang nghi ngờ chính thái tử là người chủ mưu trong vụ ám sát tại đường Ngưu Lang. Hai anh em đang nói chuyện thì Dương Khải Niên đưa bản đồ ra cho Phạm Nhàn. Tối đến Phạm Nhàn một mình đi đến giám sát viện. Dương Khải Niên đứng sẵn đợi Phạm Nhàn để can ngăn, vì một khi bị bắt sẽ không tránh khỏi tội tử hình. Phạm Nhàn dường như biết mình đang mang trong người ánh sáng hào quang của 10 phương chư Phật. Khi đến cổng giám sát viện, Phạm Nhàn đeo khẩu trang của Phật thủ lên. Vì đã được Dương Khải Niên vẽ bản đồ chỉ điểm nên Phạm Nhàn dễ dàng đi vào bên trong như trốn không người. Vừa vào tới nơi, Phạm Nhàn đã hỏi Tư Lý Lý ai là kẻ muốn tiêu diệt ta, nói ra ta sẽ thả cô nương ra. Đang chém gió dở mồm thì Ngô Nhược Hải lại xuất hiện chen ngang. Hắn đưa cho Phạm Nhàn chìa khóa nhà lao và nói bất kể quyết định của ngươi như thế nào, giám sát viện đều ủng hộ. Ngoài mặt giám sát viện tỏ ra không quan tâm nhưng thực ra là đang bảo vệ Phạm Nhàn. Nói xong Ngô Nhược Hải liền rời đi. Tư Lý Lý cũng đành phải khai hết mọi chuyện sau một hồi vòng vo, nhưng đến cuối cùng Tư Lý Lý vẫn không chịu nói ra tên của kẻ muốn ám sát. Phạm Nhàn suy nghĩ quyết định nói cho Tư Lý Lý biết thủ đoạn sắp tới mình sẽ dùng để tra hỏi, đó là trong một cái hố to đào một cái hố nhỏ đẩy người vào trong không gian chật hẹp đó, rồi thả những con kiến vào trong đó. Nghe xong Tư Lý Lý ngay lập tức bị sang chấn tâm lý, tinh thần hoảng loạn, vì mới nghe thôi đã cảm thấy ngứa ngáy hết cả người rồi. Tiếp theo đó Phạm Nhàn đưa cho Tư Lý Lý một lọ thuốc độc, kêu cô lựa chọn một trong hai phương án đó. Dù sao Tư Lý Lý cũng chỉ là phận nữ nhi chân yếu tay mềm, sao đấu lại Phạm Nhàn. Đến cuối cùng Phạm Nhàn đưa ra một điều kiện, chỉ cần Tư Lý Lý nói ra tên người đó nhất định sẽ bảo vệ tính mạng cho nàng ấy. Hết cách Tư Lý Lý đành phải chấp nhận yêu cầu, nhưng khi biết được sự thật Phạm Nhàn lại tỏ ra vô cùng hoảng hốt. Phía bên ngoài khi Ngô Nhược Hải ra ngoài gặp Chu Tước đã đứng đợi sẵn ngoài cửa. Tại sao ngươi lại đứng ra bảo vệ cho Phạm Nhàn? Ta không bảo vệ hắn, ta chỉ làm theo lệnh của viện trưởng. Hai người đang nói chuyện bỗng thuộc hạ đến báo cáo có thích khách đột nhập, thì ra là Dương Khải Niên. Anh ta nói mình có quỹ đen giấu trong mấy tập văn thư và mục đích đến đây để lấy lại số tiền đó. Không ngờ sau khi kiểm tra lại có thật. Cùng lúc đó Phạm Nhàn bước ra đưa cho Chu Tước một tờ giấy và nói: đây là danh sách mật thám Bác Tề đang trốn ở kinh đô. Chu Tước muốn vào để tra khảo thêm nhưng lại bị Ngô Nhược Hải ngăn lại. Mọi chuyện liên quan đến Tư Lý Lý đều do Phạm Nhàn làm chủ, và đây cũng là ý của viện trưởng, không ai được trái lệnh. Sau đó Phạm Nhàn kéo Dương Khải Niên rời đi. Sáng hôm sau Phạm Tư Triệt thuê một đám diễn viên quần chúng đến đánh trống khua chiêng, cùng nhau đến biệt viện hoàng gia để hỏi thăm sức khỏe của Uyển Nhi, nhưng thực ra là để chọc tức Lâm Cùng. Phía bên này sau khi biết chuyện, Lâm Cùng gọi người đến lên kế hoạch úp sọt Phạm Nhàn, náo loạn linh đình. Bên ngoài cuối cùng cũng có người ra mở cửa. Vừa vào đến sân, Phạm Nhàn đã bị một đám người vây quanh, nhưng anh đâu dễ bắt như vậy. Biết đám thuộc hạ không bắt được Phạm Nhàn, Lâm Cùng tỏ ra vô cùng tức giận. Sau khi rời đi, Phạm Nhàn đến Diệp phủ tìm Diệp Linh Nhi và vẫn là chuyện lần trước, nhưng lần này Phạm Nhàn đã có câu trả lời. Lần này đến gặp Diệp Linh Nhi cũng chỉ để xác nhận sự thật cho chắc chắn hơn mà thôi. Lâm Cùng là thuộc hạ của thái tử nên một khi động vào sẽ rất nguy hiểm, chẳng khác nào tự rước họa vào thân. Nhưng hắn chỉ là một tên hộ vệ. Ai cũng nói câu này, đây mới chính là câu nói khiến cho Phạm Nhàn tức giận. Phía bên Lâm Cùng đang cùng Uyển Nhi nói chuyện về Phạm Nhàn. Lâm Cùng dường như biết trước được mọi chuyện nên đã cố tình nói những điều không tốt về Phạm Nhàn. Một phần vì không muốn Uyển Nhi phải chịu khổ, một phần vì sợ sau này Uyển Nhi sẽ rơi vào tình huống khó xử, sẽ phải lựa chọn giữa người mình yêu và ca ca của mình. Uyển Nhi vốn bản tính ngây thơ nên nhất thời chưa hiểu được ý của anh trai mình. Sau đó Lâm Cùng đứng dậy rời đi. Trước khi đi, Lâm Cùng để lại cho Uyển Nhi một món quà, nó chính là một con dao chuyên dùng để chọc tiết lợn, ý muốn nói Uyển Nhi hãy cắt đứt tình cảm với Phạm Nhàn. Khi về, Phạm Nhàn liền kể cho Nhược Nhược nghe kẻ muốn thịt mình chính là Lâm Cùng. Phạm Nhàn quyết định tối nay sẽ ra tay trả thù, nhưng Nhược Nhược ngay lập tức nhắc cho Phạm Nhàn nhớ Lâm Cùng là anh trai của Uyển Nhi, nếu Phạm Nhàn tự tay thanh lý Lâm Cùng, vậy chuyện của Phạm Nhàn và Uyển Nhi sẽ phải tính sau đây. Chẳng có nhẽ tình yêu vừa mới đơm hoa đã phải chấm dứt. Từ đây, tối đến Phạm Nhàn bịt mặt một mình đi để hành sát Lâm Cùng. Đúng lúc này Ngũ Trúc xuất hiện. Ngũ Trúc đến để ngăn cản Phạm Nhàn. Ngươi hãy về đi, bây giờ tâm trí ngươi đang rối loạn, không nên vội vàng quyết định. Phạm Nhàn vốn tính nóng nảy không chịu nghe lời liền lao vào đánh nhau với Ngũ Trúc, nhưng còn non và xanh lắm nhóc ạ. Mới có mấy chiêu mà Phạm Nhàn đã bị Ngũ Trúc hạ đao ván. Hôm sau Phạm Nhàn tỉnh dậy nhưng không thấy Ngũ Trúc đâu. Nhược Nhược cho biết sáng sớm hôm nay Diệp Linh Nhi đến báo tin Lâm Cùng đã rời thành, không hiểu có chuyện gì mà vội vàng như vậy. Phạm Nhàn liền đi gặp Diệp Linh Nhi để hỏi rõ đầu đuôi câu chuyện, nhưng cô ấy không biết hắn ta đi đâu, chỉ biết sáng sớm hôm nay Lâm Cùng vào cung gặp thái tử. Sau khi về nhà liền thu dọn hành lý rời đi. Biết được tin này, Phạm Nhàn liền lên ngựa để đi tìm Dương Khải Niên, bởi vì Khải Niên rất giỏi trong việc truy tìm dấu vết. Vừa gặp Phạm Nhàn, Khải Niên đã khua chân múa tay. Sau một hồi ba hoa khoác lác, cậu ta dẫn Phạm Nhàn đến Lâm phủ để tìm dấu vết. Không biết thật hay thật sự không biết, đường lát đá thế này ngựa chạy không có dấu vết. Quá muộn trong một cuộc tình, giờ này chắc hẳn Lâm Cùng đã cao bay xa chạy mất rồi. Cùng lúc đó Lâm Cùng cùng đám hộ vệ dừng chân tại một trang viên nhỏ, dự định đêm nay sẽ nghỉ tại đây để sáng ngày mai tiếp tục lên đường. Lâm Cùng vừa vào trong sân, thuộc hạ liền báo có một kẻ mù muốn gặp, thì ra chính là Ngũ Trúc. Lâm Cùng, ngươi muốn hạ sát Phạm Nhàn, ta sẽ đi đường quyền với ngươi. Ngũ Trúc tuy mù nhưng thân thủ bất phàm, mỗi nhát kiếm vung lên là một tên gục xuống. Sau cùng chỉ còn lại một mình Lâm Cùng. Ngũ Trúc không nói nhiều, trực tiếp tiễn Lâm Cùng lên bảng đếm số. Thông tin nhanh chóng được truyền đến giám sát viện.
Ngay lập tức người của giám sát viện lên đường, khi đến nơi tất cả đều đã thiệt mạng. Lâm Cùng được đưa về giám sát viện để khám nghiệm tử thi. Sau khi kiểm tra, Ngô Nhược Hải nhận định vết thương do kiếm gây ra. Người này thân thủ cao cường, cả kinh đô chỉ có một chính là môn đệ của nhị hoàng tử tên Tạ Tất An. Chẳng lẽ là do đấu đá giữa thái tử và nhị hoàng tử? Kinh thành đại loạn, ngay trước mắt phía bên này Ngũ Trúc đến gặp Phạm Nhàn. Phạm Nhàn vô cùng tức giận, tại sao thúc đánh ngất ta? Tại sao lại tự ý đi xiên hắn? Là do tâm trí người rối loạn, người đang do dự nên ta thay người xiên hắn, kẻ nào động đến người ta sẽ thanh lý kẻ đó. Vậy lúc ta bị ám sát tại đường thì thúc ở đâu? Khi xả hết cơn giận, Phạm Nhàn cùng Ngũ Trúc quay về Phạm phủ lấy chiếc dương ra và nghĩ cách để mở nó. Thời gian qua Ngũ Trúc đã nhớ ra một số chuyện và chắc chắn một điều chìa khóa để mở chiếc dương này đang ở trong hoàng cung hoặc nằm trong nơi ở năm xưa của mẫu thân người. Nhưng để đột nhập vào hoàng cung không phải chuyện dễ dàng. Một trong tứ đại tôn sư đang ẩn nấp trong cung để bảo vệ hoàng thượng. Sau một hồi bàn bạc, hai người vẫn quyết định nghĩ cách đột nhập vào hoàng cung. Sáng hôm sau, Phạm Kiến cho gọi Phạm Nhàn đến. Lâm Cùng đã chớt giám sát viện kết luận do một cao thủ kiếm khách gây ra. Ngay lập tức Phạm Kiến nghi ngờ là do Ngũ Trúc làm. Phạm Nhàn vô cùng bình tĩnh tỏ ra như vừa mới biết chuyện này và gạt bay sự nghi ngờ của Phạm Kiến. Phạm Nhàn rời đi, vừa ra đến cửa Phạm Tư Triệt đã chờ sẵn để hỏi về chuyện mở tiệm sách. Chưa nói được chuyện gì thì đám nô tài liên tục báo cáo Đông cung thái tử và Lâm tướng phủ đều muốn gặp Phạm Nhàn. Lúc này Phạm Kiến bước ra, chuyện này chắc hẳn vì cái chết của Lâm Cùng. Đang phân vân không biết đến chỗ nào thì hoàng thượng có khẩu dụ cho truyền Phạm Nhàn vào cung. Ngay lập cậu lên đường vào cung gặp hoàng thượng. Vừa vào đến cổng, hầu công công đã chờ sẵn để dẫn đường cho Phạm Nhàn. Khi hoàn tất thủ tục biếu xén, hầu công công dẫn Phạm Nhàn vào cung để diễn kiến hoàng thượng. Trên đường đi, Phạm Nhàn chợt nhớ ra lần đầu tiên vào kinh đô chính hầu công công là người đã đón cậu, còn cố tình dẫn Phạm Nhàn đến Khánh Miếu. Bỗng Phạm Nhàn thấy bóng dáng ai đó vụt qua đây. Hầu công công liền vội vàng giải thích chuyện có thích khách đột nhập vào trong cung. Ngày nào chả có, nó bình thường như con bò rụng lông cây me rụng lá vậy. Vừa đi được một đoạn đã thấy tên thích khách bị hạ gục. Người đã xiên tên thích khách chính là cung điển hậu vệ thân cận của hoàng thượng. Điều này khiến Phạm Nhàn tăng thêm hoài nghi người hôm đó ở Khánh Miếu có phải chính là hoàng thượng không. Vào tới thư phòng của hoàng thượng, hầu công công dặn Phạm Nhàn hãy đứng yên ở đó để đợi. Vừa đứng đợi được khoảng chừng là 10 giây thì Phạm Nhàn đã không chịu được mà gọi to: bệ hạ, ta đang đợi ở ngoài, ta có phải quỳ không? Lúc này hoàng thượng xuất hiện từ phía sau và nói: ngươi có muốn quỳ không? Nếu không muốn thì đừng quỳ. Sau đó hầu công công giải thích cho Phạm Nhàn về tên thích khách vừa gặp bên ngoài chính là người của Bắc Tề, đến đây để hành thích hoàng thượng. Lý do hoàng thượng không cảm thấy lo lắng, vì mọi nhất cử nhất động của hắn hoàng thượng đều nắm rõ trong lòng bàn tay. Đội nhóm mật thám của Khánh Quốc rất hùng mạnh nên để hành thích hoàng thượng không phải chuyện dễ dàng. Hơn nữa hoàng thượng cố tình để hắn đột nhập vào trong cung, lấy lý do này để khiêu chiến với Bắc Tề. Sau đó hoàng thượng hỏi Phạm Nhàn về cái chết của Lâm Cùng. Vẫn như mọi lần, Phạm Nhàn tỏ ra bất ngờ hoảng hốt như chưa hề biết trước chuyện gì. Một lần nữa đã qua mặt được hoàng thượng. Ngay lúc đó thái tử cầu kiến, hầu công công đi ra và thông báo hoàng thượng đang bận tiếp chuyện tân hiệp lục lang Phạm Nhàn nên trong ngày hôm nay sẽ không tiếp ai cả. Thái tử nghe vậy liền cáo lui ra về. Phía bên trong thì Phạm Nhàn vô tư nghịch ngợm đồ của hoàng thượng. Khi ra ngoài, hầu công công liên tục nhắc nhở Phạm Nhàn về thái độ cũng như lời nói trước mặt hoàng thượng, lần sau nên cẩn thận hơn chút sẽ tốt hơn. Trên đường về, Phạm Nhàn gặp Diệp Linh Nhi. Nhi nghi ngờ cái chết của Lâm Cùng là do Phạm Nhàn gây ra, nhưng anh dứt khoát trả lời không phải do mình làm, nếu không tin có thể tự mình đi điều tra. Nghe vậy Diệp Linh Nhi liền rời đi thám thính. Phạm Nhàn một mình đi đến phủ thừa tướng. Bước vào bên trong, Phạm Nhàn bắt gặp Đại Bảo, con trai lớn của Lâm tướng. Đại Bảo thật thà ngốc nghếch hỏi chuyện Phạm Nhàn: ngươi có nhìn thấy Nhị Bảo không? Lâu lắm không thấy nó về nhà. Thì ra Nhị Bảo là tên gọi ở nhà của Lâm Cùng và Đại Bảo chính là anh trai của hắn ta. Cùng lúc đó, Viên Hoàng Đạo, người của Lâm tướng, đến giám sát viện. Viên Hoàng Đạo tỏ ý muốn vào bên trong gặp Chu đại nhân, nhưng tên trực ban không đồng ý. Người của giám sát viện lúc này cùng tràn ra. Viên Hoàng Đạo vẫn tỏ ra không một chút sợ hãi. Ông ta rút một cây kim rồi uy hiếp tên trực ban. Ngay lập tức Chu Tước xuất hiện, thì ra hai người này đã có quan hệ với nhau từ trước. Ngay sau đó Viên Hoàng Đạo trực tiếp đi vào phòng giam của Tư Lý Lý. Mục đích ông ta đến đây để điều tra về vụ ám sát Đường Ngưu Lang. Điều ông ta muốn biết chính là Tư Lý Lý có nói cho Phạm Nhàn biết Lâm Cùng chính là hung thủ thật sự không? Câu trả lời ông ta nhận được là méo. Viên Hoàng Đạo tự nhận thấy nghệ thuật võ mồm của mình không bằng Phạm Nhàn. Ông ta quyết định dùng cực hình với Tư Lý Lý. Viên Hoàng Đạo lấy ra một gói đồ chuyên dùng để điêu khắc lông mày, nhưng hôm nay nó sẽ được dùng vào mục đích khác. Thử từng cái một đến cái cuối cùng, nếu câu trả lời vẫn y như ban đầu vậy thì coi nó là sự thật. Tư Lý Lý nghe xong có chút hoang mang. Viên Hoàng Đạo lão già này tưởng nói đùa thôi mà lại làm thật, chẳng biết thương hoa tiếc ngọc gì. Ông ta rút trong bọc ra một cây kim, nắm lấy tay Tư Lý Lý và đâm xuyên qua móng tay. Nhưng Tư Lý Lý vẫn không chịu nói. Ông ta tiếp tục rút ra cây kim thứ hai, đang định làm tiếp thì Ngô Nhược Hải xuất hiện. Biết không thể làm gì thêm được nữa, Viên Hoàng Đạo đành quấn gói ra về. Lúc này Lâm tướng đang ngồi ở nhà nóng lòng chờ đợi tin tức của Viên Hoàng Đạo. Ngay sau đó Viên Hoàng Đạo quay trở về bẩm báo đã tra hỏi Tư Lý Lý, và câu trả lời là chưa từng nói cho Phạm Nhàn biết. Quay lại phía Phạm Nhàn và Đại Bảo, hai người mới vừa gặp nhau nhưng lại có cảm giác rất thân thiết. Cả hai đang cùng nhau nói chuyện vui vẻ thì Viên Hoàng Đạo chen ngang. Lâm tướng cho gọi Phạm Nhàn vào bên trong, sau đó Đại Bảo vui vẻ dẫn Phạm Nhàn đi gặp cha mình. Thì ra Đại Bảo hồi nhỏ bị bệnh và khi khỏi bệnh bỗng trở nên như vậy, thân thể thì lớn nhưng đầu óc lại giống như một đứa trẻ.
Lâm Tướng dẫn Phạm Nhàn đi xem một số bút tích của Lâm Cùng, hoài niệm một chút về thời thơ ấu của con trai mình, sau đó nói với Phạm Nhàn chuyện cũ hãy bỏ qua đi. Quan trọng nhất bây giờ là hôn sự của Uyển Nhi và Phạm Nhàn. Khi kết hôn xong sản nghiệp của Lâm gia sẽ đều giao cho Phạm Nhàn, và trên quan trường Lâm Tướng cũng sẽ dốc hết sức để phò tá cho Phạm Nhàn, nhưng đổi lại có một điều kiện. Sau này Lâm Tướng có qua đời thì Phạm Nhàn phải có trách nhiệm bảo vệ Uyển Nhi và Đại Bảo, phải lo cho những người trong Lâm Tướng phủ, không được để Lâm Tướng phủ suy vong lụi tàn. Nghe xong Phạm Nhàn liền từ chối, bởi Phạm Nhàn là vì yêu thương Uyển Nhi thật lòng, nên những chuyện mà Lâm Tướng vừa nói đều là trách nhiệm của Phạm Nhàn. Chính vì thế không cần thiết phải đem ra để làm giao dịch. Ngay sau đó Lâm Tướng lấy toàn bộ bút tích của Lâm Cùng ra đốt. Người cũng đã chết rồi, không nên giữ lại để vương vấn. Sau khi ra ngoài, Phạm Nhàn nói với Đại Bảo sau này sẽ cưới Uyển Nhi, sau đó sẽ dẫn Đại Bảo đi ra ngoài chơi. Đại Bảo vốn bản tính ngây thơ nên khi nghe Phạm Nhàn nói như vậy liền cảm thấy rất vui. Nhìn dáng vẻ của Đại Bảo như vậy khiến cho Phạm Nhàn có đôi chút áy náy trong lòng. Sau đó Phạm Nhàn ra về, vừa đi được một đoạn Dương Khải Niên lại xuất hiện tình huống cấp bách. Thái tử đang trên đường đến giám sát viện để gặp Tư Lý Lý. Dường như thái tử đang nghi ngờ về chuyện trao đổi thông tin giữa Phạm Nhàn và Tư Lý Lý. Tình hình cực căng thẳng và Phạm Nhàn vội đến giám sát viện để ngăn cản. Một khi Tư Lý Lý nói ra chân tướng sự việc, thì thái tử Lâm Tướng thậm chí cả bệ hạ đều sẽ nhận định là Phạm Nhàn giết chết Lâm Cùng. Đến lúc đấy chỉ có toang thôi ông giáo ạ. Phía bên giám sát viện, Tư Lý Lý đang ngồi chải tóc mà không biết nguy hiểm sắp đến. Bên ngoài lúc này thái tử cùng đám hộ vệ đã tới cửa giám sát viện. Phạm Nhàn cùng Dương Khải Niên cũng đã đến nơi nhưng chỉ dám đứng từ xa để quan sát tình hình. Lúc này thái tử đang dùng đám hộ vệ để uy hiếp Chu Tước. Ngay lập tức Ngô Nhược Hải xuất hiện dõng dạc tuyên bố hoàng thượng có chỉ người của hoàng thất không được can dự vào chuyện của giám sát viện. Nếu thái tử bước vào ta sẽ đánh ngất thái tử, đưa đến trước điện để xử lý. Thái tử cũng không phải dạng vừa, ra lệnh cho đám hộ vệ sẵn sàng chiến đấu. Hôm nay ta nhất định phải vào trong đó. Phạm Nhàn đứng ngoài quan sát, thấy tình hình có vẻ đang căng. Nếu cứ như thế này thì Ngô Nhược Hải và Chu Tước sẽ không thể ngăn hắn ta lại được. Chi bằng ta nên đánh bài chuồn sớm sẽ tốt hơn. Phạm Nhàn từ biệt Dương Khải Niên định quay người rời đi thì bỗng nhân tố bí ẩn xuất hiện. Đoàn quân Hắc Kỵ xuất hiện, tất cả đều ngỡ ngàng ngơ ngác khi thấy người ngồi trên xe. Ông ta chính là Trần Bình Bình, viện trưởng của giám sát viện ở kinh đô này. Trần Bình Bình dưới một người nhưng trên vạn người. Thái tử thất thế đành dùng văn chí phèo để ăn vạ. Lúc này Dương Khải Niên lấy ra một con dao găm nhắm thẳng phía thái tử mà phóng. Ngay lập tức Trần Bình Bình lấy cớ có thích khách cần phải bảo vệ thái tử, sau đó khống chế thái tử và đưa đi. Một màn này khiến cho Phạm Nhàn ngơ ngác chưa kịp hiểu chuyện gì, thì Ảnh Tử xuất hiện và bảo viện trưởng muốn gặp ngươi. Sau khi vào trong, Phạm Nhàn mới biết tất cả mọi chuyện trước đây không phải là sự trùng hợp ngẫu nhiên, bởi lẽ Trần Bình Bình luôn biết trước và có mặt đúng lúc để giải nguy cho Phạm Nhàn. Chính là nhờ Dương Khải Niên đã báo tin. Sau một hồi nói chuyện, Phạm Nhàn biết được giám sát viện này chính là do một tay mẫu thân của cậu tạo dựng nên. Trần Bình Bình trước đây chính là hậu vệ thân cận nhất của bà ấy. Ra ngoài, Phạm Nhàn liền dùng giọng điệu mỉa mai để nói chuyện với Dương Khải Niên. Sau một hồi Dương Khải Niên cố gắng giải thích nhưng cũng chẳng ăn thua, cuối cùng đành phải móc tất ra để tạ tội với Phạm Nhàn. Hôm nay ta mời ta sẽ trả tiền. Hai chúng ta no say một bữa rồi hai người cùng nhau lom rom đến một quán phở ven đường. Dương Khải Niên gọi 2 tô phở tái nhiều thịt, nhưng vì tiếc tiền nên chỉ gọi một bát có thịt, còn một bát thì có cái nịt. Phạm Nhàn nhìn anh rất tỉnh và đẹp trai và cũng phát hiện ra 2 bát phở không giống nhau, nhưng cũng không vì thế mà chấp nhặt với ông ta. Hai người đang ăn thì Phạm Tư Triệt đến, vừa đặt đít ngồi xuống thì Hầu Công Công xuất hiện. Bệ hạ triệu kiến việc nghiêm trọng. Ngay sau đó Phạm Nhàn theo Hầu Công Công vào cung diện kiến hoàng thượng. Tại đây Phạm Nhàn vô tình gặp Lâm Tướng, thì ra Lâm Tướng cũng được hoàng thượng triệu vào cung để làm rõ về cái chết của Lâm Cùng. Vừa vào bên trong đã thấy thái tử và 2 hoàng tử đang ngồi đánh cờ. Hoàng thượng liền nói tất cả mọi người đều ở đây, hãy nói cho rõ mọi chuyện đi. Rồi hoàng thượng rời đi. Thái tử nghi ngờ người giết Lâm Cùng chính là Tạ Tất An, thuộc hạ của nhị hoàng tử. Nhị hoàng tử liền phản bác ngày hôm đó cả nhị hoàng tử và Tạ Tất An đều gặp Phạm Nhàn trên sàn cát cột, nên không thể nào là hung thủ được. Sau đó hai anh em có một màn bắn giáp vô cùng máu lửa đến nỗi hoàng thượng ở bên ngoài chịu hết nổi phải lên tiếng. Cãi nhau đủ chưa? Hoàng thượng đi vào hỏi ý kiến của Lâm Tướng, không ngờ Lâm Tướng trả lời người nên trách tội chính là Trần Bình Bình, bởi vì Trần Bình Bình không làm tròn trách nhiệm đến bây giờ vẫn chưa điều tra ra hung thủ. Một màn này khiến cho Phạm Nhàn đứng bên đơ người luôn. Ngay sau đó hoàng thượng cho triệu Trần Bình Bình. Lập tức Trần Bình Bình dịch chuyển đến và đã tìm ra hung thủ, chính là Đại Tông sư Tứ Cố Kiếm Thành Đông Di của Bắc Tề. Sau đó màn kẻ tung người hứng giữa Trần Bình Bình và hoàng thượng, mục đích cuối cùng vẫn là khởi binh gây chiến với Bắc Tề và quyết định cuối cùng đã được đưa ra. Tất cả mọi người cùng rời đi, chỉ còn lại hoàng thượng và Trần Bình Bình. Đại Tông sư Tứ Cố Kiếm là hung thủ. Chuyện này quả thực hoang đường, tuy không thể qua mặt được Lâm Tướng nhưng chỉ cần thiên hạ tin nó là sự thật thì đó cũng chính là lý do để khai chiến với Bắc Tề. Phía bên ngoài Phạm Nhàn và Lâm Tướng vừa đi vừa nói chuyện. Lâm Tướng khuyên Phạm Nhàn nên tránh xa Trần Bình Bình, không nên tin lời ông ta nói. Ông ta là kẻ lắm mưu nhiều kế, thủ hạ vô tình trước giờ không ai có thể nhìn thấu nổi. Còn về kết quả vừa rồi, Lâm Tướng khẳng định Lâm Cùng không phải do Tứ Cố Kiếm giết, mà khả năng cao do hoàng thượng sắp đặt. Hai người đang nói chuyện thì thuộc hạ của trưởng công chúa đến. Trưởng công chúa muốn gặp Lâm Tướng, vừa gặp hai người liền xảy ra cãi vã. Thì ra Uyển Nhi là con gái của trưởng công chúa và Lâm Tướng, tuy có danh nhưng không có phận, nhưng là một người mẹ. Trưởng công chúa vẫn không muốn Uyển Nhi kết hôn cùng Phạm Nhàn, còn Lâm Tướng thì nghĩ ngược lại. Đang cãi nhau bỗng đám nô tỳ xuất hiện chen ngang.
Sau đó Lâm tướng liền rời đi. Phía bên này khi Phạm Nhàn rời khỏi hoàng cung, trên đường đi bỗng gặp Uyển Nhi đang đợi sẵn. Uyển Nhi đến để hỏi Phạm Nhàn về cái chết của Lâm Cùng. Anh hai có phải do chàng giết không? Sau khi nhận được câu trả lời của Phạm Nhàn, Uyển Nhi liền gục ngã. Thực ra điều khiến Uyển Nhi lo sợ nhất chính là anh trai mình bị người yêu giết hại. Nếu đó là sự thật, không biết mọi chuyện tiếp theo sẽ như thế nào. Ngay sau đó Phạm Nhàn đưa Uyển Nhi về phủ để giúp Uyển Nhi vơi bớt đi nỗi buồn mất anh. Phạm Nhàn quyết định mấy ngày nữa sẽ đưa Uyển Nhi ra ngoài thành chơi. Một lát sau Uyển Nhi ngủ thiếp đi vì mệt. Phạm Nhàn cũng xách đít đi về. Sau đó Phạm Nhàn đến mộ của Đằng Tử Kinh. Cậu đang ngẩn ngơ thẫn thờ suy nghĩ thì Nhược Nhược xuất hiện. Hôm nay Uyển Nhi đã đến phủ tìm Nhược Nhược và hỏi rất nhiều về thái độ của Phạm Nhàn với Lâm Cùng. Sau đó mới có một màn chất vấn vừa rồi. Nhưng dù sao Lâm Cùng cũng không phải do Phạm Nhàn tự tay giết chết nên chuyện này sẽ không có ai biết được sự thật. Trên phố đi bộ, Hắc Kỵ đang tung tăng dạo phố thì chạm mặt với Hồng Kỵ. Ngay sau đó là một màn phô trương thanh thế ngăn sông cấm chợ gây ùn tắc giao thông cục bộ. Phạm Kiến và Trần Bình Bình giống như nước sông với nước giếng không thể hòa hợp được. Hai kẻ lười biếng ngồi trên xe ngựa và liên tục dùng những lời lẽ mang theo sát thương để công kích lẫn nhau. Phạm Kiến muốn Phạm Nhàn tiếp quản nội khố sản nghiệp mẹ cậu để lại. Trần Bình Bình cũng vậy. Ông ấy cũng muốn Phạm Nhàn tiếp quản giám sát viện, cũng là cơ ngơi mà mẹ cậu đã dùng tâm huyết cả đời để gây dựng. Hai người không cùng quan điểm nên dù có nói đến tối vẫn chỉ là cãi nhau, nên dừng lại thì tốt hơn. Khi trở về, Trần Bình Bình đến gặp Tư Lý Lý. Vừa nhìn thấy bóng dáng của Trần Bình Bình, Tư Lý Lý đã cảm thấy bất an trong lòng. Mục đích Trần Bình Bình đến đây để giao dịch với Tư Lý Lý. Từ nay về sau nếu bất kỳ ai hỏi về vụ ám sát ở đường Ngưu Lang, ngươi đều phải trả lời là chưa từng nói cho Phạm Nhàn biết về hung thủ thật sự. Chỉ cần như thế tính mạng ngươi sẽ được đảm bảo. Nói xong Trần Bình Bình rời đi. Tối đến Phạm Nhàn đang ngồi tán thuốc thì Ngũ Trúc xuất hiện. Thúc ấy cho Phạm Nhàn biết người của giám sát viện luôn theo dõi cậu. Mục đích của Trần Bình Bình chính là muốn đảm bảo an toàn cho cậu. Năm đó mẹ cậu bị sát hại, người thay mẹ cậu báo thù rửa máu kinh đô chính là Hắc Kỵ Trần Bình Bình. Sau đó Ngũ Trúc liên tục nói những điều khó hiểu. Ngũ Trúc đột nhiên ôm đầu, cảm giác rất đau đớn. Ngũ Trúc dừng lại, dường như Nam Trúc đã nhớ ra vị trí chính xác của biệt viện Thái Bình, nơi mà năm xưa mẫu thân của Phạm Nhàn ở, cũng chính là nơi đang cất giữ chiếc chìa khóa bí ẩn đó. Ngày hôm Phạm Nhàn lên kế hoạch tổ chức một buổi đi dã ngoại ngoài thành. Lần này đi không chỉ có 3 anh em nhà họ Phạm mà còn có cả 2 anh em nhà họ Lâm và cả Diệp Linh Nhi nữa. Rất nhanh đoàn phượt thủ đã đến điểm dừng chân, khung cảnh nơi đây quả thật nên thơ hữu tình. Lúc này cặp tình nhân trẻ đang ngồi cạnh nhau, họ bắt đầu có những cử chỉ thân mật của tình yêu. Phía bên kia mọi người đang nô đùa rất vui vẻ, còn Nhược Nhược thì một mình đi vào trong rừng, dáng vẻ hớt hải vội vã, không phải là mót quá rồi đấy chứ. Đột nhiên Uyển Nhi nhớ lại chuyện tối qua Lâm tướng căn dặn, đó là tìm cách để dẫn Phạm Nhàn vào trong rừng. Thì ra Lâm tướng muốn thử lòng Phạm Nhàn lần cuối trước khi gả con gái rượu của mình cho hắn. Cùng lúc đó bên phía thái tử, tên nô tài đang báo cáo tình hình do thám mấy ngày qua. Chợt thái tử dừng lại khi nghe tin tức liên quan đến Phạm Nhàn. Khi biết được Phạm Nhàn tổ chức đi dã ngoại mà không rủ mình, thái tử cảm thấy vô cùng khó chịu. Sai nô tài lập tức chuẩn bị xe ngựa lên đường để kịp giờ ăn trưa. Đột nhiên Nhược Nhược quay lại, trên tay cầm một vòng hoa đem tặng cho Uyển Nhi, lấy lý do đi hái thêm hoa rồi kéo Phạm Nhàn rời đi. Ban nãy Nhược Nhược đi vào trong rừng để tìm vị trí của biệt viện Thái Bình. Cùng lúc đó trong rừng có một đám người bịt mặt xuất hiện, cả Ngũ Trúc cũng có mặt ở đây. Ngũ Trúc tuy mù nhưng khả năng leo trèo cứ phải gọi là đỉnh của chóp. Mấy đám khỉ mà gặp cứ phải gọi bằng cụ tổ. Ngũ Trúc ngồi trên ngọn cây và biết rõ kế hoạch của bọn chúng. Đám người này là Lâm tướng thuê đến để kiểm tra Phạm Nhàn, xem bên cạnh Phạm Nhàn có cao thủ ẩn danh không. Lúc đó sẽ chắc chắn Phạm Nhàn có liên quan đến cái chết của Lâm Cùng hay không. Biết Phạm Nhàn không có ở đó nên Ngũ Trúc cũng nhanh chóng rời đi. Bên này Nhược Nhược đang dẫn Phạm Nhàn đi đến biệt viện Thái Bình. Thì ra Phạm Nhàn lấy cớ đi dã ngoại đến đây để tìm chìa khóa cho Ngũ Trúc. Quả là một công đôi việc. Đột nhiên một mũi tên bay đến, Ngũ Trúc dễ dàng tránh được, rất chi là nghệ sĩ. Phạm Nhàn bước lên hỏi thăm, câu trả lời lại là một mũi tên khác găm xuyên qua cả thân cây. Sợ quá, anh ba chân bốn cẳng chạy vội ra phía sau để nấp. Nhược Nhược vì sợ quá mà ngất luôn tại chỗ. Đúng lúc Ngũ Trúc xuất hiện với kinh nghiệm nhiều năm lăn lộn trên giang hồ của mình, thì đây là kỹ năng bắn tên của cửu phẩm trên đời này rất hiếm gặp. Hai người quyết định dùng kế điệu hổ ly sơn. Ngũ Trúc sẽ dụ tên cao thủ đó ra mặt, trong thời gian đó Phạm Nhàn vào trong để tìm kiếm. Nói xong Ngũ Trúc rút một mũi tên ra và phóng về phía đối diện. Mũi tên bay xuyên qua bức tường. Ngay sau đó một đám binh lính từ bên trong bước ra. Cao thủ cầm cung xuất hiện, đẹp trai là có. Hắn vừa ăn vừa dùng lời lẽ để khiêu khích Ngũ Trúc. Chờ đến khi hắn hết kiên nhẫn, Ngũ Trúc liền ra tay. Sau đó là một loạt mưa tên, cứ như là John đang sấy nội tại. Cả một cái thân cây có đường kính 1 mét cũng bị gãy đổ. May mà Ngũ Trúc trước đây cũng luyện yoga chăm chỉ nên mới thoát được kiếp nạn thứ 82 này. Khi không nhìn thấy ai, tên cao thủ đó cảm thấy có gì đó sai, vội quay lại bên trong. Phía bên trong Phạm Nhàn đang đi lang thang tìm kiếm, vô tình gặp hoàng thượng đang ở đây. Phạm Nhàn ấp úng không biết giải thích như thế nào. Đột nhiên bên ngoài có tiếng của tên cao thủ, hắn hỏi thăm về tình hình an nguy của hoàng thượng, sau đó đứng dậy rút tên và ngắm bắn. Ngay lập tức hoàng thượng nhảy ra và ngăn hắn lại. Thì ra người này tên Yến Tiểu Ất, là cửu phẩm cung tiễn. Với cao thủ cửu phẩm chỉ cách một bức tường cũng có thể nghe được tiếng hít thở của hai người. Có thể nói là Phạm Nhàn vừa nhặt lại được một mạng nhờ hoàng thượng ứng cứu kịp thời. Cùng lúc đó phía bên Uyển Nhi, lúc này thái tử cũng đã đến điểm dừng chân. Ngay sau khi thái tử xuất hiện, đám người bịt đã lầm tưởng đó là Phạm Nhàn nên quyết định ra tay. Thật trùng hợp,
Thái tử vì có chuyện riêng muốn nói với Uyển Nhi nên đã không cho đám hộ vệ đi theo. Chưa kịp nói hết câu chuyện thì đám người bịt mặt xuất hiện, bọn chúng lầm tưởng thái tử là Phạm Nhàn, liên tục dọa dẫm nhưng thái tử dường như đã biết đây là kế hoạch của Lâm tướng nên không hề cảm thấy lo sợ. Rồi bọn chúng đưa thái tử đi để mặc Uyển Nhi một mình ở đó. Phạm Nhàn quay lại, Uyển Nhi cho biết thái tử vừa bị bắt đi, nhưng chắc không sao, vì bọn chúng là người của phủ thừa tướng. Sau đó Uyển Nhi giải thích tất cả mọi chuyện cho Phạm Nhàn nghe. Đúng ra người bọn chúng muốn bắt là Phạm Nhàn nhưng bọn chúng đã bắt nhầm thái tử. Nghe xong Phạm Nhàn tỏ ra tức giận rời đi đến nỗi Diệp Linh Nhi phải chạy theo để giải thích. Dường như trong lòng của Phạm Nhàn đã có tính toán của riêng mình. Bên phía phủ thừa tướng lúc này Lâm tướng và Viên Hoàng đạo đang đánh cờ chiêu chiêu thì nhận được tin báo. Viên Hoàng đạo liền đứng dậy đi xem tình hình và bất ngờ chưa ông già. Đám người ngu ngốc này đã bắt thái tử và áp tải về đây. Lúc này Viên Hoàng đạo vẫn chưa biết người bọn chúng bắt về chính là thái tử. Mãi đến khi Đại Bảo và Phạm Nhàn xuất hiện ông ta mới bắt đầu hoảng hốt. Các ngươi rốt cuộc là đã bắt ai về đây? Lúc này Phạm Nhàn đã vào bên trong gặp Lâm tướng. Phạm Nhàn thẳng thắn nói mình đã biết hết mọi chuyện. Lâm tướng ngượng ngùng khó xử không biết giải thích làm sao. Ngay lúc đó Viên Hoàng đạo bước vào thông báo đám thuộc hạ đã bắt nhầm thái tử và áp tải về phủ. Thái tử đang chề cối ăn vạ không chịu đi, yêu cầu gặp mặt Lâm tướng và Phạm Nhàn. Ngay sau đó cả ba người đi gặp thái tử. Cả ba vừa vào bên trong, chưa kịp xin lỗi thì thái tử đã ngắt lời. Bỏ qua chuyện đó đi, ta muốn gặp các ngươi để nói về cái chết của Lâm Cùng. Thái tử khẳng định người giết Lâm Cùng chính là một trong tứ đại tông sư. Ba người kia thì hiện đang ở bên ngoài Khánh Quốc, chỉ còn duy nhất một khả năng chính là đại tông sư đang ẩn nấp trong cung. Nói cách khác chính người trong cung đã hạ lệnh giết Lâm Cùng. Vì sao người lại cho ta biết chuyện này? Ta muốn cùng Lâm tướng liên kết. Lâm tướng thống lĩnh ba quân, ta với ông kết hợp thì mới có khả năng sống sót. Sau đó thái tử liên tục dùng lời lẽ để gạ gẫm Lâm tướng và Phạm Nhàn về phe của mình. Đang đến đoạn chốt deal thì bên ngoài có động tĩnh. Viên Hoàng đạo vội chạy ra xem. Vừa mở cửa ra thì đám người bên ngoài đã bị quét sạch. Phạm Nhàn quyết định ra ngoài xem xét tình hình, nhặt một thanh kiếm lên và sẵn sàng chiến đấu. Đột nhiên Tạ Tất An xuất hiện, ngay sau đó là Nhị Hoàng tử. Không rõ Nhị Hoàng tử bằng một cách nào đấy đã biết được ý đồ của thái tử, nên đã vội vàng đến đây để ngăn cản. Nhị Hoàng tử dáng vẻ thảo mai vội vã đi vào bên trong. Tiểu vương cứu giá trẫm, xin thái tử điện hạ trách phạt. Thì ra đám người bên ngoài là do Tạ Tất An xiên. Ngay sau đó đám người của Lâm tướng liền rời đi. Khi ra ngoài Lâm tướng nói với Phạm Nhàn sau này trên trốn quan trường phải hết sức cẩn thận, phải cố gắng giữ mình ở thế trung lập, không được nghiêng về phe phái nào cả. Như thế mới có thể đảm bảo an toàn tính mạng cho bản thân và gia đình. Vừa dứt lời Viên Hoàng đạo đến báo cáo tất cả đều bị giết cả rồi. Cả gia quyến của bọn họ ở ngoài thành cũng thế, quả thật Nhị Hoàng tử ra tay quá tàn độc. Trốn quan trường là như vậy, mềm lòng ngược lại sẽ tự hại bản thân mình. Tối đến Phạm Nhàn đang ngồi tĩnh tâm, Ngũ Trúc xuất hiện. Hôm nay xảy ra quá nhiều chuyện khiến Phạm Nhàn không khỏi suy nghĩ. Ngũ Trúc hỏi Phạm Nhàn về chiếc chìa khóa nhưng hôm nay Phạm Nhàn đã tìm kiếm trong biệt viện Thái Bình mà không thấy, chỉ còn khả năng duy nhất nó đang ở trong cung. Đồ mẹ cậu để lại có thể đều ở trong tay Thái hậu. Vẫn kế hoạch cũ, hai người quyết định đột nhập vào trong cung để tìm chiếc chìa khóa bí ẩn đó. Sáng hôm sau trong bữa ăn sáng, Phạm Kiến thông báo trong cung có chỉ cho truyền Phạm Nhàn vào trong cung để ra mắt các nương nương. Ngay lập tức Phạm Nhàn lên kế hoạch dẫn theo Nhược Nhược đi cùng để ghi nhớ lại các tuyến đường trong cung. Cả nhà họ Phạm ngạo nghễ tiến cung, vừa vào đã gặp hầu công công đã đợi sẵn để dẫn đường cho bọn họ. Đầu tiên chỗ của Nghi Quý phi. Nghi Quý phi chính là muội muội của Nhị nương, đồng thời cũng là mẹ của Tam hoàng tử, nên cửa ải này coi như đã qua. Khi gặp mặt quả nhiên Nghi Quý phi là một người hòa nhã và dễ gần. Chào hỏi qua loa, hầu công công tiếp tục dẫn bọn họ đi gặp Thục Quý phi. Còn Nhị nương vì đã lâu chưa gặp mặt muội muội nên quyết định ở lại buôn dưa lê thêm lúc nữa. Vị Thục Quý phi này thực ra là mẹ của Nhị hoàng tử. Trong mấy vị nương nương, Thục Quý phi là người nghiêm khắc nhất, nhưng ngược lại là người Nhược Nhược yên tâm nhất nên cửa ải này chắc chắn sẽ qua. Vừa gặp mặt Thục Quý phi liền hỏi Phạm Nhàn, thơ của ngươi không tệ, ngươi mở tiệm sách có bán lẻ không? Nghe nói cuốn Hồng Lâu là do ngươi viết. Đến đây Phạm Nhàn đã hiểu ra mọi chuyện. Thì ra Thục Quý phi là một người yêu đọc sách, cuốn Hồng Lâu Phạm Nhàn copy được từ thời hiện đại. Thục Quý phi rất ưng cái bụng các bài thơ trong đó. Hầu công công tiếp tục dẫn hai người đến chỗ của Ninh Tài Nhân, mẹ đẻ của đại hoàng tử. Tuy là đại hoàng tử nhưng lại không thể tranh giành địa vị thái tử, bởi lẽ Ninh Tài Nhân là người Đông Di. Nói cách khác đại hoàng tử có mang một nửa huyết mạch của nước khác, vì thế không thể nào đứng ra để tranh chức thái tử. Công công đi bên cạnh tỏ ra rất lo sợ vì trong cung có rất nhiều tai mắt, nếu không cẩn thận sẽ tự rước họa vào thân. Sau khi đến nơi chưa kịp chào hỏi Phạm Nhàn đã bị Ninh Tài Nhân chê bai thậm tệ. Dâu cũng không có cánh tay thì gầy gò lại có thể giết chết Trình Cự Thụ cao thủ bát phẩm, ta không tin. Nhưng nếu Uyển Nhi đã thích thì cứ vậy đi. Thời gian lúc này cũng vừa đúng lúc dùng bữa trưa. Ninh Tài Nhân cho người dọn đồ ăn lên nhưng vẫn còn thiếu món chính. Đem món chính lên đây, ngay lập tức người hầu bưng lên một thau cơm đầy như cơm cúng. Người luyện võ nhất định phải ăn no, dù là thử thách nhưng no cái bụng thì cũng đơn giản thôi. Dùng bữa xong hai người tiếp tục đi đến cung của Thái hậu để bái kiến. Trong lúc chờ đợi Phạm Nhàn nhắc nhẹ Nhược Nhược tập trung ghi nhớ đường đi khi về để vẽ bản đồ. Hầu công công từ bên trong đi ra bảo Thái hậu muốn Phạm Nhàn quỳ ở đây để thể hiện sự tôn kính. Rồi Hồng công công bước ra với dáng vẻ lạnh lùng truyền lại lời của Thái hậu đối xử tốt với Uyển Nhi. Nếu làm nàng ấy đau lòng sẽ phải dùng tính mạng để trả quả táo nhãn lồng. Nói xong Hồng công công quay người đi vào bên trong. Sau khi qua được cửa ải cuối, Hầu công công dẫn hai người xuất cung.
Để cảm tạ Hầu công công, Phạm Nhàn rút ra một tờ ngân phiếu đưa cho Hầu công công để đi uống cà phê. Đột nhiên thuộc hạ của trưởng công chúa xuất hiện. Trưởng công chúa muốn gặp Phạm Nhàn, trước đây không muốn gặp, bây giờ muốn gặp. Công chúa điện hạ chỉ muốn gặp một mình Phạm Nhàn nên hai người còn lại đành phải đến chỗ của Nghi quý phi để chờ. Phạm Nhàn theo đít người hầu để đến gặp trưởng công chúa. Vừa gặp mặt trưởng công chúa đã kêu đau đầu. Biết Phạm Nhàn trước đây từng theo phí giới học món bốc thuốc dạo, nên đã nhờ Phạm Nhàn bóp huyệt giúp giảm cơn đau. Phạm Nhàn tỏ ra e ngại, không muốn lần đầu gặp mặt đã đụng chạm cơ thể với mẹ vợ, nhưng nếu là lệnh tất nhiên phải tuân theo. Trưởng công chúa tỏ ra vô cùng thoải mái khi được phục vụ. Trưởng công chúa nhắc đến vụ ám sát tại đường Ngưu Lang, khiến Đằng Tử Kinh đã chết trong lần đó, nhưng chuyện sinh ly tử biệt không thể tránh khỏi. Rồi trưởng công chúa cười vẻ nguy hiểm và bảo rằng kẻ sắp đặt chuyện ám sát lại đi an ủi kẻ bị ám sát. Đến lúc này Phạm Nhàn mới hiểu ra, kẻ ám sát đường Ngưu Lang là do công chúa sắp đặt, Đằng Tử Kinh cũng là đã phải tử biệt ngay trên tay của bà ta. Hung thủ mà Phạm Nhàn mất công tìm kiếm đang ở ngay trước mặt. Mọi căm phẫn uất hận dồn nén bao lâu nay khiến Phạm Nhàn đỏ mắt. Sau một hồi do dự, Phạm Nhàn quyết định ra tay, đó là tiếp tục xoa bóp cho công chúa. Anh lặng lẽ đi ra, thái độ bình tĩnh, không quên cảm tạ công chúa đã giải tỏa thắc mắc trong lòng bấy lâu nay. Đến bây giờ Phạm Nhàn đã biết kẻ 5 lần 7 lượt muốn ám sát cậu là ai, nhưng Phạm Nhàn cũng không ngu ngốc đến nỗi mà ra tay ở đây. Quân tử trả thù 10 năm chưa muộn. Nói xong Phạm Nhàn quay người rời đi. Bên phía cổng thành lúc này đám sĩ tử đang náo loạn như gặp được đại minh tinh. Người ngồi trên xe ngựa là Trang Mạc Hàn, là một huyền thoại trong lĩnh vực thơ ca thời đó. Lần này Trang Mạc Hàn đi cùng phái đoàn của Bắc Tề đến đây để đàm phán cầu hòa. Sau khi về phủ, Phạm Nhàn liền kể cho Nhược Nhược nghe. Trưởng công chúa đã thừa nhận tất cả mọi chuyện. Thật sự không hiểu nổi tại sao bà ta lại nói ra chuyện vô nhân đạo như vậy. Phạm Nhàn nhờ Nhược Nhược vẽ lại bản đồ các lối đi trong cung. Đúng lúc đó Phạm Kiến cho gọi Phạm Nhàn vừa đến nơi, một kẻ lạ mặt xuất hiện. Người này tên Thiếu Khanh của Hồng Lư tự sứ đoàn của Bắc Tề Đông Di, vừa tiến vào kinh đô nên ông ta đến đây để bàn bạc với Phạm Nhàn phương án tiếp đón, cũng như phương thức để đàm phán. Đây là ý chỉ của hoàng thượng, không thể làm khác được. Phạm Nhàn cùng Thiếu Khanh đến địa điểm chuẩn bị đàm phán để lên phương án chuẩn bị. Người lần này cần quan tâm là Trang Mạc Hàn, còn những kẻ khác không cần để ý tới. Loanh quanh một vòng sau đó Phạm Nhàn rời đi. Đang định rời đi thì Ảnh Tử xuất hiện bảo rằng có kẻ muốn ám sát viện trưởng. Bên cạnh viện trưởng bây giờ không còn ai, tất cả đều được phái đi để bảo vệ Trang Mạc Hàn cùng đoàn sứ giả Bắc Tề. Cả ba người nhanh chóng cùng nhau đến giám sát viện. Đang định đưa Trần Bình Bình bỏ trốn thì bị đám người của Ngô Nhược Hải ngăn cản. Ông ta chính là kẻ muốn ám sát Trần Bình Bình và đã ấp ủ kế hoạch này từ lâu. Hôm nay không giết ông ta thì chẳng còn cơ hội nào nữa. Bên trong lúc này Phạm Nhàn đang đưa Trần Bình Bình đến nơi sâu nhất địa đạo để ẩn nấp, sau đó ra ngoài giải cứu cho Tư Lý Lý. Nơi này cũng là nơi giam giữ của một ma đầu tên Tiêu Nở. Chân của Trần Bình Bình là do bị Tiêu Nở phế. Bên ngoài lúc này đám người nổi loạn cũng đã phá cửa vào bên trong và đang tìm kiếm. Bọn họ đến nước này chỉ còn cách liều một phen. Phạm Nhàn đang định xông ra ngoài thì bị Ảnh Tử ngăn lại. Một mình anh ta đi ra với tiếng đánh nhau rất ác liệt, một mình cân 30-40 thằng. Bên ngoài tất cả đã bị Ảnh Tử đưa hết lên bảng đếm số, không còn ai sống sót. Rốt cuộc Ảnh Tử là ai mà có khả năng lớn đến như vậy? Trần Bình Bình liền cho tổ chức cuộc họp với các ban chủ trong giám sát viện. Trong giám sát viện tổng cộng có 8 ban, mỗi ban đều có những chức trách và nhiệm vụ riêng. Hôm nay trong viện có người sắp xếp muốn hạ sát ta. Chính Phạm Nhàn đã cứu ta già rồi, sau này Phạm Nhàn có thể tiếp nối ta, mong mọi người chiếu cố. Nghe xong tất cả các bang chủ đều tỏ ra bất ngờ. Giám sát viện là nơi quan trọng nhất của Khánh Quốc, không phải ai cũng có thể đảm nhiệm được. Phạm Nhàn không có tư cách này. Ta đến để thông báo, không phải để họp dân chủ. Chuyện này ta quyết định rồi, không thay đổi được. Ai không phục chính là kẻ muốn hạ sát ta. Nói xong mọi người đều rời đi. Phạm Nhàn ở lại nói chuyện với Trần Bình Bình. Phạm Nhàn tự cảm thấy mình không đủ năng lực ngồi vào vị trí đó. Nhưng giám sát viện là mẫu thân ngươi một tay lập nên, đến cuối cùng ta cũng phải trả lại cho ngươi. Nếu có ai gièm pha đàm tếu, gây khó khăn cho ngươi, ta sẽ đứng ra giúp ngươi giải quyết. Tối đến Phạm Nhàn đang ngồi nghiên cứu bản đồ trong cung do Nhược Nhược vẽ. Bỗng Ngũ Trúc xuất hiện. Phạm Nhàn nói cho Ngũ Trúc biết về kẻ chủ mưu trong vụ ám sát đường Ngưu Lang. Anh liền hỏi Phạm Nhàn muốn cho lên bảng đếm số không. Dù sao trưởng công chúa cũng là mẹ ruột của Uyển Nhi nên Phạm Nhàn muốn dùng cách khác lật đổ bà ấy rồi đuổi ra khỏi kinh đô, như thế còn đau khổ hơn là hạ sát. Kế hoạch vào cung trộm chìa khóa giờ sẽ phải trì hoãn lại. Sáng hôm sau Phạm Nhàn đến Hồng Lư tự để tham gia đàm phán với phái đoàn Bắc Tề. Việc đàm phán giữa hai nước rất quan trọng, chính vì thế cần phải cẩn trọng trong lời nói, phải lễ phép khách khí. Lý thuyết là như vậy nhưng thực hành thì trái ngược hoàn toàn. Cuộc khẩu chiến nổ ra chẳng khác nào trên chiến trận cậy thế Khánh Quốc là cường quốc nằm cửa trên, nên Thiếu Khanh liên tục dùng những lời lẽ mang tính chất áp đặt cho phái đoàn của Bắc Tề. Đột nhiên phái đoàn của Bắc Tề đưa ra một tờ giấy và nói: các ngươi từ từ mà xem, ngày mai bàn tiếp. Nói xong bọn họ liền đứng dậy ra về. Bên phía hoàng cung, hoàng thượng nhận được mật báo từ Bắc Tề gửi về. Ngôn Băng Vân bị bắt rồi do thẩm trọng của Cẩm Y về tận tay bắt Bắc Tề muốn dùng hắn để đàm phán. Điều kiện của chúng là dùng Tiêu Nờ và Tư Lý Lý để tráo đổi con tin. Hoàng thượng yêu cầu giám sát viện lập tức thả người. Ngôn Băng Vân nhất định phải sống sót trở về. Ngay sau đó Hầu công công nhận lệnh truyền chỉ Ngôn Băng Vân nhịn nhục chịu khổ, ẩn náu ở quốc đô Bắc Tề để do thám thông tin. Nay dùng một lão già sắp xuống lỗ đổi lấy tương lai của Khánh Quốc là xứng đáng. Bằng mọi giá phải đưa Ngôn Băng Vân sống sót trở về. Ngày hôm sau Hầu công công báo tin cuộc đàm phán tuy có chút bất ổn nhưng cuối cùng cũng đã ổn thỏa. Nghe xong hoàng thượng cảm thấy khá hài lòng, truyền lệnh ngày mai tổ chức yến tiệc.
Ở Kỳ Niên Điện mời cả sứ đoàn Bắc Tề tham dự. Tối đến Phạm Nhàn đang ngồi xem lại bản đồ trong cung. Ngay lập tức Ngũ Trúc xuất hiện là Phạm Nhàn hẹn gặp Ngũ Trúc để bàn về kế hoạch đột nhập vào cung tìm chìa khóa. Ngày mai hoàng thượng tổ chức yến tiệc tại Kỳ Niên Điện. Sau một bữa tiệc là lúc mọi người đều lỏng lơi và đó là cơ hội tốt nhất để đột nhập. Ngũ Trúc sẽ chịu trách nhiệm đánh lạc hướng Hồng Công Công, còn Phạm Nhàn sẽ đi lấy chiếc chìa khóa đó. Theo trí nhớ của Ngũ Trúc thì chiếc chìa khóa được giấu dưới đầu giường của Thái hậu, nhưng để không bị Thái hậu phát hiện cần phải làm một cái chìa khóa giả để tráo đổi vào đó. Ngay lập tức Dương Khải Niên xuất hiện, Phạm Nhàn đưa cho Dương Khải Niên một cục bạc, rồi cậu nói cho huynh đệ chí cốt Dương Khải Niên biết về kế hoạch. Ngày mai khi trộm được chìa khóa sẽ cần có một chiếc chìa khóa giả để thay thế. Vừa nghe đến đây mặt Dương Khải Niên đã tái nhợt đi, đây là trọng tội diệt môn đấy. Sao ngài lại nói cho ta biết? Không nói thì ai cũng biết. Phạm Nhàn muốn Dương Khải Niên tìm thợ chìa khóa giỏi, để ngày mai có thể làm một chiếc giống y hệt. Ngay lập tức Dương Khải Niên nhảy số hiểu ra mọi chuyện, liền móc cục bạc vừa nãy ra để trả lại. Nếu chuyện này bị phát hiện thì Dương Khải Niên cũng là đồng phạm không tránh khỏi tội chu di tam tộc. Phạm Nhàn tỏ ra bình thản nói, ngươi chỉ cần biết chuyện về chiếc chìa khóa, còn những chuyện khác ngươi cứ coi như không biết là được. Nhưng lỡ nghe hết rồi phải làm sao? Mọi chuyện đâu còn có, đó vẫn là nghĩa tình huynh đệ nên phải lấy lại cục bạc đó bỏ vào áo. Ngày hôm sau tại Kỳ Niên Điện, lúc này tất cả mọi người đang đổ dồn về nơi xa hoa lộng lẫy này để dự tiệc. Khi Phạm Nhàn vào trong thì tất cả đã ổn định vị trí sẵn sàng nhập tiệc. Đột nhiên Quách Bảo Khôn xuất hiện, hắn ta vẫn còn cay cú chuyện cũ nhưng nhất thời chưa thể làm gì được Phạm Nhàn. Hắn dõng dạc tuyên bố, ngày hôm nay tại Kỳ Niên Điện này, ta chống mắt lên xem ngươi bị thân bại danh liệt. Thấy thằng con trai mình mồm lại đi trước cái thân nên Quách Du Chi lễ bộ thượng thư vội đứng ra can ngăn và xin lỗi. Ngay sau đó Thiếu Khanh dẫn Phạm Nhàn tìm đại một chỗ ngồi để khỏi bị làm đàm tếu. Phía bên ngoài có một thanh niên cầm kiếm xuất hiện ngang nhiên đi vào bên trong và ngồi xuống rất ngạo nghễ. Thì ra người này chính là môn hạ của đại tông sư Tứ Cố Kiếm. Thành Đông Di là đệ tử đầu tiên tên Vân Chi Lang. Hai nữ thích khách Phạm Nhàn hạ sát lần trước cũng chính là đệ tử của hắn ta. Lúc này trưởng công chúa cho người gọi Phạm Nhàn đến để hỏi chuyện. Trưởng công chúa liên tục dùng lời lẽ để khiêu khích Phạm Nhàn ra tay, nhưng anh đâu dễ bị dụ như vậy, ý chí kiên định cứng như kềm ba chân. Mục đích cuối cùng vẫn là tống cổ công chúa ra khỏi kinh đô. Idol giới trẻ Trang Mặc Hàn xuất hiện vốn là một danh thơ nổi tiếng thiên hạ, nên dường như ông ta rất được mọi người kính trọng. Hoàng thượng giá đáo dáng vẻ oai phong lạnh lùng của hoàng thượng khiến cho tất cả đều phải bái sống. Ngay sau đó yến tiệc được bày lên với những món ăn thịnh soạn. Phạm Nhàn cứ thấy đồ ăn ngon mà hốc tới bến, ăn đến nỗi quên hết cả đất trời. Hoàng thượng phải gọi mấy câu mới chịu đứng dậy. Tiếp theo hoàng thượng gọi Phạm Nhàn đi lên. Lần này Phạm Nhàn đã có công lớn trong việc đàm phán của Hồng Lư Tự. Hoàng thượng hạ mình mời Phạm Nhàn một chén. Ngay sau đó hai ông con nối tiếp nhau nhảy ra để tung hô ca ngợi tán thưởng Phạm Nhàn. Trước đó hai ông kẽnh này đã dùng tính mạng để cá cược với nhau. Ai lôi kéo được Phạm Nhàn về phe mình thì người còn lại sẽ phải đi đầu thai chuyển thế. Tiếp sau đó là Trang Mặc Hàn và trưởng công chúa lại lấy Phạm Nhàn ra để bình phẩm. Sau đó bọn họ tiếp tục lấy bài thơ thất ngôn của Phạm Nhàn ra để bàn luận. Bởi chính nhờ bài thơ này mà tên tuổi của Phạm Nhàn đã nổi danh khắp kinh đô. Độ viral cứ phải gọi là còn hơn cả drama của Jack Năm Củ. Thì ra trưởng công chúa đã cùng Trang Mặc Hàn lên kế hoạch để hãm hại Phạm Nhàn. Đầu tiên ông ta lấy bài thơ của Phạm Nhàn ra để bàn luận tán thưởng, nhưng ngay sau đó Trang Mặc Hàn tuyên bố chỉ 4 câu đầu là của Phạm Nhàn viết, còn 4 câu sau là đạo nhái. Ông ta liên tục phân tích về bài thơ đó, quanh đi quẩn lại ý muốn nói vẫn là không làm mà muốn có ăn. Quả thật đáng chê trách. Trang Mặc Hàn lấy ra 4 câu thơ được viết trên một tờ giấy A10 cho mọi người xem. Việc này cũng là để khẳng định về những lời nói vừa rồi của mình. Phạm Nhàn dù biết bọn họ đang cố chơi đều mình nhưng cũng kệ cứ ăn uống no, có thực mới vực được đạo. Mà bài thơ bị nói là đạo nhái kia vốn dĩ nằm trong ký ức thời hiện đại của Phạm Nhàn viết lại. Trang Mặc Hàn thực chất là đang bốc phét. Ngay sau hai cha con nhà họ Quách nhào ra để hùa, thêm mắm thêm muối để nói xấu Phạm Nhàn trước mặt hoàng thượng. Lúc này Phạm Nhàn đã ăn căng cả bụng rồi đứng lên để sẵn sàng chiến đấu võ mồm với tôm tép này. Đúng, bài thơ này là do ta sao chép nhưng là chép của một vị thánh thơ ở thế giới khác. Nói đến đây tất cả mọi người đều cười ồ lên. Lời nói của Phạm Nhàn nghe thật hoang đường. Phạm Nhàn nói như vậy không ai hiểu cũng là lẽ thường tình. Ai nói ta chỉ có một bài đó, chuẩn bị mực bút cho ta. Phạm Nhàn lấy một vỏ rượu nốc một hơi thật sâu, sau đó ném vỡ luôn cả cái vỏ rượu để dằn mặt cái nhẹ. Phạm Nhàn dáng vẻ hiên ngang ngạo nghễ cứ như thế thơ trong miệng cậu liên tục được phun trào ra. Tất cả mọi người không khỏi bất ngờ ngơ ngác bật ngửa trước những lời thơ như ong như bướm. Còn đám công công thì liên tục chép thơ và tất cả những bài thơ này đã nằm sẵn trong ký ức của Phạm Nhàn từ lâu. Nay chỉ việc đọc sương sương phô nhẹ cái trình độ học thức. Sau khi đọc xong hơn trăm bài thơ, Phạm Nhàn tiến lại chỗ Trang Mặc Hàn và nói: "Làm người ông sống như thế là không được." Nghe đến đây Trang Mặc Hàn ngã gục xuống, miệng ói ra máu vì xấu hổ. Phạm Nhàn vì mệt quá cũng gục luôn tại chỗ rồi cậu được Dương Khải Niên cõng về nhà. Lát sau Phạm Nhàn nói nhỏ với Nhược Nhược hãy đuổi bọn họ đi ngủ hết đi, ồn ào quá ngủ sao được. Mọi người vừa rời đi Phạm Nhàn lờ đờ đứng dậy lấy một viên thuốc giải rượu để uống. Vừa uống xong liền nôn hết tất cả ra ngoài. Nếu Phạm Nhàn đột nhập vào cung lúc này thì không ai có thể nghi ngờ được. Nói là làm, Phạm Nhàn thay đồ và đi ra ngoài gặp Dương Khải Niên và Ngũ Trúc. Như kế hoạch đã định, Ngũ Trúc dụ Hồng Công Công ra ngoài. Phạm Nhàn đột nhập tìm chìa khóa, còn Dương Khải Niên đợi ở ngoài để tráo đổi chìa khóa. Ngũ Trúc rất cẩn thận đã ngụy trang giống hệt Tứ Cô Kiếm để không bị phát hiện, nhưng vẫn còn một Yến Tiểu Ất ở trong cung nên cần phải hết sức cẩn thận. Phân công lao động xong hai người bắt đầu hành động. Ngũ Trúc vừa vào bên trong đã bị Hồng Công Công phát hiện. Ngươi là ai, đi đâu đây?
Xin lỗi, ta đi nhầm đường, ta lập tức ra ngoài. Hồng Công Công tính nóng như kem, không chịu nghe giải thích đã lao vào chiến đấu. Khi giao đấu được mấy chiêu, Hồng Công Công liền nghĩ rằng đây là môn hạ của Tứ Cố Kiếm. Cá đã cắn câu. Phạm Nhàn đứng ngoài thấy Ngũ Trúc đã dụ được Hồng Công Công ra ngoài liền bắt đầu hành động. Lúc này Yến Tiểu Ất cùng đám thị vệ đang đi tuần, đột nhiên hắn ta dừng lại, dường như nghe thấy tiếng bước chân của ai đó. Hắn leo lên mái nhà và dương cung ngắm bắn. Cũng may Phạm Nhàn nhớ lời căn dặn của Lục Trúc, vào trong cung cần phải đi nhẹ nói khẽ cười duyên, như thế mới tránh bị tên thần tiễn kia phát hiện. Còn nữa, Yến Tiểu Ất luôn có thói quen ngồi trên cao để quan sát nên tuyệt đối không được leo trèo lung tung. Một lát sau, Phạm Nhàn đã đến tẩm cung của Thái hậu cho một ít thuốc mê vào, ngồi xuống uống trà như nhà của mình, lấy được chiếc chìa khóa liền ra ngoài gặp Dương Khải Niên. Đợi ta, trong vòng một chén trà ta sẽ làm xong. Trà thì chưa kịp pha đã xong rồi. Phạm Nhàn quay lại trong cung để trao đổi chìa khóa. Phạm Nhàn nói với Dương Khải Niên cho tên thợ khóa đó một ít tiền, sau đó đuổi hắn ra khỏi thành để tránh bị lộ thông tin. Vừa vào bên trong, Phạm Nhàn đã bắt gặp người mặc áo đen bí ẩn đang đi theo thuộc hạ của trưởng công chúa. Cảm thấy nghi ngờ nên Phạm Nhàn đã đi theo. Quả đúng như Phạm Nhàn dự đoán, chính Trang Mặc Hàn, ông ta cấu kết cùng trưởng công chúa để mưu hại cậu. Ta cũng chính là người đã bán đứng Ngôn Băng Vân mật thám đang ẩn náu ở Bắc Tề. Đột nhiên Phạm Nhàn bị phát hiện có thích khách. Phạm Nhàn ba chân bốn cẳng chạy, quên luôn cả lời dặn dò của Ngũ Trúc. Cũng chính vì như thế nên đã bị Yến Tiểu Ất phát hiện. Quả này thì toang thật rồi ông giáo ạ. Hắn ta dương cung, sau đó bắn thẳng một tên trúng thẳng vào người Phạm Nhàn. Cậu bắt đầu ngã xuống từ bức tường thành cao. Ngay sau đó Yến Tiểu Ất cùng đám thuộc hạ ra ngoài để lượm nhặt thành quả. Nhưng người đâu mất rồi, chúng tên của ta không bị thâm thì cũng bị thương. Các ngươi chia nhau ra tìm. Yến Tiểu Ất đến báo tin cho trưởng công chúa đã bắn trúng thích khách nhưng không thấy người đâu. Công chúa muốn Yến Tiểu Ất đích thân tìm thấy tên thích khách đó và hạ sát hắn. Vì nếu sự việc công chúa thông đồng với Trang Mặc Hàn bị phát hiện chỉ có một kết quả duy nhất, đó là khăn gói về quê nuôi cá và trồng thêm rau. Bởi lẽ Yến Tiểu Ất là người của hoàng thượng nhưng luôn nhất mực nghe theo lệnh của công chúa. Vì năm xưa chính công chúa là người cứu mang hắn ta, mạng này của hắn ta cũng là do công chúa đã cứu sống. Yến Tiểu Ất nghi ngờ thích khách chính là Phạm Nhàn. Tuy hắn bịt mặt nhưng dáng vẻ chiều cao đều giống Phạm Nhàn. Nghe xong trưởng công chúa lệnh cho Yến Tiểu Ất đến Phạm phủ để kiểm tra. Ngay lập tức Yến Tiểu Ất lên đường đến Phạm phủ. Cùng lúc đó Nhược Nhược đang cảm thấy rất lo lắng vì trời đã sáng rồi mà Phạm Nhàn vẫn chưa quay lại, tự nghĩ không biết có chuyện gì xảy ra không. Lúc này Nhị nương cũng đến để xem tình hình như nào. Nhìn sắc mặt của Nhược Nhược khiến Nhị nương cảm thấy hoài nghi nhân sinh. Bỗng nha hoàn chạy vào báo tin có người đến tìm Phạm Nhàn. Nhị nương vừa đi ra thì hắn đã tự ý xông vào. Ta phụng lệnh công chúa đến thăm Phạm Nhàn, ta đến chỉ có vài câu để hỏi xong sẽ lập tức rời đi. Nhị nương không biết mục đích thực sự của hắn ta nên đã dẫn hắn ta đi vào bên trong. Không còn cách nào khác, Nhược Nhược đành phải ra mở cửa và bảo ca ca vẫn đang ngủ hay là ngươi đợi thêm lát nữa đi. Yến Tiểu Ất cố tình giả vờ nghe không hiểu. Hắn muốn vào bên trong để kiểm tra xem Phạm Nhàn có ở trong phòng hay không, nhưng Nhược Nhược sống chết ngăn cản không cho hắn ta vào. Ngay lập tức cái tai của hắn phát huy tác dụng. Đang ngủ vậy tại sao ta nghe bên trong lại không có tiếng thở? Vừa dứt lời Phạm Nhàn bên trong lên tiếng, xin thứ lỗi, tối qua ta uống nhiều quá, thật sự dậy không nổi còn nữa. Lúc ngủ ta thở rất nhẹ, hay bây giờ ngươi nghe thử lại. Yến Tiểu Ất thô lỗ đuổi hai mẹ con Nhị nương ra ngoài. Công chúa có việc riêng muốn căn dặn Phạm Nhàn. Phạm Nhàn bình tĩnh kêu hai người kéo rèm ra, sau đó ra bên ngoài đợi. Ngay lập tức Yến Tiểu Ất yêu cầu Phạm Nhàn cởi quần áo ra. Phạm Nhàn tỏ ra mình đang rất mệt, không có hứng thú làm chuyện ấy. Thực ra hai người này đã biết rõ ý định của nhau rồi, vòng vo mãi cũng chỉ là để câu giờ mà thôi. Phạm Nhàn lên tiếng, vậy chúng ta cược một ván đi. Vừa nãy ở cửa ngươi đẩy muội muội ta phải không? Nếu như thích khách không phải là ta, ngươi phải quỳ trước mặt muội ấy khấu đầu nhận tội. Nếu như không dám cược thì xin kiếu anh đây nhà bao việc. Bị khích tướng nên Yến Tiểu Ất đã đồng ý. Phạm Nhàn đứng dậy vô tư vạch áo lên cho hắn thoải mái xem xét. Dù thế nào thì tên này vẫn rất ra dáng nam nhi đại trượng phu. Yến Tiểu Ất đến trước mặt Nhược Nhược quỳ xuống khấu đầu xin lỗi. Một màn này khiến cho hai mẹ con Nhị nương mắt chữ O, mồm chữ A luôn. Phạm Nhàn ở bên trong thì đắc ý, dám đẩy muội muội ta bắt hắn quỳ như thế là nhẹ rồi. Cậu vừa quay lại trong phòng thì chịu không nổi nữa, lập tức phun ra máu. Phạm Nhàn bị trúng tên của Yến Tiểu Ất là thật, nhưng ăn ở làm sao mà mũi tên đó lại đâm trúng chiếc chìa khóa. Chính vì như thế nên Phạm Nhàn mới không bị thương. Tự thắc mắc không biết chiếc chìa khóa này được làm từ chất liệu gì, nhưng chính nó đã cứu Phạm Nhàn một bàn thua trông thấy. Còn chiếc chìa khóa giả này không vội, từ từ nghĩ cách trả nó về chỗ Thái hậu. Ngay sau đó hai người lấy chiếc dương ra đứng trước khoảnh khắc của sự thật. Ngũ Trúc có đôi chút hồi hộp, ba la xì bùa mở ra nào. Đó là một chiếc hộp từ thời hiện đại, tuy đã mở được khóa bên ngoài nhưng bên trong vẫn còn một lớp khóa bằng khẩu lệnh. Phạm Nhàn đang nói xàm nói xí nào là người miền núi chất thì đột nhiên khẩu lệnh đúng chiếc khóa đã được mở ra. Ngũ Trúc lấy từ bên trong ra một chiếc gậy đập đá. Sau một hồi xem xét thì thấy cái này là hàng hiện không phải pha ke đâu, nhưng nếu quan sát kỹ thì nó chính là nòng súng 3Z. Khi kiểm tra thêm, Phạm Nhàn phát hiện bên trong có một bức thư, trên đó viết gửi Ngũ Trúc. Ngay lập tức Ngũ Trúc nhờ Phạm Nhàn đọc cho mình nghe nội dung. Nội dung bên trong bức thư, mẫu thân của Phạm Nhàn viết ta rất yêu mến đệ, muốn giới thiệu cho đệ một cô dâu, nhưng đệ lúc nào cũng tỏ ra lạnh lùng nên đến bây giờ vẫn ế. Nghe những lời chân thành này mà Ngũ Trúc ngồi xuống miệng bất giác mỉm cười. Sống trên đời 20 mấy năm nhưng đây là lần đầu Phạm Nhàn nhìn thấy Ngũ Trúc cười. Sau khi nghe xong nội dung thầm kín bên trong bức thư, Ngũ Trúc cảm thấy trong lòng nhẹ nhõm hơn trước rất nhiều. Anh lại vô tri nở nụ cười thật tươi.
Phạm Nhàn đưa bức thư bỏ lại chiếc hòm thì đột nhiên phát hiện bên trong vẫn còn 2 lá thư nữa. Vì tò mò nên Phạm Nhàn mở ra đọc thử. Chào con trai, thì ra bức thư này là viết cho cậu, nhưng tại sao bà ấy biết chắc cậu là con trai? Nội dung bên trong có viết: không hề có xuyên qua thời gian, không hề có không gian bình hành. Đây vẫn là trái đất, vẫn là thế giới của chúng ta. Đọc xong bức thư, Phạm Nhàn nói với Ngũ Trúc rằng mẹ của ta là từ trong băng tỉnh lại. Lúc tỉnh lại thì đã là thời kỳ khác, thời đại cũ đã không còn nữa. Riêng Phạm Nhàn là một trường hợp đặc biệt trong quá trình thực nghiệm tạo ra. Tuy biến thành đứa trẻ nhưng ký ức cũ vẫn được giữ lại, nói chung nó hơi độc lạ bình dương. Trong thư có nhắc đến biệt viện Thái Bình và ở dưới đáy hồ có một cơ quan. Nếu tìm ra nó sẽ giải đáp được tất cả những khúc mắc trong lòng. Lời cuối cùng: hãy đối xử tốt với Ngũ Trúc một chút. Cậu cảm thấy đã đến với thời đại này thì nên sống tốt ở cái thời đại này thì hơn. Hai người đang nói chuyện thì Dương Khải Niên hớt hải chạy đến thông báo mọi chuyện bị phát hiện rồi. Tên thợ khóa khéo cái hen hôm trước chính là người của Trần Bình Bình. Rốt cuộc ở kinh đô này có bao nhiêu người là tai mắt của ông ta đây? Trần Bình Bình còn nói việc hắn làm đêm qua sẽ không có ai biết, cứ tin tưởng ở ta mà hành sự. Vô duyên vô cớ hết lần này đến lần khác ra tay giúp đỡ Phạm Nhàn, đây là vì điều gì? Một lát sau, Phạm Nhàn đến tìm Uyển Nhi, muốn nhờ Uyển Nhi tìm cách dẫn mình vào cung để có cơ hội để bỏ chiếc chìa khóa giả vào chỗ cũ. Có một cách, đó là giả làm thái giám. Ngay lập tức khóa huấn luyện cấp tốc bắt đầu. Làm thái giám phải có năng khiếu, không phải ai muốn cũng làm được đâu. Ngày hôm sau, Uyển Nhi dẫn Phạm Nhàn vào cung gặp Thái hậu. Khi đến nơi, Uyển Nhi tỏ ý đã lâu không vào thăm Thái hậu nên cảm thấy rất nhớ. Biết Thái hậu thích ăn đồ ngọt nên đã chuẩn bị một chút bánh ngọt để dâng lên người. Uyển Nhi còn chu đáo dẫn theo người đến để vệ sinh diệt côn trùng giúp Thái hậu. Tiếp tục áp dụng chiêu của Phạm Nhàn, Uyển Nhi dụ Thái hậu ra ngoài hái hoa bắt bướm để tiện cho chàng hành sự. Ngay sau đó, Uyển Nhi dẫn Thái hậu ra ngoài. Đang đi bỗng Phạm Nhàn cài số lùi quay lại, chờ đám người xông hương xong, Phạm Nhàn lẻn vào bên trong. Cậu cậy chiếc hộp đầu giường lên, đang định bỏ chiếc chìa khóa vào thì đột nhiên bên ngoài có tiếng của Yến Tiểu Ất. Nha hoàn lấy lý do Thái hậu ra Ngự Hoa Viên để ngắm hoa. Yến thống lĩnh có thể ra ngoài đó để tìm, nhưng Yến Tiểu Ất khẳng định ở bên trong đó có người. Hắn định vào bên trong để kiểm tra, nhưng nha hoàn kịp thời nhắc nhở tẩm cung của Thái hậu có quy tắc riêng, biết không thể làm bừa. Yến Tiểu Ất quay người bỏ đi, rồi hắn liền đến Ngự Hoa Viên tìm gặp Thái hậu. Tối qua có thích khách đột nhập, không biết Thái hậu có bị quấy rầy không? Vậy thì truyền lời của ta bảo các cung kiểm tra lại hết đi xem có mất mát gì không. Nói xong, Thái hậu chợt nhớ ra chiếc chìa khóa, vội quay lại tẩm cung để kiểm tra. Về đến, Thái hậu hạ lệnh tất cả ở ngoài đợi ta, sau đó một mình đi vào bên trong để kiểm tra. Uyển Nhi đang cảm thấy lo lắng thì Phạm Nhàn từ phía sau xuất hiện. Khi vào trong, Thái hậu mở hộp ra để kiểm tra nhưng chiếc chìa khóa vẫn nằm nguyên ở đó. Trên đường về, Uyển Nhi kể cho Phạm Nhàn nghe về chuyện tối hôm qua. Bây giờ đầu đường cuối ngõ đều lan truyền chuyện Phạm Nhàn là một thánh thơ hạ phàm. Lúc này bên phía giám sát viện mọi người đang bàn tán xôn xao về những bài thơ. Tối qua Phạm Nhàn làm kỳ lạ thay, có nhiều câu từ và địa danh kiểm tra trong sổ sách đều không có ghi chép gì. Chẳng nhẽ tất cả là những địa danh của cõi tiên đúng như lời Phạm Nhàn nói. Ngay lập tức viện trưởng ra lệnh cho trưởng ban khu xuất bản dùng tốc độ nhanh nhất để xuất bản số thơ đó. Bởi lẽ Khánh Quốc nói về binh là một cường quốc nhưng nói về văn thì lại thua cả Bắc Tề. Một nước nhỏ bé, Bắc Tề còn có một trang Mạc Hàn đại danh thơ nổi tiếng, còn Khánh Quốc thì luôn thua kém ở mảng này. Chính vì lẽ đó mà khi Phạm Nhàn xuất hiện khiến Khánh Quốc như nắng hạn gặp trời mưa vậy, mát mày mát mặt. Cứ như thế danh tiếng của Phạm Nhàn bỗng chốc vang danh khắp thiên hạ. Bỗng nhiên trên trời có rất nhiều truyền đơn được giải xuống, khắp các ngõ ngách trong kinh thành đều có. Nội dung của tờ truyền đơn có ghi lại tất cả âm mưu của trưởng công chúa, lòng dạ độc ác giảo hoạt cấu kết với Bắc Tề để bán đứng Ngôn Băng Vân. Sau khi nghe xong, trưởng công chúa ngoài mặt tỏ ra là mình ổn nhưng tận sâu bên trong nước mắt biển rộng. Ngay lập tức thông tin được bẩm báo lên hoàng thượng. Trần Bình Bình muốn xin ý kiến chỉ đạo của hoàng thượng, nhưng hoàng thượng không đưa ra câu trả lời, chỉ nói muốn sống muốn chết tùy ngươi. Thì ra người làm chuyện này không ai khác chính là Phạm Nhàn. Phạm Nhàn đang ba hoa khoác lác trước mặt Ngũ Trúc, đột nhiên Trần Bình Bình xuất hiện. Trần Bình Bình sớm đã biết chuyện này là âm mưu của Phạm Nhàn, vì sau khi kiểm tra nguyên liệu giấy và mực viết, cảm thấy đây đích thị là loại giấy mà tiệm sách của Phạm Nhàn dùng để viết sách. Đúng là không nên coi thường giám sát viện. Đến lúc này Phạm Nhàn không đánh cũng tự khai chuyện mình đã đột nhập vào cung và nghe được cuộc nói chuyện giữa trưởng công chúa và Trang Mạc Hàn. Cả Quách Du Chi cũng liên quan đến chuyện này. Phạm Nhàn hỏi Trần Bình Bình tiếp sau đây người muốn xử như thế nào. Ta muốn trưởng công chúa cút khỏi kinh đô. Nghe câu trả lời đanh thép từ Phạm Nhàn, Trần Bình Bình vào cung gặp hoàng thượng. Lúc này hoàng thượng đang chất vấn trưởng công chúa về những tin đồn đó. Mặc nhiên trưởng công chúa phủ nhận tất cả điều đó, không chịu nhận tội. Nhưng chuyện Quách Du Chi cấu kết với trưởng công chúa không thể chối cãi được. Ngay lập tức Quách Du Chi bị bắt và toàn bộ tài sản trong phủ đều bị tịch thu xung công quỹ cho Hoa Sen Group. Cũng tại tối hôm đó mùng của Quách Bảo Khôn hôn quá hỗn, nên mọi chuyện mới ra nông nỗi này. Từ hôm nghĩa cha con giữa chúng ta cắt đứt, từ đây không còn liên quan gì nữa. Có như thế Quách Bảo Khôn mới không bị liên lụy trong chuyện này. Thông tin này ngay lập tức chuyển tới hoàng cung. Lúc này trưởng công chúa không còn gì để chối cãi nữa, quỳ xuống xin hoàng thượng tha thứ. Chuyện cấu kết với Bắc Tề, công chúa nhất định không nhận tội. Cuối cùng hoàng thượng ra lệnh cho viện trưởng điều tra rõ ngọn ngành chuyện này. Cùng lúc đó Quách Bảo Khôn chạy đến Phạm phủ làm loạn, nhưng thật bất ngờ hắn ta quỳ xuống trước mặt Phạm Nhàn, miệng thì liên tục khấu đầu nhận tội, xin Phạm Nhàn tha thứ. Cầu xin đại nhân xin hãy cứu cha của ta, đã đến nước này rồi ta cũng không thể làm gì khác, xin hãy về cho. Nhờ vả không được, hắn ta liền lật mặt còn hơn cả bánh tráng. Phạm Nhàn đến một ngày ta sẽ tận tay giết ngươi.
Phạm Nhàn đến giám sát viện gặp viện trưởng, vừa gặp viện trưởng liền nói: "Trưởng công chúa thua rồi, ta đã từng hứa với ngươi sẽ tống cổ cô ta ra khỏi kinh đô, nhất định ta sẽ làm được." Thì ra hôm nay trước mặt hoàng thượng, công chúa đã để lộ ra một sơ hở. Chuyện Phạm Nhàn gặp mặt Ngôn Băng Vân trên đường vào kinh đô đó là chuyện tuyệt mật của giám sát viện. Tại sao công chúa lại biết được chuyện đó? Chỉ có một khả năng duy nhất, đó là trong giám sát viện có nội gián, mà giám sát viện là do hoàng thượng hoặc người cấp cao ở giám sát viện trực tiếp quản lý. Vậy nên chuyện này hoàng thượng nhất định sẽ không bỏ qua, cho dù đó là muội muội của mình. Việc cần làm bây giờ chính là bắt tên nội gián đó. Kế hoạch bắt đầu, Ngô Nhược Hải đến tìm Chu Tước. Ông ta tỏ ý muốn mượn vài tên thuộc hạ của Chu Tước ra ngoài thành đón người. Mấy ngày trước thuộc hạ của ông ta đã bắt được một tên nội gián Bắc Tề. Bây giờ cần có người đi để áp tải hắn ta về kinh. Điều quan trọng nhất là người đấy có thể chứng minh được Trang Mặc Hàn và trưởng công chúa có quan hệ gì không. Nghe đến đây Chu Tước vẻ mặt trầm tư lo lắng không biết vì chuyện gì. Ngay sau đó Ngô Nhược Hải cùng đám thuộc hạ lên đường. Quả nhiên đã bắt được một tên nội gián. Ngay lập tức đám thuộc hạ tiến lên một đao kết liễu tên nội gián đó luôn. Cả đám thích khách ào ạt ùa ra và kẻ cầm đầu lộ diện không ai khác đó chính là Chu Tước. Thì ra Chu Tước chính là nội gián của trưởng công chúa. Nên ngay khi nghe tin Ngô Nhược Hải bắt được nội gián Bắc Tề, sợ bị bại lộ nên Chu Tước đã sắp đặt kế hoạch để xiên người diệt khẩu. Xui cho hắn lúc này viện trưởng xuất hiện. Thật đúng là ve sầu hút nhựa, bọ ngựa bắt ve sầu, chim sẻ đứng sau ăn tất. Chu Tước mắt chữ A mồm chữ O, thì ra đây tất cả là kịch bản mà viện trưởng sắp đặt để Chu Tước tự mình nhận tội. Ngay lập tức một loạt tên bay tới và một đám người nằm xuống. Hai loạt tên tiếp theo quét sạch phần còn lại. Đội quân Hắc Kỵ xuất hiện. Chuyện Ngô Nhược Hải ra mặt ám sát viện trưởng cũng là giả và nằm trong kế hoạch của viện trưởng. Đến nước này không còn gì để nói nữa. Chu Tước không cầu xin tha thứ mà cầm dao định tự kết liễu đời mình. Đột nhiên Hồng Công Công xuất hiện ngăn cản. Hoàng thượng cũng đã biết kế hoạch của viện trưởng nên phái Hồng Công Công đến để bắt Chu Tước về. Nhưng viện trưởng biết Chu Tước sẽ không thể chấp nhận nỗi nhục này nên đã trả lại giao cho Chu Tước tự quyết định. Chu Tước chào từ biệt mọi người rồi một dao tự kết thúc vai diễn của mình tại đây. Xong việc, Hồng Công Công quay lại hoàng cung để báo cáo lại tình hình sự việc. Hoàng thượng cho truyền trưởng công chúa. Hồng Công Công vừa đi ra đã nhìn thấy trưởng công chúa đang quỳ ở đây từ lúc nào rồi, nhưng hoàng thượng lại tỏ ý chưa muốn gặp, cứ để trưởng công chúa quỳ ở đó đi. Thái tử vội vã vào cung để bái kiến hoàng thượng liền cho truyền thái tử vào. Khi vào bên trong, thái tử liên tục cầu xin hoàng thượng tha thứ cho trưởng công chúa. Một lát sau Phạm Nhàn cũng tiến cung để cầu kiến hoàng thượng. Ngươi đến đây làm gì? Suy cho cùng bà ấy dù sao cũng là mẫu thân của Uyển Nhi, nên làm gì thần cũng phải nghĩ đến cảm nhận của Uyển Nhi. Ngươi đến cầu xin cho cô ta. Thần Phạm Nhàn khẩn xin bệ hạ, nhất định phải phạt thật nặng trưởng công chúa. Nghe xong hoàng thượng tỏ vẻ vô cùng bình tĩnh, ngược lại thái tử quỳ bên lại cảm thấy vô cùng bất ngờ. Đến cuối cùng thì Phạm Nhàn vẫn không quên được mối thù ấy, quyết tâm trả thù cho người huynh đệ xấu số của mình. Vậy thì hãy để cô ta đi xa một chút, ở kinh đô cũng lâu rồi, cũng nên về thăm quê hương nuôi cá và trồng thêm rau. Nói thế nào thì cô ấy cũng là trưởng công chúa, phạt như vậy cũng coi là nặng nhất rồi. Biết tin này, Uyển Nhi ngay lập tức chạy đến gặp mẫu thân. Nha hoàn ra thông báo quận chúa về đi, điện hạ không muốn gặp người, nhưng Uyển Nhi không nghe. Cô vẫn cố chấp đứng đó để đợi mẹ. Đến cuối cùng vẫn là phải gặp. Vào bên trong, Uyển Nhi liền thẳng thắn hỏi người có phản bội Khánh Quốc không? Nếu người bị oan, con sẽ đi cầu xin bệ hạ. Còn nữa, người có từng hại Phạm Nhàn không? Nhưng câu trả lời nhận được phũ phàng càng khiến Uyển Nhi thêm đau lòng. Loại người như Phạm Nhàn sẽ không có kết cục tốt. Hắn đứng ở vị trí mà không ai đứng được thì đổi lại phải chịu được áp lực không ai chịu được. Khi ta đi hãy tìm một lý do đoạn tuyệt với Phạm Nhàn, nhưng Uyển Nhi vốn thiếu thốn tình cảm từ nhỏ. Từ khi Phạm Nhàn xuất hiện, cuộc sống của cô mới có thêm chút màu sắc. Bây giờ nói bỏ thật không thể nào. Hai mẹ con càng nói càng thêm mâu thuẫn. Uyển Nhi từ biệt mẫu thân ra về. Sáng hôm sau, thái tử dậy sớm đứng đợi trước cổng thành để nói lời từ biệt với trưởng công chúa. Lúc này Phạm Nhàn cũng có mặt góp vui. Thần Phạm Nhàn thay mặt Uyển Nhi đến để cung tiễn trưởng công chúa. Ngoại mặt hai người nói chuyện nhìn có vẻ rất vui, nhưng thực ra trong từng câu nói đều là ẩn dụ và chứa nhiều phách trong đó. Trước khi đi, trưởng công chúa có nói: "Đúng rồi Phạm Nhàn, ta có để lại một món quà cho ngươi đấy rồi rời đi. Tuy không đưa bà ta trở về với đất mẹ, nhưng kết cục như vậy cũng coi như một phần an ủi cho linh hồn của vị huynh đệ." Ra về, Phạm Nhàn liền đến phủ thừa tướng. Lúc này Lâm tướng đang cùng Viên Hoàng đạo đánh cờ. Trong mỗi nước cờ, Lâm tướng đều dùng những câu nói để căn dặn Phạm Nhàn. Hôm nay đám bá quan trong triều đồng loạt loan tin tố Phạm Nhàn chính là thủ phạm, làm lộ thông tin khiến Ngô Băng Vân bị bắt ở Bắc Tề. Và đây cũng chính là món quà mà trước khi đi công chúa nói đến. Lâm tướng dặn dò Phạm Nhàn: "Rất nhanh thôi, hoàng thượng sẽ tìm con. Bất luận ông ấy bảo con làm gì cũng đừng đồng ý." Rất nhanh, vừa dứt lời thì trong cung có chỉ cho truyền Phạm Nhàn. Ngay lập tức Phạm Nhàn có mặt tại thư phòng của hoàng thượng. Thái tử và nhị hoàng tử cũng đồng thời có mặt ở đây, là phúc hay họa không thể biết trước. Lòng thánh thượng như vực sâu khó lòng mà nhìn thấu. Một lát sau, đám thái giám dâng đồ ăn lên, hoàng thượng cũng xuất hiện. Hôm nay không được khỏe nên không muốn ăn, các khanh cứ ăn tự nhiên đi, thoải mái một chút. Hoàng thượng lần lượt đưa ra những câu hỏi để thăm dò ý kiến của từng người. Mấy hôm nay trong triều liên tục dâng tấu tố cáo Phạm Nhàn, chuyện này phải tìm cách để dập tắt. Nếu ngươi tiễn Tiêu Nờ về Bắc Tề đổi lấy Ngôn Băng Vân thì mọi chuyện sẽ được giải quyết. Chỉ có ngươi đích thân đi mới giải quyết được hết những nghi ngờ trong triều. Đây là kiến nghị, đi hay không tùy ngươi. Phạm Nhàn chợt nhớ lời căn dặn của Lâm tướng, nhưng hoàng thượng đã nhìn thấu mọi chuyện từ trước. Nếu ngươi không đi chỉ là phải đổi một hôn sự. Vì nếu hiềm khích chưa được giải quyết mà ngươi lại cưới Uyển Nhi,
sau đó tiếp quản nội khố như vậy thì e là không được. Nghe đến đây Phạm Nhàn không còn cách nào khác đành phải đồng ý. Thực ra mọi chuyện hoàng thượng đã sắp đặt từ trước, gọi Phạm Nhàn đến hỏi chỉ để tăng độ kịch tính mà thôi. Nói xong hoàng thượng đứng dậy rời đi. Phía bên ngoài thành, Yến Tiểu Ất đứng đợi sẵn để chào từ biệt trưởng công chúa. Cũng vì chuyện của trưởng công chúa mà Yến Tiểu Ất bị mất chức thống lĩnh, bị đày ra biên ải canh giữ. Ngay lập tức người truyền tin đến Phạm Nhàn nhận lệnh đến Bắc Tề, lên đồ và khởi hành. Vừa hai con đường dẫn đến Bắc Tề đi qua điểm canh giữ của Yến Tiểu Ất. Lần này Phạm Nhàn đi quả là lành ít dữ nhiều. Phạm Nhàn đến để từ biệt viện trưởng. Lần này xuất trình vừa là thử thách vừa là cơ hội nhất định phải bình an trở về. Ta sẽ phái người âm thầm bảo vệ ngươi đề phòng trưởng công chúa ra tay. Trước khi đi các huynh đệ trong tứ xứ viện chuẩn bị rất nhiều món bảo bối đem tặng cho Phạm Nhàn, mong cậu đem theo để làm vũ khí phòng thân. Phạm Kiến sau khi biết tin vội chạy đến gặp hoàng thượng, không nói cũng biết Phạm Kiến đến là vì chuyện của Phạm Nhàn, nhưng ý hoàng thượng đã quyết dù Phạm Kiến có nói gì cũng không thể thay đổi được. Trên đường về Phạm Nhàn gặp được sư phụ Phí Giới, hai thầy trò vui vẻ ôn lại chuyện cũ. Năm xưa vì một sai lầm của Phí Giới đã khiến Trần Bình Bình bị mất đi đôi chân. Chuyện ngươi đi Bắc Tề rất nguy hiểm, về chuẩn bị đồ đi, tối nay ta đưa ngươi trốn khỏi kinh thành. Nhưng vừa mở cửa ra ngoài viện trưởng đã đợi sẵn ở cửa. Phí lão nhất quyết không muốn cho Phạm Nhàn đi Bắc Tề vì đến đó chẳng khác nào tự tìm con đường chết. Nhưng đây là thánh chỉ của hoàng thượng, không thể kháng chỉ được. Phạm Nhàn tuy là học trò nhưng Phí Giới lại coi cậu không khác gì con mình, nên không thể nào khoanh tay đứng nhìn Phạm Nhàn bước chân vào nơi nguy hiểm như vậy được. Phạm Nhàn ở bên ngoài nghe thấy hai người cãi nhau to như vậy nên quyết định vào bên trong để can ngăn. Trước khi đi Phạm Nhàn dẫn Uyển Nhi đến một cánh đồng hoa vì muốn lưu lại những kỷ niệm đẹp với nàng ấy. Đợi ta từ Bắc Tề quay về chúng ta sẽ kết hôn. Nhờ lần này tới Bắc Tề chàng nhất định phải sống sót trở về. Sau đó là một màn em lùm cực kỳ mãn nhãn. Ngày hôm sau trước khi đi Phí Giới tặng cho Phạm Nhàn một lọ thuốc độc phòng thân. Lúc này Tư Ý Ý đang được áp tải ra ngoài. Ngay sau đó là lão ma đầu cái thế tên Tiêu Ân, đã mấy 10 năm trôi qua, Tiêu Ân chưa được nếm mùi vị của ánh sáng. Trần Bình Bình, Phí Giới các ngươi vẫn còn sống, cố gắng sống thật tốt, đợi ta đến tìm các ngươi. Nói xong Tiêu Ân bước đi. Trước khi đi viện trưởng nói với Phạm Nhàn, ngươi hãy đến biệt viện Thái Bình một chuyến, ở đó có người muốn gặp ngươi. Khi đến nơi Phạm Nhàn gặp hoàng thượng đang ở bên trong. Hoàng thượng có căn dặn bọn họ đã bỏ thuốc Tư Lý Lý nhưng mục tiêu là tiểu hoàng đế Bắc Tề. Sau khi ngươi đón được Ngôn Băng Vân hãy tìm cơ hội giết Tiêu Nở ở Bắc Tề. Lần này Phạm Nhàn đi giám sát viện sẽ không giúp đỡ gì, tất cả Phạm Nhàn đều phải tự thân vận động. Lời cuối cùng hoàng thượng nói ngươi hãy nhớ sống sót trở về, đây là mệnh lệnh của trẫm. Lúc này đoàn xe đã ra đến cổng thành. Trước khi rời đi Phí Giới dặn dò Phạm Nhàn đến Bắc Tề còn phải đặc biệt chú ý đến hai người, một là Cẩm Y vệ trấn phủ sứ Thẩm Trọng, hai là đại tông sư Khổ Hà. Hai người bọn họ đều không mong Tiêu Nở quay lại. Khổ Hà còn có một đệ tử tên Đoá Đoá được mệnh danh là thánh nữ Bắc Tề, còn có một người nữa là Thượng Sam Hổ, người này là nghĩa tử của Tiêu Ân. Ngay lập tức thông tin được truyền đến Bắc Tề, người này chính là Thượng Sam Hổ, nghĩa tử của Tiêu Ân. Thượng Sam Hổ căn dặn đám thuộc hạ nhất định không được để Tiêu Nở rơi vào tay hoàng thất. Chúng ta đi trước một bước đón nghĩa phụ về. Quay lại phía Phạm Nhàn, lúc này người nhà đều đến để đưa tiễn. Phạm Kiến đặc biệt chuẩn bị một số hộ vệ thân cận đi theo để bảo vệ Phạm Nhàn. Người này tên Cao Đạt, hắn là hộ vệ thân cận nhất của ta, có thể tin tưởng. Giây phút chia ly thật khó nói làm sao. Phạm Tư Triệt bưng lên một bát rượu, uống cạn bát này thay như lời từ biệt với gia đình. Phạm Nhàn cúi đầu chào từ biệt người nhà lần cuối, sau đó bắt đầu chuyến hành trình mới trong cuộc đời của mình. Đoàn xe đang đi bỗng dừng lại. Phạm Nhàn đi vào trong rừng gặp Ngũ Trúc. Vừa rồi Ngũ Trúc có nghe Phí Giới nhắc đến đại tông sư Khổ Hà, để đảm bảo an toàn cho chuyến đi của Phạm Nhàn, Ngũ Trúc sẽ đi trước một bước đến để giữ chân ông ta lại. Chuyện cuối cùng Ngũ Trúc chợt nhớ ra tên Tiêu Ân này trước đây đã đi cùng mẫu thân của Phạm Nhàn, sở dĩ bà ấy đến thế giới này cũng là vì Tiêu Ân mà ra. Ngay sau đó Lục Trúc đến bên thác nước, đây chính là nơi đại tông sư Khổ Hà đang bế quan luyện công. Ngay lập tức Đoá Đoá xuất hiện, chẳng nói chẳng rằng lao vào chém tới tấp về phía Ngũ Trúc. Hai người này nếu xét về cấp bậc đều tính là cao thủ cửu phẩm, nhưng Đoá Đoá vẫn thua Ngũ Trúc một bậc về trình độ. Sau đó Khổ Hà ra lệnh cho Đoá Đoá đến nội cảnh Khánh Quốc triệt tiêu Tiêu Nở, không được để Tiêu Nở quay về Bắc Tề. Đoá Đoá nhận lệnh ngay lập tức lên đường, còn Ngũ Trúc ở lại bắt đầu ra đấu võ công với Khổ Hà. Rất nhanh đoàn xe của Phạm Nhàn đã đến điểm dừng chân. Tiêu Nở lúc này vẫn đang bị giam giữ trên chiếc xe u ám, không những thế khắp người đều là xích sắt trói buộc, muốn trốn thoát không phải điều dễ dàng. Tối đến Phạm Nhàn một mình đi vào bên trong gặp Tiêu Ân. Ngươi muốn làm gì? Phạm Nhàn chẳng nói chẳng rằng lấy ra một cây kim và chọc vào mạch hắn ta, ngay lập tức máu độc trào ra. Thì ra từ trước đến giờ Tiêu Nở luôn bị hạ độc, cũng là để kiềm chế sức mạnh của Tiêu Ân, tránh trường hợp ông ta nổi điên thì không ai có thể ngăn cản được. Ngay sau đó ba thanh niên nghiêm túc lên giường đi ngủ trông rất tình thương mến thương. Bên phía biên giới lúc này Yến Tiểu Ất đang đi tuần thì shipper tin đến. Yến Tiểu Ất nhận được mệnh lệnh đi triệt hạ Phạm Nhàn. Ngay lập tức đám người của Yến Tiểu Ất lên đường. Sáng hôm sau Phạm Nhàn đến gặp Tư Lý Lý. Phạm Nhàn quay người lại để Tư Lý Lý massage cho mình, và dường như cô nương này cũng đã bắt đầu có tình cảm với thanh niên lắm mồm này. Cả hai đều là tự nguyện buông thả, nhưng Phạm Nhàn vẫn kịp tỉnh táo phát hiện ra điều bất thường. Trong tay Tư Lý Lý đang giấu một cây châm, và cô cũng chỉ để phòng thân mà thôi. Dù sao ở chốn hoang vu này có mỗi mình cô là nữ nhi. Sau đó Phạm Nhàn ánh mắt hướng về phía ấy, dùng lời lẽ nhẹ nhàng an ủi và xoa dịu đi nỗi hoảng sợ trong lòng Tư Lý Lý. Đến lúc này Tư Lý Lý đã sụp đổ hoàn toàn, cô khóc nấc lên như một đứa trẻ khi có người khác hiểu cho mình.
Tối đến Phạm Nhàn tiếp tục đến chỗ của Tiêu Ân để nói chuyện. Phạm Nhàn có điều thắc mắc không hiểu thả Tiêu N là chuyện bắt buộc phải làm theo thỏa thuận của hai nước, nhưng tại sao trước khi thả giám sát viện lại không phế bỏ võ công của Tiêu Ân? Nghe thì có chút hoang đường, nhưng Tiêu Ân nhắc nhở Phạm Nhàn, ngươi đừng quá tin vào Trần Bình Bình, hắn ta là kẻ lòng dạ hiểm ác, trước giờ chưa ai đoán được suy nghĩ của hắn ta. Sáng hôm sau Phạm Nhàn gọi Cao Đạt ra có chuyện muốn bàn bạc. Ta muốn đưa Tiêu Ân đi. Thực ra Phạm Nhàn muốn tạo một vụ cướp tù binh giả, sau đó đổ lỗi do người của Bắc Tề làm, và người đáng tình nghi nhất sẽ là Thượng Sam Hổ, nghĩa tử của Tiêu Ân. Kế hoạch: một tên áo đen bịt mặt xuất hiện cởi trói cho Tiêu Ân, sau đó đưa ông ta chạy trốn. Phạm Nhàn xuất hiện như vừa mới ngủ dậy. Tiêu Ân đã bỏ trốn, các ngươi mau chóng đuổi theo. Vừa chạy được một đoạn, ngựa của Tiêu N đã đạp phải bẫy phục kích của Dương Khải Niên. Dương Khải Niên dùng khinh công chạy trốn ra truyền của mình để dụ Tiêu Ân vào bẫy. Phạm Nhàn xuất hiện, một trận chiến đối kháng bắt đầu. Liên tục những màn thi triển võ công cực kỳ mãn nhãn đến từ hai bên. Trong lúc giằng co căng thẳng, Phạm Nhàn rút ra một con dao, chém một nhát đâm một nhát, Tiêu Ân liền bị trọng thương. Tiền bối người già rồi, năm tháng luôn bạc đãi con người. Đến lúc này Tiêu Ân mới nhận ra kế hoạch của Phạm Nhàn. Đang lúc Phạm Nhàn định ra tay thì Đóa Đóa xuất hiện. Cô nương ấy dáng vẻ thanh tao, nhẹ nhàng lướt trên phím đàn rồi ngồi xuống trước mặt Phạm Nhàn. Ngay lập tức Phạm Nhàn đã đoán được ngươi là đệ tử của Khổ Hà, biệt danh Thánh Nữ Hải Đường. Mục đích Đóa Đóa đến đây cũng là để giết Tiêu N, nhưng Phạm Nhàn lại rãnh rỗi sinh nông nổi rủ Đóa Đóa đánh nhau. Đóa Đóa không hiểu, có phải ngươi bị bệnh rồi không? Phạm Nhàn tính khí khó hiểu, liên tục lao vào hơn thua với Đóa Đóa, đúng là chẳng biết thương hoa tiếc ngọc gì. Đột nhiên Phạm Nhàn dừng lại khoảng chừng là 3 giây. Ta mệt rồi, không đánh nữa, thật khó hiểu. Nếu không đánh nữa thì ngươi giết hắn ta đi. Đột bỗng từ đâu đó một mũi tên lao phăng phăng đến, nhưng đã bị Đóa Đóa chặn lại. Yến Tiểu Ất cũng đã ghé chơi, hắn đến đây để xiên Phạm Nhàn. Thật trùng hợp, đám người của Thượng Sam Hổ cũng xuất hiện phía sau. Ngoài ra còn có cả đám người của Quách Bảo Khôn đến, để lấy dấu răng của Phạm Nhàn. Anh em các miền tụ họp trông không khác gì đại hội võ lâm. Thượng Sam Hổ không nói nhiều, lập tức ra tay. Thượng Sam Hổ cũng là một cao thủ cửu phẩm, lần này Phạm Nhàn lành ít dữ thì quá trời quá đất. Phạm Nhàn dùng chút nội công còn sót lại của mình để chống đỡ những đòn trời giáng của Thượng Sam Hổ. Hắn đang định ra tay thì bị Tiêu N ngăn lại. Tiêu Ân còn chút chuyện muốn hỏi Phạm Nhàn. Lúc này đám người của Yến Tiểu Ất cũng đến để tranh giành chiến lợi phẩm. Hắn bảo Thượng Sam Hổ, ngươi đưa Tiêu N đi, còn để Phạm Nhàn lại cho ta. Chỉ cần Phạm Nhàn không còn thở thì ta sẽ rời đi, và thỏa thuận không có kết quả. Cả hai bên lao vào đánh nhau sáp lá cả. Đám người của Quách Bảo Khôn đứng bên ngoài cũng thấy ngứa ngáy, liền lao vào tham chiến. Phạm Nhàn và Tiêu Ân đang trên đường chạy trốn thì bị Quách Bảo Khôn chặn lại, và rồi một nhát là say đắm, hai nhát là đắm say, Phạm Nhàn được cởi trói. Đa tạ Quách thiếu gia. Lúc này đám người của Quách Bảo Khôn đã bị quét sạch. Mục tiêu cuối cùng của hắn vẫn là Phạm Nhàn. Đột nhiên Đóa Đóa hạ phàm tặng cho Yến Tiểu Ất một nhát dao vào ngực. Thượng Sam Hổ cũng không khá khẩm hơn là bao khi đã bị trúng tên, không thể làm gì khác đành bất lực rời đi. Nhưng Đóa Đóa không có ý định tha cho Tiêu Ân, tiếp tục lao vào khiêu vũ cùng với Phạm Nhàn. Rất nhanh Đóa Đóa đã bị trúng độc của Phạm Nhàn. Đó là một loại xuân dược, người trúng phải nó sẽ rất khó chịu, trong người nóng dâm gian, ham muốn dâng trào. Nghe đến đây Đóa Đóa vội chạy đến bên suối để làm mát cơ thể. Một lát sau đám thị vệ trong đoàn hộ tống cũng đến. Thực ra Phạm Nhàn chưa muốn giết Tiêu Ân là vì Tiêu Ân còn cất giấu một bí mật đằng sau, nhưng Tiêu Ân không muốn giết Phạm Nhàn thì điều này chắc là do biên kịch. Tiêu N quay lại cái nhà thân yêu của mình, không quên nhắc nhở Phạm Nhàn đừng coi Trần Bình Bình là chỗ dựa duy nhất. Sau đó Phạm Nhàn đến chỗ của Quách Bảo Khôn và chọc hắn ta tức điên. Phạm Nhàn nghiêm túc nói, chúng ta làm một giao dịch, chờ sau khi ta đón Ngôn Băng Vân về sẽ đích thân đến gặp hoàng thượng để xin tha tội cho cha ngươi, nhưng có một điều kiện, ngươi phải đứng ra làm chứng Yến Tiểu Ất cấu kết Bắc Tề hành thích sứ đoàn Khánh Quốc. Hết cách đứa trẻ như Quách Bảo Khôn đành phải đồng ý. Phạm Nhàn đến chỗ của Tư Lý Lý để giới thiệu về xuân dược. Đột nhiên Yến Tiểu Ất từ đâu xuất hiện, một mũi tên sắc lẹm được bắn ra. Tư Lý Lý nhìn thấy bổng nhảy ra để đỡ tên cho Phạm Nhàn trước sự ngơ ngác của anh. Một lát sau Tư Lý Lý tỉnh lại, trên người chỉ còn mỗi một mảnh vải bé xíu để che vết thương. Cởi hết rồi à? Đem xuân dược theo bên người đại nhân là có ý gì đây? Đang ấp úng không biết giải thích như nào thì Đóa Đóa cô nương lại xuất hiện. Hai người đi đến cạnh một con suối để tâm sự. Đóa Đóa tính nóng như kem lập tức chất vấn Phạm Nhàn. Đưa thuốc giải đây, ngươi hạ độc với ta là có ý gì? Phạm Nhàn vốn lẻo mép liên tục dùng những lời lẽ văn thơ ý đẹp thính bay lung tung để đối đáp. Có lẽ anh ta ảnh cũng tự biết ảnh đẹp. Đóa Đóa sẽ không thể ra tay với mình vì người phụ nữ nào cũng mê cái đẹp. Cuối cùng hai người vui vẻ ngồi ăn lê với nhau. Thật đúng là thánh nữ không qua ải mỹ nhân. Luyên thuyên một lúc cuối cùng Đóa Đóa cũng chịu rời đi. Quay về đoàn Phạm Nhàn liền chui vào chỗ của Tư Lý Lý để hỏi thăm. Lúc này Tư Lý Lý đã mặc lại quần áo nhưng chỗ bị thương và cả trong tim vẫn liên tục rỉ máu. Tư Lý Lý hỏi Phạm Nhàn, ngài và cô nương Đóa Đóa đó là như thế nào vậy? Kẻ 5-6 hộp sữa người không hộp nào là đây? Dù sao hôm qua Tư Lý Lý đã cứu Phạm Nhàn một mạng, nên Phạm Nhàn quyết định đem bí mật cô bị giám sát viện hạ độc nói cho cô biết. Sau đó Phạm Nhàn đưa thuốc giải cho Tư Lý Lý coi như một phần báo đáp ân tình của cô gái xinh đẹp này dành cho mình. Rất nhanh phái đoàn của Phạm Nhàn đã đến cổng thành Bắc Tề. Đợi hoài đợi mãi nhưng chẳng thấy ai ra đón. Một lát sau một đám vú nuôi già đi ra. Đi sau là một tên có ria mép nhìn rất chi là da rẻ ta đây lom rom bước ra. Người này chính là Cẩm Y vệ trấn phủ sứ Thẩm Trọng. Mụ vú nuôi già sau khi nhìn thấy Tư Lý Lý bị thương liền chạy đến mắng xối xả vào mặt Phạm Nhàn. Sau đó liền đưa Tư Lý Lý rời đi. Tiếp theo Phạm Nhàn dẫn Thẩm Trọng đi gặp Tiêu Ân.
Thẩm Trọng tỏ ra vô cùng hâm mộ và kính nể danh tiếng của Tiêu Ân, định xin giấu răng mà Tiêu Ân không cho. Khi làm xong thủ tục bàn giao người, Thẩm Trọng bất ngờ liền ra chân đạp 2 phát làm Tiêu Nở ngã rúi rụi xuống đất. Sau đó hắn ta túm xích cổ Tiêu Ân mà lôi đi trông rất hách dịch. Một màn này khiến cho Phạm Nhàn bất ngờ. Thẩm Trọng chu đáo đã chuẩn bị cho Tiêu Ân một cái mái ấm tình thương mến thương, sau đó lệnh cho đám hộ vệ nhét Tiêu Ân vào trong. Đám vú nuôi già lại tiếp tục lèm bèm đi ra. Thẩm Trọng miệng liên tục xin lỗi rồi dẫn mụ ta vào rừng nói chuyện riêng. Một lát sau Thẩm Trọng một mình bước ra, trên tay dính đầy máu. Thẩm Trọng nói mụ ta mải chơi ở miền Tây Phương Cực Lạc nên chưa chịu về. Thẩm Trọng, một tên mà miệng lúc nào cũng tỏ ra vui vẻ nhưng đằng sau lại rất khôn lỏi, thủ đoạn vô cùng. Thật không thể nào coi thường tên này. Tôi đến Đóa Đóa bịt mặt cải trang xông vào đoàn sứ giả Bắc Tề để ám sát Tiêu Ân, nhưng Thẩm Trọng mưu mô xảo quyệt đã phòng bị từ trước. Sau một hồi tìm kiếm không thấy Tiêu Ân đâu, Đóa Đóa đành phải rút lui chạy về phía trại của Phạm Nhàn. Thẩm Trọng cũng đuổi đến nơi nhưng lại không dám vào trong kiểm tra, vì sợ gây hiềm khích với phái đoàn Khánh Quốc. Một lát sau Thẩm Trọng đang định rời đi thì thấy Phạm Nhàn đang nướng củ khoai. Tiện đường công tác, Lân La ngồi xuống hỏi chuyện để ăn ké. Phạm Nhàn hỏi trên đường đi tại sao ngươi liên tục giày vò Tiêu tiền bối như vậy. Thẩm Trọng thẳng thắn trả lời Tiêu Ân bị nhốt ở Khánh Quốc lâu như vậy nhưng Trần Bình Bình lại không làm gì ông ta. Chắc hẳn đằng sau còn che giấu một bí mật nào đó, ta chỉ muốn hỏi cho ra nhẽ mà thôi. Bởi vì Thái hậu và Hoàng thượng cũng đều muốn biết bí mật đó là gì nên ta cũng chỉ là phụng mệnh hành sự mà thôi. Thẩm Trọng ăn xong thì phủi đít đứng dậy rời đi. Phạm Nhàn đi đến chỗ của Quách Bảo Khôn căn dặn, ngày mai vào thành ngươi tìm cách rời khỏi đoàn và trốn ở trong nhà trọ, ta sẽ đến để giao nhiệm vụ cho ngươi sau. Sáng đến phái đoàn của hai nước cuối cùng đã đến Thượng Kinh. Lúc này Thượng Sam Hổ xuất hiện chặn đường muốn đưa Tiêu Ân đi, nhưng Thẩm Trọng không những không giao người mà ngang nhiên khiêu khích Thượng Sam Hổ. Ta đang phụng mệnh hành sự, lão phế nhân này đã bị ta chặt đứt 2 chân rồi, nếu không có thể đứng dậy chào ngài một tiếng. Thượng Sam Hổ tuy là một đại tướng quân nhưng lại là có chức mà không có quyền, biết không thể làm gì được. Thượng Sam Hổ đành quay đầu bỏ đi trong cay cú. Trong trận chiến giữa Khánh Quốc và Bắc Tề, Khánh Quốc thắng lớn, nên bây giờ đoàn xe của phái đoàn Bắc Tề tiến vào thành chắc chắn người dân trong thành sẽ rất phẫn nộ. Ngay sau đó là các fan cuồng xôn xao khi thấy Phạm Nhàn và quyên góp đồ ăn. Phạm Nhàn vui vẻ đón nhận tấm chân tình này. Rất nhanh Phạm Nhàn đã thu được một mớ rau, còn có cả trứng. Thời tiết lạnh này mà làm nồi lẩu nữa thì quả thật là hết sảy con bà bảy. Lúc này đám người cầm kiếm chặn đường khiêu chiến. Phạm Nhàn lệnh cho Cao đặt ra đằng sau xe lấy cho mình một lá cờ. Sau đó Phạm Nhàn leo lên nóc xe dương cờ chiến của Khánh Quốc lên để thách thức dân chúng. Bắc Tề các người ai đủ bản lĩnh chém gãy lá cờ chiến của Khánh Quốc xin mời nhào vô lĩnh thưởng. Nghe lời mời gọi đó, liên tục các cao thủ võ lâm của Bắc Tề xông lên, nhưng kỳ lạ thay Phạm Nhàn vẫn chiếm thế thượng phong. Lá cờ chiến vẫn tung bay trên nóc xe như ngày giải phóng. Sợ Bắc Tề mất mặt nên Thẩm Trọng ra mặt ngăn cản dân chúng lại. Sắp đến hoàng cung rồi, Phạm đại nhân người chơi đủ chưa? Phạm Nhàn leo lên nóc xe là có ý đồ riêng. Vì bí kíp bá đạo chân khí của cậu một khi dùng ở không gian hẹp sẽ vô cùng lợi hại, bá đạo trong từng hạt gạo. Một lát sau Thẩm Trọng đã dẫn 3 người tới hoàng cung để bái kiến hoàng thượng, và họ phải quốc bộ một quãng đường khó gian nan. Tuy nhiên chỉ một mình Phạm Nhàn được vào bên trong. Vị hoàng thượng này cũng thật kỳ lạ, vừa gặp mặt liền hỏi Phạm Nhàn sách của ngươi review đến tập mấy rồi. Tất cả mọi người có mặt trong cung đều bất ngờ khi đường đường là vua một nước mà lại hỏi xà lơ như vậy. Hoàng thượng thấy tình hình hơi quê nên đã nhanh chóng cho đám hạ thần lui riêng. Phạm Nhàn ở lại để hoàng thượng tâm sự mỏng một chút. Lúc này hoàng hậu mới xuất hiện, đi bên cạnh là cô nương Xuân Dược Đóa Đóa. Ngươi chính là thánh thơ. Phạm Nhàn phải công nhận thời buổi này chưa có internet mà tiếng thơm đồn xa xăm quá. Không biết Phạm Nhàn có sức hút gì mà hai mẹ con hoàng thượng ra mặt tranh giành nhau để được tiếp chuyện. Thái hậu tuổi già sức yếu, đứa con nói nhiều nghe nhức cái đầu nên bất lực rời đi. Sau đó Phạm Nhàn được dẫn tới thư phòng của người. Liên thuyên một lúc cuối cùng hoàng thượng thẳng thắn trình bày, có phải ngươi muốn giúp Thái hậu đoạt quyền từ tay ta không? Đóa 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 là người của hoàng thượng chứ không phải là người của Thái hậu. Nhưng dù sao hoàng thượng cũng là một fan chân chính của Hồng Lâu nên sẽ không ra tay với Phạm Nhàn. Ở Bắc Tề này hoàng thượng e ngại nhất 2 người, một là Thái hậu và 2 là Thẩm Trọng. Chính vì thế hoàng thượng muốn mượn tay của Phạm Nhàn để diệt trừ Thẩm Trọng. Sau khi ra ngoài, Phạm Nhàn liên tục hướng mắt vào vòng 3 của Đóa Đóa và cười sung sướng. Cũng không biết từ bao giờ mà 2 người này đã trở nên thân thiết như vậy. Vừa ra đến cửa, Thẩm Trọng đã đứng đợi sẵn để thông báo ngày mừng thọ Thái hậu sắp đến. Phạm công tử ở lại Bắc Tề để chúc mừng Thái hậu, như thế tình cảm hai nước cũng sẽ được tăng lên đáng kể. Trên đường về, Phạm Nhàn tỏ ý muốn gặp mặt Ngôn Băng Vân nhưng bị Thẩm Trọng từ chối. Ta vẫn còn vài việc phải hỏi hắn ta. Lúc này tại phủ ngoại giao nơi Phạm Nhàn ở có khoảng 1008 vị anh hùng Bắc Tề đang tụ họp. Tất cả đồng loạt ném binh khí của mình xuống đất tỏ ý muốn quyết đấu với Phạm Nhàn. Cũng lâu rồi Cao Đạt chưa được khởi động gân cốt, lần này nhường mồi ngon cho ngươi tất. Vì đây là một trận đánh lớn nên phải chuẩn bị chu đáo. Tất cả mọi người đứng xếp hàng lấy số, đến lượt ai người đấy vào, không được chen lấn xô đẩy. Mỗi ngày ta sẽ tiếp 100 người và chỉ đánh trong giờ hành chính nghỉ thứ 7 và chủ nhật. Phạm Nhàn cùng Dương Khải Niên đến nhà trọ gặp Quách Bảo Khôn. Phạm Nhàn muốn tên ngốc này ra ngoài chợ hỏi vị trí đại lao của Cẩm Y vệ, mục đích là để đánh lạc hướng sự chú ý của Thẩm Trọng. Mà Quách Bảo được cái rất hay tin người, đi đến đâu cũng hỏi Cẩm Y vệ ở đâu, nhưng hắn ta không biết ở Bắc Tề vị trí của Cẩm Y vệ cũng chính là thông tin mật, nên có hỏi tất cả mọi người trong Thượng Kinh cũng không ai trả lời. Phạm Nhàn cùng Dương Khải Niên đi gặp một người. Người này tên Hà đạo nhân, cao thủ cửu phẩm của Bắc Tề, hắn ta cũng là người của Trần Bình Bình đã đợi sẵn ở đây để nội ứng giúp Phạm Nhàn.
Để tránh thân phận bị bại lộ, hắn sẽ không trực tiếp ra tay, chỉ đảm nhận trách nhiệm tra cứu thông tin giúp Phạm Nhàn. Khi nhận được tin tức, hai người bắt đầu lên đường điều tra tin tức của Ngôn Băng Vân. Không thể nào cứ ngồi một chỗ há miệng chờ sung được nữa. Phạm Nhàn đến nơi mà Ngôn Băng Vân ở trước khi bị bắt. Ôi thật bất ngờ, vừa mở cửa vào đã thấy Thẩm Trọng đang đợi sẵn ở đây. Vì đây là thượng kinh Bắc Tề nên mọi đường đi nước bước của Phạm Nhàn thì Thẩm Trọng đều nắm trong lòng bàn tay. Tối đến Thẩm Trọng cho gọi Hà đạo nhân đến. Hà đạo nhân thân thủ phi phàm nên sẽ là người thích hợp nhất để theo dõi Phạm Nhàn. Ai có mà dè Hà đạo nhân đến chỗ Phạm Nhàn để thông báo Thẩm Trọng sẽ không dễ dàng để thả người, nên việc truy tìm tung tích của Ngôn Băng Vân sẽ không hề dễ dàng. Phạm Nhàn tìm kiếm cả một ngày không có kết quả, nhưng nhờ cái tính ngồi lê của mình mà nghe ngóng được một thông tin cực kỳ quan trọng. Trước khi bị bắt, Ngôn Băng Vân có quen một vị cô nương vô cùng xinh đẹp. Thật trùng hợp, vị cô nương này chính là muội muội của Thẩm Trọng. Sáng hôm sau, ba người đến trước phủ Thẩm gia để theo dõi. Quả nhiên có một cô nương xinh đẹp xuất hiện, người này chính là muội muội của Thẩm Trọng. Ngay lập tức Dương Khải Niên bám theo để quan sát. Một lát sau, Dương Khải Niên quay lại thông báo tình hình. Xe ngựa đi về phía thành Nam, nhưng trên đường có rất nhiều trạm gác phòng bị. Vì sợ bại lộ nên Dương Khải Niên quay về. Phạm Nhàn nghi ngờ cô nương đó đi gặp Ngôn Băng Vân, nhưng thành Nam rộng lớn, biết tìm ở đâu, thời gian không còn nhiều nữa. Vì đại đệ tử của Khổ Hà tên Lang Đào đang trên đường vào kinh, hắn ta cũng là người của Thái hậu. Trên đường đi, Phạm Nhàn tìm cách tiếp cận nha hoàn của cô nương đó, nói với tiểu thư nhà ngươi nếu muốn cứu người ngày mai cho xe ngựa dừng lại ở cuối ngõ thứ hai. Nói xong Phạm Nhàn rời đi. Ngày hôm sau, cô nương xinh gái tiếp tục công việc đưa cơm cho chàng. Ba người Phạm Nhàn đã đợi sẵn ở đây. Quả nhiên xe ngựa dừng lại, Phạm Nhàn đi đến và chui tọt vào xe. Xin tự giới thiệu bản thân, ta đây đích danh là Phạm Nhàn. Ta muốn nhờ cô giúp ta cứu Ngôn Băng Vân. Cô gái liên tục chối cãi, nhưng với tài năng khua môi múa mép của Phạm Nhàn thì cuối cùng cô gái cũng chịu khuất phục. Sau đó xe ngựa đưa hai người đến một nơi hoang vắng khỉ ho cò gáy nào đó, mà chỗ này có rất nhiều quan binh canh giữ. Phạm Nhàn dùng cô nương ấy làm con tim để tiến vào bên trong. Thanh niên áo trắng mặt rất lãng tử này chính là Ngôn Băng Vân trong truyền thuyết. Ngôn Băng Vân bị đánh thương tích đầy người nên ngu cả người. Anh ta liên tục nghi ngờ Phạm Nhàn là nội gián Bắc Tề đến để khai thác thông tin. Quan sát thấy vị cô nương này dành một tình cảm đặc biệt cho Ngôn Băng Vân, đẹp vậy ai mà không mê cho được. Một lát sau, Thẩm Trọng có mặt, hắn ta một mình đi vào bên trong liên tục trách móc em gái tại sao lại làm ra chuyện này. Đến lúc này Thẩm Trọng vẫn cố chấp không chịu thả người. Khi nào hắn giao ra danh sách mật thám đang ẩn náu ở Bắc Tề, lúc đó ta mới thả người. Sau đó Thẩm Trọng lấy một thanh kiếm để uy hiếp Phạm Nhàn. Đang định ra tay thì nhận được thông tin, Thẩm Trọng liền ra ngoài kiểm tra, thì ra là Đóa Đóa đến để giải nguy. Đóa Đóa thẳng thắn nói người cũng đã tìm được rồi. Cẩm y vệ các ngươi thua rồi, mau thả người đi, đây là ý chỉ của hoàng thượng cũng là ý chỉ của thái hậu. Lực bất đồng tâm, hết cách Thẩm Trọng đành bất lực thả người. Trên đường về, Ngôn Băng Vân vẫn liên tục nghi ngờ Phạm Nhàn. Đến khi Vương Khải Niên xuất hiện, tên Băng Vân này vẫn không chịu tin. Ngôn Băng Vân này có thâm niên trong nghề mật thám, nên bản tính đa nghi như thế cũng phải. Vẻ mặt lạnh lùng pha chút xem thường thân phận của Phạm Nhàn. Sau khi về đến phủ ngoại giao được đám đại thần trong triều ra đón, đến lúc này hắn mới có đôi chút tin vào những lời của Phạm Nhàn nói. Lúc này Phạm Nhàn dùng những cử chỉ thân mật để cảm ơn Đóa Đóa, đổi lại Phạm Nhàn phải hợp tác để tiêu diệt Thẩm Trọng như đã hứa. Ngày hôm sau, phía cổng thành có một nam nhân xuất hiện. Người này chính là đại sư huynh của Đóa Đóa tên Lang Đào, hắn ta là đệ nhất cao thủ của thành Thượng Kinh, vũ khí của hắn dùng cũng là song đao. Quay lại phía Phạm Nhàn, lúc này Ngôn Băng Vân đã tin Phạm Nhàn là chính sứ dẫn đoàn của Nam Khánh, nhưng sau khi biết được mạng của hắn phải dùng Tiêu Ân để trao đổi, hắn liền tỏ ra bực bội. Thực ra Ngôn Băng Vân là một kẻ cuồng trung thành, hắn coi rẻ mạng sống của mình hơn đại cục của đất nước, nên việc dùng mạng của hắn đổi lấy Tiêu Ân, Băng Vân coi đó là ngu xuẩn. Xong rồi nảy ra ý tưởng táo bạo, cùng đó là cơn ảo tưởng sức mạnh trong người hắn ta bộc phát. Ta phải đi xử lý Tiêu Ân. Ngươi có bị bệnh không, vừa nhặt lại được một mạng đã tỏ ra hung hăng như vậy, đúng thật là chẳng biết trước biết sau gì. Lúc này Thẩm Trọng cho gọi Hà đạo nhân đến. Vừa vào bên trong, Thẩm Trọng liền tỏ ý hoài nghi về Hà đạo nhân. Ngươi là một cao thủ cửu phẩm, tại sao lại để Phạm Nhàn dễ dàng thoát khỏi tầm ngắm và làm chuyện đó? Có phải ngươi và hắn ta cùng một hội? Ngay sau đó Lang Đào bước vào, vừa gặp mặt hắn ta đã rút đao ra để dọa dẫm. Đang đoạn gây cấn chuẩn bị choảng nhau thì tên thị vệ chạy vào báo tin, phát hiện có người của Thượng Sam Hổ lảng vảng quanh khu vực phủ ngoại giao của Phạm Nhàn. Điều này vô tình gỡ rối cho Hà đạo nhân, lập tức Thẩm Trọng chuyển mối nghi ngờ sang phía Thượng Sam Hổ. Nhưng Thẩm Trọng không biết tất cả những chuyện này đều do Phạm Nhàn đã tính toán và sắp đặt trước. Ngày hôm sau, Phạm Nhàn được hoàng thượng triệu vào cung để gặp mặt. Vừa gặp hoàng thượng đã hết lời khen ngợi về tài năng của Phạm Nhàn. Cẩm y vệ chặt chẽ như vậy mà ngươi cũng tìm ra, quả không tầm thường. Phạm Nhàn đồng ý giúp hoàng thượng giết Thẩm Trọng, nhưng có một điều kiện. Phạm Nhàn muốn biết tung tích của Tiêu Ân, sau đó sẽ hợp tác cùng Thượng Sam Hổ để cứu Tiêu Ân. Nghe thì có vẻ khó hiểu, nhưng mục đích chính của Phạm Nhàn là mượn tay của Thượng Sam Hổ để giết Thẩm Trọng. Rời khỏi hoàng cung, Phạm Nhàn một mình đi gặp Thượng Sam Hổ. Vừa gặp thì Phạm Nhàn lập tức leo lên ngựa ôm thật chặt, trông rất tình tứ. Vừa đi hai người vừa bàn về kế hoạch cứu Tiêu Ân. Khi xong kế hoạch vĩ mô thì Phạm Nhàn rời đi. Dù biết rõ mục đích của Phạm Nhàn nhưng Thượng Sam Hổ vẫn đồng ý, bởi vốn dĩ Thượng Sam Hổ đã ghét Thẩm Trọng từ lâu. Sau khi trở về, Phạm Nhàn được Ngôn Băng Vân cho biết tất cả sổ sách thu chi trong cửa hàng ở Thượng Kinh so với sổ sách gửi về giám sát viện số liệu khác nhau một trời một vực. Khoản tiền chênh lệch trong đó vô cùng lớn, nó lớn đến mức có thể xây được cả một công viên thủy tinh với đầy đủ tiền từ thiện. Chuyện này ắt hẳn có liên quan đến trưởng công chúa và còn một thế lực đằng sau vô cùng lớn.
Bọn chúng liên minh với Thẩm Trọng chắc hẳn đã chuẩn bị âm mưu tạo phản từ lâu. Sáng hôm sau đám người của Thượng Sam Hổ bịt mặt mai phục trên núi. Sau khi bắn một loạt móc xích xuống dưới, bọn chúng bắt đầu du dây xuống trông rất chuyên nghiệp. Tất cả nhanh chóng đột nhập hạ sát đám thị vệ, sau đó chia nhau ra để tìm tung tích của Tiêu Ân. Cảnh tượng thật xót xa diễn ra, Tiêu Ân bị giày vò tra tấn nên đã bất tỉnh từ lâu. Lúc này đám người của Thẩm Trọng lao vào, Thượng Sam Hổ đã bị mai phục. Đám hộ vệ quỳ xuống cầu xin Thượng Sam Hổ hãy một mình bỏ trốn, như thế sau này còn có người để báo thù. Mà quân tử trả thù thì 10 năm là muộn. Thẩm Trọng bước vào mục đích, hắn giữ lại Tiêu Ân cũng để răng bẫy Thượng Sam Hổ, nhưng tiếc là không thể bắt được. Đám hộ vệ nghĩa khí thà hy sinh chứ không chịu nhục, bọn họ dùng rượu tự thiêu bản thân mình. Chứng kiến những huynh đệ của mình ra đi trong oan ức, đau khổ chứ, cay đắng chứ, nhưng Thượng Sam Hổ cũng đành bất lực rời đi. Đám thi thể được tập kết tại một hố chôn tập thể. Lão gia nhân đang kiểm tra quân số bỗng nhiên một nhát đao xuyên qua người khiến ông ta gục luôn tại chỗ. Người vừa tỉnh dậy chính là Tiêu Ân, ông ta dùng chiêu mượn xác hoàn hồn để qua mắt Thẩm Trọng. Khi chạy được một đoạn liền bị Hà đạo nhân chặn lại. Thẩm Trọng đã tính toán kỹ lưỡng, phen này Tiêu Ân khó lòng chạy thoát. Sau khi bị Hà đạo nhân đả thương, Tiêu Ân lê lết tấm thân giả định bỏ trốn, nhưng chạy đâu cho hết nắng. Lang Đào đã lên dây cót sẵn sàng tiễn Tiêu Ân về thế giới bên kia. Lang Đào liên tục dùng con dao hai lưỡi của mình để tra tấn Tiêu Ân. Đột nhiên Phạm Nhàn xuất hiện kéo Tiêu Nở đi, nhưng bên kia là vực sâu, chạy đâu cho thoát. Chưa kịp suy nghĩ đã bị Hà đạo nhân tặng cho một đao. Thế là cả hai liền rơi xuống vực sâu. Tuy nhiên Lang Đào đang nghi và vẫn chưa yên tâm, sống thấy người còn diện thì phải thấy xác. Đám thị vệ được chỉ điểm xuống chân núi để tìm kiếm, nhưng lục tung hết mà vẫn không thấy người đâu. Lúc này Phạm Nhàn và Tiêu Ân may mắn bám được cành cây, nhờ thế mà mới giữ được tánh mạng. Biết mình không thể nào sống sót được nữa nên Tiêu Nở đành đem hết bí mật của mình giao cho Phạm Nhàn. Số phận bài, nếu đã như vậy ta sẽ cho ngươi biết bí mật của ta. Ngươi có biết mẫu thân ngươi từng bị hại bán cho Lầu Xanh? Phạm Kiến không phải là phụ thân của ngươi, con trai ta mới chính là phụ thân của ngươi. Ngọc Hương chính là tên của mẹ ngươi. Sau khi ngươi sinh ra đã bị Trần Bình Bình bắt đi và nuôi dưỡng. Ta bị bắt và bị dằn vặt suốt bao năm qua. Mục đích sống duy nhất của ta chính là chút huyết mạch này. Trần Bình Bình mưu mô xảo quyệt, hắn luôn dùng chút ít tin tức của ngươi để do thám, uy hiếp ta. Nhưng ta biết nếu nói ra thì cả ta và ngươi đều sẽ mất mạng. Trần Bình Bình không điều hắc kỵ theo bảo vệ chính là muốn ngươi đích thân giết ta. Hắn muốn hai chúng ta tự cắt đứt huyết mạch của mình. Lý do hắn không phế bỏ võ công của ta cũng chính là để ta tự tay giết ngươi. Bí mật mà Trần Bình Bình và tất cả những kẻ khác muốn biết chính là thần miếu. Tiêu Ân đã chính mắt nhìn thấy nó ở cuối phía bắc. Trang Mạc Hàn chính là huynh trưởng của Tiêu Ân. Tiêu Ân đổi họ cũng bởi vì không muốn bị đem ra so sánh với ông ấy. Năm xưa Tiên đế Bắc Tề phái một đội quân đi đến phương Bắc để tìm thần miếu, trong đó có cả Tiêu Ân và Đại tông sư Khổ Hà. Bọn họ đi tới một vùng đất toàn màu trắng, quanh năm tuyết rơi không có người sống, càng đi số người bị mù và kiệt sức phỉ đói ngày càng nhiều. Nhưng lúc đó lại không thể quay đầu được nữa. Mọi thứ dường như đi vào tuyệt vọng, đến cuối cùng còn mỗi Tiêu Ân và Khổ Hà sống sót. Càng đi về phương Bắc đêm càng dài, đến một ngày mặt trời bỗng rực sáng. Hai người đi theo ánh sáng đó bỗng phát hiện ra con đường dẫn đến thần miếu. Lặn lội đến nơi họ nhìn thấy một cánh cửa rất lớn. Cánh cửa này được làm bằng gỗ ép nhưng lại không thể chạm tay vào được. Nghe đến đây Phạm Nhàn cho rằng đó chính là hình chiếu. Bất lực nghĩ đủ mọi cách nhưng không thể chạm được vào cánh cửa đó. Đột nhiên cánh cửa mở ra, có một người phụ nữ ăn mặc kỳ lạ bước ra. Tên của bà ấy là Diệp Khinh Mi, chiếc hộp bà ấy mang theo cũng chính là di vật để lại cho Ngũ Trúc. Ngay lập tức Khổ Hà quỳ xuống bái lạy. Bà ấy lấy ra một cuốn bí kíp võ công đưa cho Khổ Hà. Chính nhờ nó mà Khổ Hà trở thành đại tông sư. Rồi ba người họ rời đi. Khi xuống núi cả ba người họ tách ra. Trước khi đi Diệp Khinh Mi đưa ra yêu cầu hãy giữ kín bí mật này, không được cho ai biết vị trí của thần miếu. Bên dưới thần miếu có giấu một bí mật vô cùng lớn, nếu để những người trong đó bước ra thì thế giới này rất có thể sẽ bị hủy diệt. Dường như Diệp Khinh Mi đang nói đến cánh cổng thời gian, những người đi qua đó phải chăng là người hiện đại. Tuy không hiểu gì nhưng hai người lại coi như đó là thánh chỉ sống để bụng bán muối mang theo. Nói xong Diệp Khinh Mi rời đi. Từ đó về sau hai người không ai gặp lại Diệp Khinh Mi nữa. Vì sợ bí mật này bị bại lộ nên Khổ Hà luôn tìm cách để triệt tiêu đi Tiêu Ân. Chuỗi ngày sau được biết Diệp Khinh Mi đến Khánh Quốc cùng một người hầu bị mù. Họ cùng nhau mở một cửa tiệm thuốc làm rất nhiều điều thần kỳ, rất nhanh đã nổi danh khắp top. Cuối cùng lại đồng ý gả vào hoàng thất của Khánh Quốc. Vương gia năm đó cũng chính là hoàng đế Khánh Quốc bây giờ. Sau đó Diệp Khinh Mi có mang thai một đứa trẻ và đứa trẻ đó chính là Phạm Nhàn. Và ngươi là con trai của hoàng đế Khánh Quốc. Nghe đến đây Phạm Nhàn cảm thấy vô cùng sốc, phải gọi là sốc nặng vì sự thật này thật sự quá kinh khủng. Thì ra chính là bí mật Trần Bình Bình luôn giấu kín, cũng chính là lý do mà bấy lâu nay bọn họ không cho Phạm Nhàn vào kinh thành. Phạm Nhàn không phải là con trai nhà họ Phạm mà chính là hoàng tử Khánh Quốc. Bảo sao hoàng thượng luôn dành một sự quan tâm đặc biệt cho cậu. Tiêu Ân bị nhốt trong nhà lao bao nhiêu năm qua nên rất sợ bóng tối. Nghe đến đây Phạm Nhàn liền cõng ông ấy ra cửa hang để cảm nhận mùi vị của ánh sáng. Trước khi trở về với đất mẹ, Tiêu Ân có đôi lời dặn dò Phạm Nhàn. Trước khi về hãy đi gặp Trang Mạc Hàn báo tin ông ta đã ra đi. Nói với Thượng Sam Hổ không cần phải báo thù nữa, hãy để ông ngồi ở đó, vì ông không muốn bị nhốt dưới lòng đất. Sau khi về Phạm Nhàn đến gặp Ngôn Băng Vân. Vừa ngồi xuống Phạm Nhàn liền hỏi trong giám sát viện có bao nhiêu người bằng tuổi với ta. Thật trùng hợp Ngôn Băng Vân và Phạm Nhàn bằng tuổi với nhau. Vậy ngươi đã từng gặp mẹ ruột của mình chưa? Nhưng câu trả lời của Ngôn Băng Vân lại khiến cho Phạm Nhàn gục ngã. Ngôn Băng Vân từ nhỏ đến lớn chưa từng gặp mặt mẹ mình,
Ngô Nhược Hải rất nghiêm khắc vì thế đã gửi cậu cho người khác nuôi. Chuyện này chẳng phải quá rõ rồi sao? Đồ tôn của Tiêu Ân chính là Ngôn Băng Vân chứ không phải Phạm Nhàn. Mờ mưu này quả thật là quá thâm sâu và hiểm ác. Tất cả đã nằm trong kế hoạch của Trần Bình Bình nuôi dưỡng cháu của Tiêu Ân, sau đó đưa đến Bắc Tề để làm nội gián. Tất cả đều là quân cờ trong tay của Trần Bình Bình. Nghĩ đến đây Phạm Nhàn bỗng có cảm giác sợ hãi, và đây là lần đầu tiên Phạm Nhàn biết đến cảm giác sợ hãi một người là như thế nào. Quả đúng với câu đôi khi ma không đáng sợ bằng lòng người, nhưng đến cuối cùng Phạm Nhàn lại không nói cho Ngôn Băng Vân biết thân phận thực sự của mình. Chợt trong đầu Phạm Nhàn lóe ra một suy nghĩ, Phạm Nhàn gạ gẫm Ngôn Băng Vân sau khi về nước sẽ nâng đỡ hắn ta, nhưng ngược lại hắn ta phải liên thủ với cậu để lật đổ Trần Bình Bình. Ngôn Băng Vân vốn là một kẻ cuồng trung thành, sao có thể chấp nhận một lời đề nghị vô lý như này được. Ra ngoài Phạm Nhàn nói với Vương Khải Niên ta muốn trở thành chủ nhân giám sát viện, trở thành Khánh Quốc đệ nhất trọng thần, có như vậy mới có tư cách điều tra chân tướng sự việc. Phạm Nhàn đến một tiệm vàng mã mua một chiếc quan tài và rất nhiều đồ khác, sau đó mang đến phủ của Thượng Sam Hổ. Ngay lập tức Thượng Sam Hổ cho người lui xuống đóng cửa, không nói nhiều Thượng Sam Hổ ngay lập tức lao vào muốn giết Phạm Nhàn, nhưng ngay Phạm Nhàn liền chân thành nói hết sự thật cho Thượng Sam Hổ nghe. Kẻ chủ mưu chính là Thẩm Trọng, hắn ta đã sắp xếp cho Hà đạo nhân và Lang Đào chờ sẵn để ra tay sát hại Tiêu Ân. Nghe đến đây Thượng Sam Hổ mới bình tĩnh trở lại. Trước khi qua đời ông ấy có nói không muốn bị nhốt dưới lòng đất. Thượng Sam Hổ chỉ cần sống tốt không cần báo thù. Phạm Nhàn dùng thật dẫn dắt câu chuyện của mình để thu phục ý chí của Thượng Sam Hổ. Cuối cùng tâm can của ông ấy cũng nhẹ vơi phần nào. Xong việc Phạm Nhàn vào cung gặp Thái hậu, chuẩn bị đến lễ mừng thọ Thái hậu nên Phạm Nhàn đã chuẩn bị một món quà để dâng lên. Thái hậu mở ra nào món quà Phạm Nhàn nói đến chính là Thượng Sam Hổ. Phạm Nhàn muốn dùng Thượng Sam Hổ để đánh bật vị trí của Thẩm Trọng ra ngoài. Đây là cách tốt nhất để dồn Thẩm Trọng vào đường cùng. Nếu Thái hậu lựa chọn Thượng Sam Hổ mà đẩy Thẩm Trọng ra thì Thẩm Trọng chết chắc. Bên phía Thẩm Trọng sau khi biết tin liền vội vã lên đường vào cung. Lúc này Hà đạo nhân cũng được truyền vào cung gặp Thái hậu để điều tra chân tướng sự việc về cái chết của Tiêu Ân. Sau khi được Thái hậu hỏi, Hà đạo nhân liền thừa nhận chính Thẩm Trọng là người đã ra lệnh giết Tiêu Ân. Nghe xong Thái hậu liền tỏ thái độ không vừa lòng. Thẩm Trọng, ngươi còn nhớ ta từng nói bất luận thế nào cũng phải giữ lại mạng sống của Tiêu Ân. Nhưng dù sao Thẩm Trọng cũng là đại thần của Bắc Tề nên Thái hậu sẽ không xử tội. Ngược lại Thái hậu yêu cầu Thẩm Trọng và Thượng Sam Hổ làm hòa với nhau. Tiếp theo đó Phạm Nhàn dâng lên Thái hậu cuốn sổ thu chi của cửa tiệm Khánh Quốc tại Bắc Tề. Số tiền chênh lệch trong đó không hề nhỏ nhưng lại đang bị Thẩm Trọng một mình che giấu. Nghe đến đây Thái hậu bỗng tăng thêm hiểm nghi với Thẩm Trọng, nhưng tên Thẩm Trọng tài trí mưu mô mà có một điều hắn ta không hề biết rằng những kẻ đối đầu với Phạm Nhàn đều không có kết cục tốt. Phạm Nhàn liên tục dùng những lời lẽ phân tích để thuyết phục Ngôn Băng Vân đứng về phía mình, nhưng dường như tên Ngôn Băng Vân này không hiểu chuyện. Hắn cho rằng Phạm Nhàn đang cố tình cấu kết với Bắc Tề để buôn lậu, khi nào về đến Khánh Quốc nhất định sẽ báo cáo chuyện này lên hoàng thượng. Đúng là một kẻ đẹp thì có nhưng mà lại cố chấp bảo thủ. Một lát sau Phạm Nhàn dẫn Quách Bảo Khôn đến một cửa tiệm bán dầu. Đây chính là nơi giao dịch thông tin của mật thám Khánh Quốc. Khi hoàn tất thủ tục trao đổi mật khẩu, gã chủ tiệm liền ra treo bảng đóng cửa không tiếp khách. Khi vào bên trong Phạm Nhàn liền thông báo Ngôn Băng Vân đã được cứu ra ngoài. Ngươi ở đây cũng nhiều năm rồi nên về quê thăm vợ con một chuyến, chỗ này giao lại cho Quách Bảo Khôn tiếp quản. Hắn tuy không phải người của giám sát viện nhưng làm việc dưới trướng của ta. Lý do Quách Bảo Khôn đồng ý làm chuyện này cũng vì để cứu cha mình. Sau khi bàn giao xong Phạm Nhàn liền rời đi. Rất nhanh tin tức Phạm Nhàn hợp tác với Thái hậu buôn lậu đã đồn khắp thành Thượng Kinh, và chuyện này sẽ giao cho Cẩm Y vệ sắp xếp ngay lập tức. Thẩm Trọng vào cung gặp Thái hậu. Thẩm Trọng tỏ ý không đồng tình với chuyện này nên hắn ta tìm đủ mọi cách để ngăn cản. Nói như thế có nghĩa Thẩm Trọng ngang nhiên ra mặt đối đầu với Thái hậu. Điều này có nghĩa là Thẩm Trọng đang mắc mưu của Phạm Nhàn mà tự cô lập bản thân. Ngày hôm Thái hậu tổ chức một buổi yến tiệc để chiêu đãi sứ đoàn của Khánh Quốc. Trước khi sứ đoàn lên đường về nước, ngay sau đó bữa tiệc bắt đầu, mọi người cùng nhau chén rượu nồng để chúc cho sự hòa bình của hai nước. Lúc này Lang Đào bước lên, hắn tỏ ý muốn cùng đấu một trận sống chết với Phạm Nhàn tại đây để mừng thọ Thái hậu. Biết Lang Đào đang cố ý gài mình vào bẫy, Phạm Nhàn liền báo cáo ngoại thần võ công thấp kém nguyện nhận phần thua. Ngay lập tức Lang Đào đứng dậy khiêu khích, không phải lúc trước vào thành, ngươi huynh hoàng làm sao dương cờ chiến thị uy giữa phố đông người, sao hôm nay ta đến lại không dám động thủ nữa? Ta không ép ngươi nhưng nếu ngươi nhận rằng những thượng võ của Khánh Quốc đều nhu nhược hèn nhát thì trận này ta sẽ bỏ qua, không cần đánh nữa. Nghe đến đây Phạm Nhàn cay cú đứng dậy, vậy thì đánh đi. Cũng may Đoá ra mặt giải nguy, đại sư huynh nhường cơ hội này cho muội, hôm nay ta muốn xem hắn đối với ta tình nghĩa sâu nặng như thế nào. Thái hậu ngồi trên nghe thấy vui vui tai liền đồng ý với quả kèo này. Trận chiến bắt đầu, hai người bước ra với vẻ mặt căng thẳng hướng mũi kiếm về phía nhau và bắt đầu biểu diễn. Đây chẳng phải là dùng võ công để ân ái với nhau sao? Hai người cứ như hòa theo điệu nhạc mà múa kiếm chứ trông chẳng giống đánh đấm gì cả. Đã vậy còn nhảy samba rất chi là nghệ sĩ. Buổi biểu diễn vừa khép lại liền được Thái hậu hết lời khen ngợi. Thái hậu công khai việc buôn lậu ngay trên triều. Phạm Nhàn sau khi về Khánh Quốc nghe nói ngươi quản lý nội khố, lúc đó sẽ liên thủ với Bắc Tề ta để làm ăn. Việc này ta sẽ giao cho ngươi làm chủ, liên lạc với Cẩm Y vệ để soạn thảo hợp đồng. Thẩm Trọng liền ra mặt phản đối. Thượng Sam Hổ cũng nhào ra góp vui, bẩm báo Thái hậu Cẩm Y vệ chuẩn sứ Thẩm Trọng cấu kết với giám sát viện, nàn đứng quân đội khiến quân ta liên tục bại trận, mong Thái hậu điều tra rõ chuyện này. Còn nữa Ngôn Băng Vân là mật thám Khánh Quốc, nhưng lại thường xuyên qua lại yêu đương với muội muội của Thẩm Trọng. Chuyện này chẳng phải rõ như ban ngày rồi sao? Thẩm đại nhân ngươi còn không nhận tội sao?
Nói đến đây dường như Thẩm Trọng đã thua trận này rồi, chọn một đấu tất cả con đường này đi quả thật gian nan khổ hạnh vô cùng. Thẩm Trọng bị tước bỏ mũ mão áo quan rồi đuổi cổ ra khỏi cung. Khi từ hoàng cung trở về, Thượng Sam Hổ liền đến gặp Phạm Nhàn. Vốn dĩ ta định giết ngươi trước khi về nước, nhưng niệm tình ngươi đã chôn cất cho nghĩa phụ nên lần này ta tạm tha. Đợi sau 49 ngày của nghĩa phụ, ta sẽ đích thân đến Khánh Quốc để lấy mạng ngươi. Nói xong hắn ta rời đi. Tôi đến Phạm Nhàn một mình tìm đến nơi ở của Trang Mạc Hàn. Vừa gặp mặt Trang Mạc Hàn liền tỏ ra rất vui vẻ vì kể từ khi ở Khánh Quốc trở về, Trang Mạc Hàn dành toàn bộ thời gian để nghiên cứu thơ của Phạm Nhàn. Ông ấy luôn cảm thấy ân hận về những chuyện đã làm với Phạm Nhàn, muốn nói một lời xin lỗi để sau này được ra đi trong thanh thản. Phạm Nhàn thông báo cho ông biết về cái chết của Tiêu Nờ rồi Phạm Nhàn âm thầm rời đi. Bên phía Cẩm Y vệ lúc này, Thẩm Trọng thời điểm hiện tại, tuy có chức mà không có quyền, đám thuộc hạ đã tỏ thái độ bắt đầu khạc nhổ sự khinh bỉ. Thẩm Trọng lúc này cũng không còn gì để mất. Hắn cho gọi 500 anh em mặc đồng phục màu đen đi ám sát Phạm Nhàn, quyết không cho Phạm Nhàn về nước. Sáng hôm sau đoàn xe của Phạm Nhàn đã rời khỏi Thượng Kinh. Vừa đi bạn đã gặp Đóa Đóa cô nương. Đóa Đóa đến để thông báo cho Phạm Nhàn biết Trang Mạc Hàn đã qua đời rồi. Trước khi khuất ông ấy nhờ Đóa Đóa giao hết tâm huyết của đời mình cho Phạm Nhàn. Ông ấy không có đồ đệ cũng không muốn những tâm huyết cả đời mình bị quên lãng. Phạm Nhàn cung kính đón nhận như một món quà cũng như một phần trách nhiệm với người đã khuất. Đang nói chuyện đột nhiên đám người của Thẩm Trọng xuất hiện, chẳng nói chẳng rằng lao vào đánh đai thì thôi. Ngay sau đó là một màn đi đường xuyên loạn xạ bắt đầu. Lúc này Thẩm Trọng đang hướng mũi kiếm về phía Ngôn Băng Vân, đột nhiên muội muội của hắn lao vào đỡ kiếm. Vị cô nương này có phải đã quá si tình rồi không? Tiếp theo là một màn liên thủ giữa chàng và nàng. Thực ra Thẩm Trọng võ công cũng tầm thường, đâu cần thiết phải hai người ra tay, mà hai đánh một khâu chột cũng què. Chưa kịp nói xong thì Thẩm Trọng đã bị hạ gục. Đến lúc này Thẩm Trọng biết mình đã thua rồi, bất lực đầu hàng. Thẩm Trọng chủ động nói cho Phạm Nhàn biết số tiền buôn lậu đó thực ra đã được chuyển về Minh gia của Khánh Quốc, mà chủ nhân của Minh gia lại chính là nhị hoàng tử. Đến bây giờ Phạm Nhàn mới biết mình đã bị lừa. Người liên minh với trưởng công chúa không phải là thái tử mà chính là nhị hoàng tử. Trước khi rời khỏi trần thế đầy ải đau thương này, Thẩm Trọng hạ mình xin Phạm Nhàn một chuyện: hãy đưa muội muội ta đến Khánh Quốc, giúp ta chăm sóc cho nó. Sau đó Thẩm Trọng bị áp tải về thành, nhưng vừa vào đến cổng thành đã bị Thượng Sam Hổ chặn lại. Đúng lúc đó tuyết cũng đã rơi. Thượng Sam Hổ hú một tiếng rồi lao về phía Thẩm Trọng, một nhát chém sắc lẹn lập tức tiễn Thẩm Trọng lên bảng đếm số. Ngôn Băng Vân và Phạm Nhàn đều đã biết kẻ chủ mưu đứng đằng sau mọi chuyện chính là nhị hoàng tử. Giờ đây hắn ta đứng trước hai lựa chọn: một là quy phục nhị hoàng tử, còn hai là hợp tác cùng với Phạm Nhàn để đối đầu với nhị hoàng tử. Tôi đến sứ đoàn của Phạm Nhàn dừng chân tại một thánh địa bỏ hoang để nghỉ ngơi. Đúng lúc này Tạ Tất An xuất hiện, hắn ta đem tới hai bức thư, một cho Phạm Nhàn và một cho Ngôn Băng Vân. Trong thư gửi Phạm Nhàn, nhị hoàng tử có viết những chuyện ta làm ở kinh thành chắc hẳn ngươi cũng đã biết rồi. Tất cả những chuyện trước đây ngươi gặp phải đều do ta làm. Nếu ngươi có thể bỏ qua hết quá khứ, ta xin thề nhất định sẽ dốc hết sức để ủng hộ ngươi. Nhưng với bản tính của Phạm Nhàn thì anh đây lời tích cực để ngoài tai, còn tiêu cực thì anh để bụng. Về bức thư của Ngôn Băng Vân thì nhị hoàng tử nói nếu hắn ta bị bại lộ sẽ dốc hết sức để phản kháng. Lúc đó Khánh Quốc sẽ gặp muôn vàn sóng gió. Những câu này đã trực tiếp đánh vào điểm yếu yêu tổ quốc, yêu đồng bào của Ngôn Băng Vân. Một lát sau Tạ Tất An quay lại, trên tay cầm theo một chiếc hộp bí ẩn. Điện hạ nói trước khi quyết định ngài hãy xem qua những món quà này đã. Đầu tiên là một cây kẹo hồ lô, ý nói đến con trai của Đằng Tử Kinh. Tiếp theo là một tờ ấn của tiệm sách Đạm Bạc, ý nói đến là Phạm Tư Triệt. Món quà cuối đó là một chiếc găng tay cao su, và đây là món quà Phạm Nhàn tặng cho Phí lão. Nhị hoàng tử dùng những người thân nhất của Phạm Nhàn để uy hiếp cậu. Phút chốc Phạm Nhàn máu dồn lên não, chưa thể suy nghĩ được gì. Sáng sớm tinh mơ đội quân của Tạ Tất An đến. Suy nghĩ một đêm câu trả lời cuối cùng của ngươi là gì? Phạm Nhàn vẫn khẳng khái trả lời: bây giờ không phải ta lựa chọn mà chính là ngươi. Một là giết sạch tất cả những người trong sứ đoàn sau đó mang tội phản quốc, hai là chống mắt lên mà xem ta trở về. Những thứ hắn đưa cho ta sẽ trả lại từng thứ một. Ngươi hỏi hắn xem có dám đánh đổi với ta không? Đang thông não chi thuật thì đột nhiên Ngôn Băng Vân xoay ngược kiếm đâm một nhát xuyên qua người Phạm Nhàn, và hắn nói hành động này chính là câu trả lời của hắn dành cho Phạm Nhàn. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.